Mau truyền chỉ, điều thêm 20 vạn thiên binh thiên tướng vây bắt Từ Phương. Giọng Ngọc Đế khiến 3 trong 4 vị tứ ngự giật mình. Bắc Cực Tử Vi Đại Đế trầm ngâm một lát rồi bước lên tâu, bệ hạ, Trụy Tiên Từ Phương thần dũng vô song, đã gây tổn thất nặng nề cho thiên đình. Theo thần thấy, chi bằng mời Phật tổ ra tay trấn áp, tránh tổn thất thêm nữa. Trong lòng 3 vị thầm nghĩ, đám thiên binh thiên tướng bị tiêu diệt đều là thuộc hạ của họ, lúc này không tiện trực tiếp chống đối, chỉ mong Ngọc Đế biết điều, để Như Lai ra tay cho xong chuyện. Ngọc Đế mỉm cười nhìn Tử Vi Đại Đế, rồi lại nhìn Nam Cực Trường Sinh Đại Đế và Câu Trần Đại Đế, nói: thiên binh thiên tướng đã quá lâu không xuất trận, nhuệ khí đã mài mòn. Trước đây, khi bắt yêu hầu Tôn Ngộ Không đã chứng minh binh lực thiên đình suy yếu. Giờ là lúc để họ nếm mùi máu tươi, mọc lại nanh vuốt. Lời nói ẩn ý, nhất là 2 chữ nanh vuốt khiến 3 vị tử vi biến sắc. Vừa định lên tiếng, Ngọc Đế đã nói: Thái Bạch, ngươi còn chờ gì nữa? Từng là tâm phúc, Ngọc Đế rất hiểu rõ thực lực của Từ Phương. Hơn nữa, khi Từ Phương đột phá Đại La Kim Tiên, hắn đã tận mắt chứng kiến Từ Phương chém đứt cánh tay của Như Lai. Vài chục vạn thiên binh thiên tướng trong tay Từ Phương chẳng đáng là gì. Đáng tiếc, hắn không biết sức mạnh của Tuất Giả Tôn Giả mà Từ Phương đang sử dụng đã không còn. Thiên binh thiên tướng ùn ùn kéo đến. Từ Phương tay cầm quỷ sướng, một đao chém xuống, vô số thiên binh gào thét rồi ngã xuống. Nhìn dòng thiên binh vô tận, khóe miệng Từ Phương nhếch lên, lại một trận huyết chiến nữa rồi. Dù là thiên binh của Ngọc Đế hay của các vị đại đế khác, đối với Từ Phương đều như nhau. Thần sách doanh do hắn huấn luyện giờ là lực lượng quý giá của thiên đình, Ngọc Đế chắc chắn sẽ không phái ra, vừa sợ tổn thất, vừa lo họ theo hắn tạo phản. Vì vậy, Từ Phương có thể ra tay không chút kiêng dè. Lôi đình, ly hỏa. Từ Phương giải phóng toàn bộ sức mạnh, lôi đình cùng ly hỏa thiêu đốt tất cả cuồn cuộn trào ra. Thiên binh từ trận rơi xuống trần gian như mưa, kèm theo gạch đá đổ nát, máu chảy thành sông, tạo nên một ký ức kinh hoàng khó phai cho chúng sinh. Lôi đình không ngừng giáng xuống, lửa cháy khắp nơi, xác chết ngổn ngang, máu chảy thành sông. Cả nhân gian dường như bị nhuốm một màu đỏ máu. Những người có tu vi, yêu vương, ma đầu đều kinh hãi, tìm mọi cách dò la tin tức. Hồn phách thiên binh rơi xuống trần gian mang theo oán niệm ngút trời, bay về thiên đình, ngưng tụ trên quỷ sướng đao trong tay Từ Phương. Dưới Ngũ Hành Sơn, Tôn Ngộ Không nhìn máu và thi thể rơi xuống, phẫn nộ gầm lên: "À, hắn sao không biết chuyện gì đang xảy ra? Sư huynh lại vì hắn mà đại náo thiên cung." Tại Hoa Sơn Tuyết Ấn cung, Dương Tiễn ôm một con hồ ly gai, vẻ mặt lo lắng nhìn về phía thiên đình. Trước đó, Từ Phương đã dặn nàng không được tự ý đến thiên đình, nên nàng đành kìm nén. Nhưng nàng vẫn lo lắng cho Từ Phương. Nghĩ một hồi, Từ Phương bế con hồ ly nhỏ đi đến quán Giang Khẩu. Nhị ca chắc chắn biết chuyện gì đang xảy ra ở thiên đình. Con hồ ly nhỏ này là do Từ Phương cứu ở Bắc Hải, sau khi nuôi ở Thần Tướng phủ một thời gian, Từ Phương sợ Dương Tiễn ở Hoa Sơn buồn chán nên đã tặng cho nàng. Dương Tiễn có thiên nhãn, tự nhiên thấy rõ mọi chuyện trên thiên đình. Vừa thở dài một hơi, hắn đã thấy Dương Tiễn đến. Nhị ca, thiên đình xảy ra chuyện gì vậy? Dương Tiễn nhìn Dương Tiễn, không biết nên nói thế nào. Hắn biết Dương Tiễn có tình cảm với Từ Phương, nên càng không biết phải nói sao. Chuyện này không liên quan đến muội. Thiên đình gần đây có chút hỗn loạn, muội cứ ở lại quán Giang Khẩu đi. Dương Tiễn an ủi Dương Tiễn rồi biến mất. Hắn phải đến thiên đình xem tận mắt. Trước Nam Thiên Môn, vô số oán hồn thiên binh tụ tập trên quỷ sướng đao. Oán niệm ngưng tụ trên đao đã đạt đến mức độ kinh khủng. Oán khí đen đặc quấn quanh Từ Phương, cùng với lôi đình và ly hỏa, hắn như một ma thần từ ngoài trời đến, tàn sát thiên binh thiên tướng. Dù không dùng thần thông, chỉ bằng sức mạnh của Đại La Kim Tiên, vô số thiên binh đã gãy xương, nôn máu mà chết. Thiên binh cũng là người, cũng biết sợ. Chẳng mấy chốc, trong vòng 10 trượng quanh Từ Phương, không ai dám đến gần. Ha ha, Từ Phương ngửa mặt cười lớn, một tay vác quỷ sướng đao. Máu đã nhuộm đỏ cả người hắn, tóc tai rối bời, tung bay trong gió như một ma thần. Thấy cảnh này, Tử Vi Đại Đế, Câu Trần Đại Đế và Nam Cực Trường Sinh Đại Đế đều sa sầm mặt mày, lòng đau như cắt. Đã có 30 vạn thiên binh bị tiêu diệt, dù dưới trướng họ có không ít thiên binh thiên tướng, nhưng cũng không chịu nổi sự tổn thất này. Hơn nữa, đây là tổn thất vô nghĩa. Ngọc Đế vẫn thản nhiên, trong lòng lại thầm khen, bem hay lắm. Cứ bem tiếp đi, kẻ nào dám phản nghịch trẫm, bem hết. Ngọc Đế nhìn Từ Phương đang tắm máu chiến đấu, ánh mắt lóe lên tia sáng vàng. Từ Phương, không uổng công trẫm bồi dưỡng ngươi. Giờ coi như ngươi đã giúp trẫm xả giận. Trận chiến sắp kết thúc. 30 vạn thiên binh thiên tướng giờ chỉ còn chưa đến 5 vạn, đã bị Từ Phương dọa cho hồn bay phách lạc, không ai dám tiến lên. Dù Lý Tĩnh đã chém bem hàng ngàn tên, nhưng vẫn không thể ngăn cản đà tháo chạy của thiên binh. Phật tổ, thiên binh thiên tướng của thiên đình rõ ràng không phải đối thủ của Từ Phương. Ngọc Đế lại không chịu cầu cứu, cứ để Từ Phương tàn sát. Lẽ nào hắn còn muốn giữ mạng cho Từ Phương? Quan Âm cau mày, truyền âm hỏi Như Lai. Như Lai vẫn nhìn chằm chằm vào chiến trường, trầm ngâm một lát rồi nói, không đâu. Hôm nay, Từ Phương bất chấp thiên điều do Ngọc Đế đặt ra mà bem phá quân, lại tàn sát hàng chục vạn thiên binh thiên tướng.
Dù Ngọc Đế muốn tha mạng, Tử Vi và những người khác cũng không đồng ý, nhất định sẽ lấy mạng Từ Phương để lập uy thiên đình. Vì vậy, hôm nay Từ Phương chắc chắn phải chết. Quan Âm gật đầu, nhìn về phía chiến trường, không nói gì nữa. Chiến trường đã chất đống xương trắng. Ngọc Đế dường như vẫn chưa hài lòng, nhìn sang các vị đại đế khác. Tử Vi đại đế, Câu Trần đại đế, Trường Sinh đại đế, ba vị trong tứ ngự lập tức chắp tay. Trừ Hậu Thổ nương nương thường xuyên ở địa phủ không ra ngoài, ba vị đại đế còn lại mới là mối lo của Ngọc Đế. Giờ Từ Phương đã hoàn toàn nhập ma, tàn sát 30 vạn thiên binh thiên tướng, binh lực của trẫm sắp cạn kiệt. Ba vị đại đế, có thể phái thêm thiên binh thiên tướng đến hỗ trợ không? Vừa dứt lời, ba vị đại đế đã thầm mắng trong lòng. 30 vạn thiên binh thiên tướng rõ ràng là thuộc hạ của họ, sao lại nói là binh lực của hắn sắp cạn? Hắn chỉ biết vặt lông trên mình họ. Đương nhiên, những lời này họ chỉ dám mắng thầm trong bụng, không dám nói ra. Dù sao, trước mặt mọi người, Ngọc Đế là chúa tể tam giới do Hỗn Độn đạo tổ đích thân bổ nhiệm, cho họ 10 lá gan họ cũng không dám công khai đối đầu với Ngọc Đế khi chưa nắm chắc phần thắng. Không biết bệ hạ muốn bao nhiêu binh mã? Tử Vi nhìn sắc mặt hai vị đại đế khác, hỏi. Ngọc Đế mỉm cười, 1 triệu hùng binh bắt Từ Phương, thế nào? Bệ hạ nói đùa rồi. Tử Vi sa sầm mặt, nói, bệ hạ hình như quên rồi, khi chúng thần trở thành đại đế đã có giao ước với bệ hạ, binh lực dưới trướng mỗi người không được quá 30 vạn. Ba người chúng thần cộng lại cũng chỉ có 90 vạn, lấy đâu ra 1 triệu hùng binh? Đúng vậy, bệ hạ, việc này thật sự làm khó chúng thần. Trường Sinh đại đế và Câu Trần đại đế cũng vội vàng lên tiếng. Ngọc Đế sao có thể quên? Năm xưa quy định binh lực dưới trướng tứ ngự không được quá 30 vạn, nhưng ba tên này lại lén lút mở rộng binh mã. Chỉ riêng Tử Vi đã có ít nhất 80 vạn, ba nhà cộng lại ít nhất cũng phải hơn 200 vạn. Vậy sao? Ngọc Đế cười khẩy, hạ giọng nói với ba người, nhưng tại sao trẫm lại nghe nói, ba vị giờ đã binh hùng tướng mạnh, binh lực dưới trướng đã vượt xa 30 vạn. Chẳng lẽ tin tức của trẫm có sai sót? Lời này đã hoàn toàn vạch trần ba vị đại đế. Tử Vi và hai người kia cũng hiểu tại sao Ngọc Đế nhất quyết không tìm Như Lai ra tay mà lại muốn dùng tính mạng thiên binh thiên tướng để tiêu hao binh lực của họ. 30 vạn thiên binh thiên tướng, nói bem là bem. Đây chính là Ngọc Đế. Chẳng lẽ việc Từ Phương bem phá quân là do Ngọc Đế sắp đặt, chỉ để chúng ta? Ba người nhìn nhau, trong lòng dấy lên nghi ngờ. Nếu thật sự là vậy, cái giá mà Ngọc Đế phải trả cũng quá lớn. Hy sinh tâm phúc, nói bỏ là bỏ. Ánh mắt ba người lóe lên. Dù Ngọc Đế đã nói rõ, nhưng họ đương nhiên không thể dễ dàng thỏa hiệp. Nếu không, cho dù họ có gom đủ 1 triệu thiên binh, nếu lại bị Từ Phương bem hết thì sao? Nếu Ngọc Đế lại đòi thêm 1 triệu nữa, chẳng phải là một cái hố không đáy sao? Bệ hạ nói đùa rồi, tin tức đó hoàn toàn là bịa đặt. Tử Vi chắp tay nói, nhưng giờ Trụy Tiên gây loạn thiên đình, chúng thần cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Nguyện điều động binh mã dưới trướng, dù thế nào cũng phải gom đủ 1 triệu hùng binh cho bệ hạ. Ngọc Đế nghe vậy cũng hiểu ý của họ. Ngươi muốn 1 triệu hùng binh, chúng ta cho ngươi là được. Nhưng sau khi có 1 triệu hùng binh này, chúng ta sẽ thành quang gánh. Ngươi còn muốn chúng ta ra tay thì đừng hòng. Ai cũng hiểu rõ, chỉ là đang giả vờ không biết. Ngọc Đế cũng biết không thể ép ba người quá đáng, bèn gật đầu, nhìn về phía chiến trường, ánh mắt lóe lên tia mong đợi. Hy vọng bóng dáng như ma thần đang tàn sát kia có thể mang đến cho hắn bất ngờ lớn hơn. Nếu hắn thật sự có thể bem hết 1 triệu thiên binh này, Ngọc Đế cũng không ngại tha cho hắn một mạng. Đương nhiên, tiền đề là Từ Phương tự mình chạy trốn. Tốt. Tử Vi gật đầu, nhìn sang Câu Trần và Trường Sinh đại đế. Dù Ngọc Đế có đang diễn trò hay không, 1 triệu thiên binh, dù là Đại La Kim Tiên đỉnh phong cũng phải mệt chết. Giờ chúng ta đã mất 30 vạn thiên binh thiên tướng, dù thế nào thì Từ Phương cũng phải chết. Tử Vi truyền âm cho hai vị đại đế khác. Trường Sinh đại đế và Câu Trần đại đế luôn lấy Tử Vi làm đầu, lập tức gật đầu, cứ làm theo lời hắn nói. Chúng ta xuất 1 triệu thiên binh, hơn nữa còn phải là những binh mã thiện chiến nhất dưới trướng. Nhanh chóng kết thúc trận chiến, giảm thiểu tổn thất đến mức thấp nhất. Được. Ba vị đại đế bàn bạc xong, lập tức điều động thiên binh thiên tướng dưới trướng. Ầm ầm, lôi đình giáng xuống, lại một đám thiên binh ngã xuống. Oán hồn đen đặc quấn quanh Từ Phương. Hắn đứng trên núi xác thiên binh, hơi thở dốc. Một mình bem 30 vạn thiên binh, dù là Đại La Kim Tiên, dù thuộc tính thật sự của hắn vượt xa Đại La Kim Tiên bình thường, hắn cũng hơi đuối sức. Nhưng đến giờ, hắn vẫn chưa dùng thần thông, vì hắn muốn nhân cơ hội này đột phá tu vi. Trước đây ở Bắc Câu Lô Châu, trải qua nhiều trận chiến với yêu vương, hắn đã đột phá lên Đại La Kim Tiên. Hắn đã nếm trải được lợi ích của việc này. Giờ có thể quang minh chính đại chiến đấu để đột phá, hắn tự nhiên không muốn dùng thần thông để giải quyết cho nhanh. Hơn nữa, thần thông pháp thuật tiêu hao rất lớn, nếu ngay từ đầu đã dùng thần thông, e rằng hắn đã bị hút cạn pháp lực từ lâu. Nhìn thiên binh đen kịt lại ùa đến, Từ Phương liếc nhìn Ngọc Đế phía trên, cười lạnh trong lòng. Tên chó chớt này thật hắn, lại phái thêm 1 triệu thiên binh, nhưng đôi bên cũng coi như cùng có lợi. Từ Phương giúp hắn tiêu diệt binh mã dưới trướng tứ ngự, đồng thời cũng mượn trận chiến này để đột phá giới hạn của bản thân.
Một người đối mặt với 1 triệu đại quân, sự chênh lệch quá lớn khiến không ai tin Từ Phương có thể sống sót. Đùng đùng đùng, chống trận thiên đình vang lên. Từ Phương không hề sợ hãi, xé một mảnh áo, buộc chặt quỷ sướng vào tay phải, bình tĩnh đối mặt với 1 triệu thiên binh đang ùa đến. Vậy thì bem, một trận tàn sát đẫm máu lại bắt đầu. Trận chiến này khiến trời đất rung chuyển. 1 triệu thiên binh này đều là tinh binh dưới trướng Tam Ngự, không sợ chớt, như sóng thần ập đến Từ Phương. Từ Phương không ngừng biến đổi thân hình, mỗi đao vung ra đều có vô số thiên binh ngã xuống. Không biết đã bem bao lâu, ầm ầm một tiếng, quan tài trong cơ thể Từ Phương đột nhiên mở ra. Đại La Kim Tiên trung kỳ, pháp lực trong cơ thể đã gần cạn kiệt, giờ lại dồi dào trở lại. Đến lúc này, Từ Phương không cần thiết phải tiếp tục dây dưa với đám thiên binh này nữa. Dậy, Từ Phương quát khẽ, vươn tay ra. Mây tan, dưới trần gian, 2 ngọn núi cao vạn trượng đột ngột mọc lên. Tử Vi và những người khác giật mình, trong lòng dấy lên dự cảm chẳng lành. Chỉ thấy Từ Phương dùng sức mạnh của bản thân chiến đấu, họ đều quên mất sư phụ của Từ Phương là Tuất Giả Tôn Giả, thần thông vô biên. Mau lui, mau lui. Giọng Tử Vi có chút lạc đi, nhưng đã quá muộn. 2 ngọn núi từ phía sau ập đến, nghiền nát đám thiên binh còn lại. Chạm vào là gãy xương, chớt ngay tại chỗ. Ầm ầm, cả thiên đình dường như rung chuyển. Chỉ 1 chiêu thần thông đã có hơn 30 vạn thiên binh bỏ mạng. Chỉ bằng 1 chiêu Bàn Sơn, 2 ngọn núi cao vời vợi từ nhân gian do Từ Phương điều khiển đã nghiền nát 30 vạn thiên binh. Ầm ầm, Từ Phương không dừng lại, 2 tay vươn ra, lại nhấc 2 ngọn núi lên, ném mạnh ra ngoài. Ầm ầm, cả tam giới dường như im bặt, nhuốm một màu đỏ máu. Trên chiến trường, Từ Phương đứng hiên ngang, oán niệm vô tận quấn quanh người, như một ma thần thời cổ đại. 1 triệu thiên binh được điều động đến giờ chỉ còn chưa đến 10 vạn. Thật sự là xác chất thành núi, máu chảy thành sông. Các vị tiên Phật chứng kiến cảnh tượng này đều tái mặt. Họ không ngờ Từ Phương lại mạnh mẽ đến vậy. Một mình chống lại 1 triệu thiên binh, chẳng lẽ pháp lực của hắn không cạn kiệt sao? Một vị tiên Phật lẩm bẩm. Cũng khó trách hắn khó tin, bởi vì sự tiêu hao của thần thông luôn tỷ lệ thuận với uy lực của nó. Thần thông Bàn Sơn vốn đã tiêu hao rất nhiều pháp lực, hơn nữa 2 ngọn núi mà Từ Phương điều khiển lại từ nhân gian đến, vượt qua một tầng kết giới giữa trời và đất. Kết giới này có sự khác biệt về tốc độ thời gian, việc trực tiếp điều khiển núi từ nhân gian đến tiêu hao pháp lực vô cùng lớn. Từ Phương rốt cuộc đã làm thế nào để duy trì được? Lúc này, trong đầu tất cả tiên Phật đều là câu hỏi này. Tử Vi Đại Đế và những người khác mặt mày tái mét. 1 triệu thiên binh đã khiến họ tổn thất nặng nề, nguyên khí đại thương. Công sức bao năm nay đổ sông đổ biển, nhưng đến nước này, nói nhiều cũng vô ích. Tử Vi chỉ đành hừ lạnh một tiếng, không còn tâm trạng ở lại, phất tay áo bỏ đi. Câu Trần Đại Đế và Trường Sinh Đại Đế tiêu hao pháp lực thì không sao, qua một thời gian là có thể hồi phục. Nghiêm trọng nhất chính là oán niệm trong cơ thể Từ Phương. 1 triệu thiên binh tuy tu vi không cao, nhưng cũng là sinh linh tam giới. Từ Phương bem nhiều thiên binh như vậy, tuy sảng khoái, nhưng oán niệm của họ lại khiến hắn vô cùng khó chịu. 100 năm cũng chỉ mới tiêu trừ được 3 phần oán niệm. Kiểm tra oán niệm còn lại trong cơ thể, Từ Phương không khỏi thở dài. Nếu không thể tiêu trừ hết oán niệm này, tu vi của hắn e rằng sẽ khó mà tiến thêm được nữa. Công đức mà hắn có được khi trừ yêu diệt ma ở tam giới, cùng với hương hỏa ở thiên đình, trong 100 năm qua đã tiêu hao hết. Dù vậy, vẫn còn 7 phần oán niệm không thể tiêu trừ. Ngộ pháp thế nào rồi? Một giọng nói trầm thấp vang lên. Từ Phương vội vàng đứng dậy, cung kính nói, sư phụ, pháp lực trong cơ thể đệ tử đã hoàn toàn khôi phục, chỉ là oán niệm trong cơ thể vẫn chưa thể tiêu trừ. Tuất Giả Tôn Giả bước vào động phủ, kiểm tra tình trạng của Từ Phương, gật đầu nhẹ, 100 năm đã tiêu trừ được 3 phần oán niệm, cũng coi như không tệ. Nhưng sư phụ, trong cơ thể đệ tử vẫn còn hơn phân nửa oán niệm chưa thể tiêu trừ, phải làm sao bây giờ? Năm đó, sau khi rời khỏi Nam Thiên Môn, để lại hàng triệu xác chết, hắn đã lặng lẽ trở về Phương Thốn Sơn. May mắn là Tuất Giả Tôn Giả vẫn ở đó, chỉ là bên ngoài núi có một pháp trận, trừ Từ Phương ra, không ai có thể vào được. Muốn tiêu trừ oán niệm, chỉ có 2 cách. Tuất Giả Tôn Giả trầm ngâm một lát, nói, một là dùng công đức to lớn để cưỡng ép tiêu trừ oán niệm. Nhưng giờ ngươi đã bị thiên đình truy nã, muốn có được công đức lớn e rằng không dễ. Từ Phương nghe vậy, mặt mày ủ rũ. Tuất Giả Tôn Giả lại cười nói, nhưng cách thứ 2, có thể thử xem. Sư phụ xin cứ nói. Từ Phương nói, đệ tử cũng đã từng nghĩ đến cách tiêu trừ oán niệm. Trừ công đức ra, theo đệ tử biết, chỉ có một số tiên thiên pháp bảo mới có thể làm được. Sư phụ muốn nói đến tiên thiên pháp bảo sao? Đúng vậy. Tuất Giả Tôn Giả gật đầu, năm xưa, khi bản cổ khai thiên tích địa đã sinh ra 6 món pháp bảo. Trong đó có một món tên là 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên. 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên có thể phóng ra hồng liên nghiệp hỏa, chuyên khắc chế oán niệm, có thể thiêu đốt toàn bộ oán niệm quấn quanh cơ thể, thậm chí cả trên nguyên thần của ngươi. Nghe đến đây, Từ Phương gật đầu, giống như đệ tử đoán, quả nhiên là thứ này. Trước khi xuyên không, hắn đã rất am hiểu về Tây Du và Hồng Hoang, sao có thể không biết 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên. Chỉ là thứ này tung tích khó tìm,
Nghe nói năm xưa rơi xuống U Minh huyết hải, bị Minh Hà lão tổ lấy được. Nhưng trong trăm năm qua, Từ Phương đã đích thân đến U Minh huyết hải tìm Minh Hà lão tổ. Trước khi vào thiên đình, Minh Hà lão tổ đã từng tỏ ý tốt với Từ Phương. Sau đó, Từ Phương một mình tàn sát hàng triệu thiên binh, càng khiến Atula tộc kính nể. Nhưng khi Từ Phương tìm Minh Hà lão tổ muốn mượn 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên, Minh Hà lão tổ đã bất lực nói với Từ Phương rằng 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên hiện không còn trong tay hắn. Năm xưa, khi phong thần diễn ra, Thông Thiên giáo chủ đã phái đệ tử đến mượn 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên của Minh Hà lão tổ. Sau đó, Thông Thiên giáo chủ bị nhốt trong Tử Tiêu cung, 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên cũng không rõ tung tích. Dù sao, Minh Hà lão tổ cũng không dám đến Tử Tiêu cung đòi nợ. Sư phụ, đệ tử cũng đã nghĩ đến thứ này. Nhưng Minh Hà lão tổ nói thứ này đang ở trong tay Thông Thiên giáo chủ. Từ Phương lắc đầu thở dài, Thông Thiên giáo chủ đang ở Tử Tiêu cung, tạm thời không nói đến việc Thông Thiên giáo chủ có nguyện ý cho đệ tử mượn hay không, chỉ riêng Tử Tiêu cung, đệ tử cũng không vào được. Không phải vậy. Tuất Giả Tôn giả lắc đầu, cười nói, chẳng lẽ ngươi quên rồi, trăm năm trước, ngươi tham gia An Thiên đại hội, Thông Thiên giáo chủ cũng đã xuất hiện. Từ Phương đột nhiên mở to mắt. Đúng là, hắn cứ mãi nghĩ theo ký ức trước khi xuyên không mà quên mất lúc đó Thông Thiên giáo chủ cũng có mặt tại An Thiên đại hội. Như vậy, việc Thông Thiên giáo chủ bị nhốt trong Tử Tiêu cung có lẽ không đúng. Nên nói là Thông Thiên giáo chủ sống ở Tử Tiêu cung thì đúng hơn. Nhưng vừa mới phấn chấn, Từ Phương lại thở dài, An Thiên đại hội đã kết thúc, Thông Thiên giáo chủ e rằng đã trở về Tử Tiêu cung rồi. Không cần. Tuất Giả Tôn giả nói, năm xưa, khi phong thần diễn ra, có một đệ tử của Tiệt giáo bị lão tử nhốt trong Đâu Xuất cung. Sau đó, khi Ngộ Không đại náo thiên cung, nàng đã nhân cơ hội trốn thoát, đã gặp lại Thông Thiên. Nhưng Thông Thiên sống ở Tử Tiêu cung, pháp bảo đối với hắn đã vô dụng. Nói không chừng hắn sẽ truyền bảo vật của mình cho đệ tử này, là Vân Tiêu tiên tử. Từ Phương chợt nhớ ra, trong 3 vị tiên nương của Tiệt giáo, Vân Tiêu tiên tử năm xưa đã giao đấu với lão tử, bị lão tử lấy đi, nuốt trong Đâu Xuất cung. Không ngờ khi Ngộ Không đại náo thiên cung, nàng lại trốn thoát được. Nhưng sư phụ làm sao biết được chuyện này? Chẳng lẽ ông cũng luôn quan tâm đến động tĩnh của hắn và Tôn Ngộ Không? Nếu không thì không thể nào chuyện nhỏ nhặt như vậy mà ông cũng biết được. Đa tạ sư phụ chỉ điểm, đệ tử đã hiểu. Từ Phương mừng rỡ nói. Vạn sự khởi đầu nan, chỉ cần có phương hướng thì mọi chuyện sẽ dễ dàng giải quyết hơn. Trên biển Đông mênh mông, sau hơn 300 năm, lại một lần nữa đến nơi này, Từ Phương không khỏi cảm khái. Hơn 300 năm trước, hắn vẫn còn là một tên nhóc mới ra đời. 300 năm sau, khi trở lại nơi này, hắn đã là ma đầu khiến tam giới nghe tên đã biến sắc. Đại bản doanh của Tiệt giáo nằm trên Kim Ngao đảo ở biển Đông. Sau khi rời khỏi Đâu Xuất cung, Vân Tiêu không còn nhiều nơi để đi. Vì vậy, Từ Phương định đến Kim Ngao đảo thử vận may. Với tu vi hiện tại của hắn, tuy bị oán niệm quấn thân, nhưng sử dụng thần thông, bay trên mây vẫn không thành vấn đề. Bay trên mây tìm kiếm, chỉ vài ngày sau, hắn đã tìm thấy một hòn đảo bao phủ bởi mây mù và tiên khí. Bên ngoài hòn đảo, một pháp trận ảo ảnh hiện ra. Xem ra trên đảo chắc chắn có người, nếu không thì không cần thiết phải bố trí pháp trận. Từ Phương không biết đây có phải là Kim Ngao đảo hay không. Nhưng nếu trên đảo có người, dù đây không phải Kim Ngao đảo, hắn cũng có thể vào hỏi đường đến Kim Ngao đảo. Kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, đến Kim Ngao đảo. Phần thưởng nhiệm vụ, tinh thông trận pháp, ngộ tính cộng 100. Đúng lúc này, giọng nói của hệ thống vang lên. Từ Phương hơi sững sờ, rồi mỉm cười. Thật là buồn ngủ gặp chiếu manh. Hắn đang không chắc đây có phải Kim Ngao đảo hay không, hệ thống đã trực tiếp chỉ rõ cho hắn. Theo lệ thường của hệ thống, mỗi khi Từ Phương đến một nơi mới, cơ bản đều sẽ kích hoạt nhiệm vụ điểm danh. Nhưng phần thưởng của nhiệm vụ điểm danh có lớn có nhỏ, rất nhiều thứ Từ Phương tạm thời không dùng đến. Nhưng lần này điểm danh Kim Ngao đảo, phần thưởng tinh thông trận pháp lại có thể dùng được. Dù sao, tuy đã học được trận pháp từ Tuất Giả Tôn giả, nhưng hắn không tinh thông. Ngược lại, các đệ tử của Tiệt giáo, môn hạ của Thông Thiên giáo chủ đều là cao thủ trận pháp. Thời phong thần, các loại trận pháp do môn nhân Tiệt giáo bày ra đã vô cùng nổi bật. Đặc biệt là Vân Tiêu mà Từ Phương đang tìm kiếm, trong Tiệt giáo, trình độ trận pháp của nàng gần như là số 1 dưới trướng Thông Thiên giáo chủ. Năm xưa, nghĩa huynh của 3 vị tiên nương, Triệu Công Minh, bị Lục Áp dùng đinh đầu thất tiễn thư bem chớt. Sau đó, hai người Tuyên Tiêu, Bích Tiêu tính tình nóng nảy, ra ngoài báo thù. Vân Tiêu để kiềm chế hai muội muội, bất đắc dĩ cũng phải ra ngoài. Sau đó, khi đối đầu với Khương Tử Nha, hai bên liền động thủ. Vân Tiêu bị Khương Tử Nha đánh bị thương, tức giận liền bày ra Cửu Khúc Hoàng Hà trận. Trận pháp này đã đánh bại 12 vị tiên của Xiển giáo, khiến môn nhân Xiển giáo không còn chút nào. Đương nhiên, Cửu Khúc Hoàng Hà trận đại phát thần uy cũng khiến lão tử phải dùng Khôn Đồ Lạc Thư bắt Vân Tiêu giam vào Đâu Xuất cung. Điều này cũng chứng minh sự lợi hại của trận pháp do Vân Tiêu bày ra. Giờ đây, pháp trận bên ngoài Kim Ngao đảo này cũng vô cùng lợi hại. Nhưng Từ Phương vừa mới điểm danh nhận được tinh thông trận pháp, bất kỳ trận pháp nào trong tam giới, hắn chỉ cần liếc mắt là có thể nhìn ra trận nhãn. Tuy đã nhìn ra trận nhãn, nhưng hắn không phá trận ngay.
Dù sao hắn đến đây là có việc cầu người ta, tự tiện phá trận rõ ràng là có ý khiêu khích. Chủ nhân trên đảo có đó không? Vô danh tán tiên đến thăm, mong được gặp mặt. Từ Phương không nói tên mình mà tự xưng là tán tiên, lớn tiếng gọi. Nếu trên đảo có người, chắc chắn sẽ nghe thấy. Giọng nói của Từ Phương vang lên, xuyên qua pháp trận ảo ảnh, truyền vào Kim Ngao đảo. Người phương nào? Theo tiếng gọi của Từ Phương, trong đảo lập tức vang lên một giọng nói hơi ngạc nhiên. Sau đó, một bóng hình xinh đẹp từ từ xuất hiện. Là ngươi? Ngươi biết ta? Từ Phương nhíu mày. Vân Tiêu tiên tử mỉm cười, trận chiến trước Nam Thiên môn, một mình đại náo thiên cung, bem hàng triệu thiên binh, Trụy tiên Từ Phương, tam giới ai mà không biết. Nghe vậy, Từ Phương giãn mày, cười nói, được tiên tử khen ngợi, Từ Phương thật vinh hạnh. Ngươi cho rằng ta đang khen ngươi sao? Ta cứ coi như tiên tử đang khen ta vậy. Vân Tiêu nhìn Từ Phương từ trên xuống dưới, thật không ngờ, Trảm Ma thần tướng khiến tam giới nghe tên đã sợ lại là người lắm mồm như vậy. Hừ, ta cũng không ngờ, Vân Tiêu tiên tử nổi tiếng tam giới lại là người nói nhiều như vậy. Từ Phương không chút do dự đáp trả. Vân Tiêu tiên tử sững sờ, ngươi biết ta? Trước đây không biết, giờ ngươi đã thừa nhận, ta liền biết. Vân Tiêu đã sơ suất. Kim Ngao đảo bây giờ đã không còn cảnh tượng phồn thịnh như thời Tiệt giáo hưng thịnh, khắp nơi đều hoang tàn. May mắn là linh khí trên đảo vẫn dồi dào, vẫn còn không ít kỳ hoa dị thảo. Ý ngươi là muốn mượn 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên? Sau khi Từ Phương nói rõ mục đích của mình, Vân Tiêu hơi nhíu mày, mượn hồng liên nghiệp hỏa để thiêu đốt oán niệm trong người ngươi. Đúng vậy. Từ Phương gật đầu, trước đây ta đã đến U Minh huyết hải hỏi thăm, Minh Hà lão tổ nói 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên đã cho sư tôn của ngươi mượn trong thời phong thần. Ngươi điên rồi, ngươi có biết hồng liên nghiệp hỏa đáng sợ đến mức nào không? Vân Tiêu nói, ngọn lửa này vô cùng đáng sợ, là một trong những ngọn lửa đáng sợ nhất tam giới. Trừ hồng liên ra, không có bất kỳ pháp bảo hay thần thông nào có thể chế ngự được. Ngọn lửa này lấy oán niệm làm nguồn, chỉ cần dính một chút sẽ nhanh chóng lan ra, chỉ khi nào oán niệm trong cơ thể ngươi bị thiêu rụi hoàn toàn mới tắt. Nhưng ngươi chắc chắn mình chịu đựng được sao? Nàng còn một câu chưa nói, khi oán niệm trong cơ thể Từ Phương bị thiêu rụi hoàn toàn, thân thể hắn e rằng cũng không chịu nổi hồng liên nghiệp hỏa. Cứ thử xem sao. Sau chuyện này, Từ Mỗ nợ tiên tử một ân tình. Trong trường hợp không trái với nguyên tắc của Từ Mỗ có thể làm bất cứ chuyện gì cho tiên tử. Từ Phương chắp tay, nói, mong tiên tử giúp đỡ. Vân Tiêu nhìn Từ Phương thật sâu, vẻ mặt phức tạp. Khi ở Nam Thiên môn, Từ Phương một mình chống lại hàng triệu thiên binh, nàng cũng có mặt tại hiện trường, thậm chí còn từng đề nghị Thông Thiên giáo chủ kết giao với Từ Phương để chấn hưng Tiệt giáo. Trong trăm năm qua, nàng cũng đã tìm kiếm tung tích của Từ Phương khắp nơi, thậm chí còn đến Phương Thốn Sơn. Đáng tiếc, Phương Thốn Sơn trong mắt nàng chỉ là một vùng đất hoang vu. Chắc chắn là Tuất Giả Tôn giả không muốn người khác biết đến Phương Thốn Sơn nên mới bày ra pháp trận che mắt. Rất tiếc, với trình độ trận pháp của Vân Tiêu, nàng vẫn không thể phá giải được pháp trận. Giờ gặp lại Từ Phương, lại biết được Từ Phương muốn làm chuyện nguy hiểm như vậy. Nếu Từ Phương thành công, tự nhiên là tốt, Tiệt giáo chắc chắn sẽ có thêm một trợ thủ đắc lực. Nhưng nếu hắn thất bại thì sao? Đây vốn là một canh bạc, dùng hồng liên nghiệp hỏa để đánh cược xem Từ Phương có thành công hay không. Được, ta sẽ cho ngươi mượn hồng liên nghiệp hỏa. Vân Tiêu nhìn Từ Phương thật sâu, không nói thêm gì nữa. Bởi vì nàng hiểu, nếu Từ Phương thành công, không cần phải nói nhiều, hắn nhất định sẽ giúp đỡ giải cứu. Nếu thất bại, tất cả tự nhiên không cần phải nói thêm. Đa tạ tiên tử. Từ Phương nhìn Vân Tiêu. Trong tay nàng, một đóa sen đỏ nhỏ bằng bàn tay xuất hiện, tỏa ra ngọn lửa đỏ rực, trông vô cùng quỷ dị. Đó chính là hồng liên nghiệp hỏa được lưu giữ trong 12 phẩm nghiệp hỏa hồng liên. Lời của Tuất Giả Tôn giả quả nhiên không sai. Thông Thiên giáo chủ sống ở Tử Tiêu cung, không dùng đến pháp bảo nữa, mà Vân Tiêu lại lập công thoát nạn, Thông Thiên giáo chủ liền truyền pháp bảo cho Vân Tiêu. Đây chính là hồng liên nghiệp hỏa sao? Từ Phương nhìn đóa sen đỏ, ánh mắt lóe lên tia mong đợi. Vân Tiêu gật đầu, theo ta. Nói rồi, Vân Tiêu thu hồi hồng liên nghiệp hỏa, dẫn Từ Phương đi sâu vào Kim Ngao đảo, đến trước một động phủ. Động phủ này là nơi ta từng tu luyện. Trên Kim Ngao đảo rất an toàn, mọi thứ đều phải dựa vào chính ngươi. Nói xong, Vân Tiêu đưa hồng liên nghiệp hỏa ra. Từ Phương vô cùng cảm kích. Từ Phương cũng không nói nhiều, nhìn Vân Tiêu xoay người rời đi, sau đó ầm một tiếng, cửa động phủ đóng lại. Theo pháp lực được thôi thúc, hồng liên nghiệp hỏa bỗng nhiên lớn lên. Từ Phương không chút do dự nhảy vào trong biển lửa. Vừa vào trong hồng liên nghiệp hỏa, Từ Phương chỉ cảm thấy mình như lạc vào một thế giới lửa. Vân Tiêu giật mình tỉnh dậy khỏi trạng thái tu luyện, vẻ mặt kinh ngạc nhìn về phía động phủ, chẳng lẽ Từ Phương đã thành công? Ầm ầm. Đúng lúc này, một tiếng nổ vang trời đột nhiên vang lên từ động phủ, cửa động phủ nổ tung. Một thân hình cao lớn từ trong đống đá vụn lao ra, toàn thân tắm trong biển lửa. Khi rơi xuống đất, thân hình đó hóa thành Từ Phương. Ngọn lửa dữ dội trên người hắn cũng dần dần tắt đi. Xem ra ngươi đã thành công. Vân Tiêu mỉm cười, bước lên nói. Chúc mừng, chỉ là may mắn thôi. Từ Phương nói xong, đưa hồng liên trả lại cho Vân Tiêu. Chuyện này Từ Mỗ nợ tiên tử một ân tình.
Ngày sau nếu có việc cần, Từ Phương nhất định sẽ dốc hết sức mình. Khi ở trong động phủ, hắn đã lấy được một tia bản nguyên của nghiệp hỏa hồng liên, đưa vào đan điền, dùng pháp lực nuôi dưỡng, sau này sẽ dần dần lớn mạnh. Còn bản thể của nghiệp hỏa hồng liên, tự nhiên phải trả lại cho Vân Tiêu. Khách sáo rồi. Vân Tiêu gật đầu, thu hồi hồng liên, hỏi, không biết ngươi tiếp theo định làm gì? Định làm gì? Từ Phương cười lạnh, huynh đệ của ta bị bọn chúng hãm hại, giờ vẫn còn bị trấn áp dưới Ngũ Hành Sơn. Năm xưa ta đã từng liều chết vì Ngọc Đế, cuối cùng lại nhận được kết quả như thế này. Lần này ta nhất định phải tìm bọn chúng tính sổ. Nếu cần, ngươi có thể đến Kim Ngao đảo tìm ta. Vân Tiêu gật đầu, xét theo một nghĩa nào đó, kẻ thù của chúng ta là cùng một bọn. Sau này chắc chắn sẽ có lúc cần ngươi giúp đỡ, ta sẽ ghi nhớ ân tình này. Từ Phương chắp tay nói, đã làm phiền tiên tử lâu như vậy, Từ mỗ xin cáo từ. Không tiễn. Vân Tiêu nhìn Từ Phương rời đi, vẻ mặt có chút phức tạp. Trên người Từ Phương, nàng dường như nhìn thấy bóng dáng năm xưa Thông Thiên giáo chủ một mình chống lại nhiều vị thánh nhân. Đây cũng là lý do nàng đã nhìn chúng Từ Phương ngay từ đầu. Ngươi cứ làm việc của ngươi, ta cũng phải làm việc của ta. Nói xong, Vân Tiêu xòe tay, nhìn nghiệp hỏa hồng liên trong tay. Chuyện này cũng nên cho sư phụ biết. Hả? Đúng lúc nàng đang kiểm tra nghiệp hỏa hồng liên, trong mắt đột nhiên lóe lên vẻ khó tin. Chuyện gì vậy? Nghiệp hỏa hồng liên sao lại mất đi một tia bản nguyên? Trên hồng liên vốn có 12 cánh hoa nở rộ, nhưng giờ lại mất đi một cánh. Chẳng lẽ bị Từ Phương trộm mất? Vân Tiêu siết chặt tay, vẻ mặt lạnh lùng. Tên tiểu tặc này, ta tốt bụng cho hắn mượn hồng liên nghiệp hỏa, hắn lại dám lén trộm bảo vật của ta. Vừa định đuổi theo, Vân Tiêu lại thở dài, nghĩ đến tình cảnh của Từ Phương, nàng xoay người, đóng cửa pháp trận Kim Ngao đảo. Tên này có bản lĩnh trộm được một tia bản nguyên của hồng liên cũng coi như là bản lĩnh của hắn. Chỉ mong sau này hắn biết ơn. Trên mây, Từ Phương bay về phía tây. Nhìn Kim Ngao đảo ngày càng xa, Từ Phương cũng thở phào nhẹ nhõm. Hắn vội vàng rời đi cũng vì lo lắng Vân Tiêu sẽ phát hiện ra việc bản nguyên của nghiệp hỏa hồng liên biến mất. Thấy phía Kim Ngao đảo không có ai đuổi theo, Từ Phương cũng yên tâm. Với tu vi của Vân Tiêu, không thể nào không phát hiện ra chuyện này. Vì đối phương không đuổi theo, nghĩa là Vân Tiêu sẽ không truy cứu. Hắn còn có kế hoạch của riêng mình. Giờ đây, khoảng cách đến khi Tây Du chính thức bắt đầu chỉ còn 200 năm. Nếu hắn muốn nhúng tay vào, đối đầu với hai thế lực khổng lồ là Phật môn và Thiên Đình, hắn cần phải có một thế lực vững chắc làm chỗ dựa. Theo lý mà nói, Tiệt giáo của Thông Thiên giáo chủ là lựa chọn phù hợp nhất. Hợp tác với Vân Tiêu để khôi phục Tiệt giáo, với uy danh của Thông Thiên giáo chủ, rất nhanh sẽ có thể xây dựng được một thế lực hùng mạnh. Nhưng Từ Phương lại không định làm như vậy. Thế lực mà hắn muốn phải do chính hắn làm chủ. Hắn không muốn sau này làm áo cưới cho người khác mặc. Mà nếu hắn muốn tự mình xây dựng một thế lực có thể chống lại Phật môn và Thiên Đình, lựa chọn không nhiều. Trong tam giới, nhân gian là nơi hỗn tạp nhất. Nam Thiệm Bộ Châu, Đông Thắng Thần Châu và Tây Ngưu Hạ Châu đều nằm dưới sự quản lý của Phật đạo và Thiên Đình. Chỉ có Bắc Câu Lô Châu, núi non hiểm trở, yêu ma vô số, là vùng đất không ai quản lý. Nếu muốn nhanh chóng xây dựng thế lực của riêng mình, Bắc Câu Lô Châu là một lựa chọn tốt. Khó khăn duy nhất là, năm xưa Từ Phương đã 2 lần đại khai sát giới ở Bắc Câu Lô Châu, thậm chí còn đắc tội với yêu sư Côn Bằng. Phúc bất trùng lai, họa vô đơn chí. Xem ra ta phải đi tìm Côn Bằng nói chuyện. Từ Phương thở dài, thời gian không còn nhiều. 200 năm tưởng chừng rất dài, nhưng trong thế giới Tây Du này, 200 năm chỉ như một cái chớp mắt. Đã quyết định rồi, Từ Phương cũng không do dự, lập tức bay về phía Bắc Câu Lô Châu. Cầu vồng xé toạc bầu trời. Bắc Câu Lô Châu trước đây tuy là vùng đất hoang vu, nhưng sau trận chiến giữa Vu tộc và yêu tộc, phần lớn yêu tộc còn sót lại đều di cư đến Bắc Câu Lô Châu, nên nơi đây không hẳn là không người ở. Đáng tiếc, trước đây Từ Phương vì muốn rèn luyện thần sách doanh đã dẫn quân đến Bắc Câu Lô Châu tiêu diệt yêu tộc suốt trăm năm. Sau đó, vì chuyện Ngưu Ma Vương cướp đoạt tiên thiên chi khí của Tôn Ngộ Không, Từ Phương lại một lần nữa đến Bắc Câu Lô Châu, bem vô số yêu vương, khiến Côn Bằng phải giáng xuống phân thân. Vì vậy, Bắc Câu Lô Châu bây giờ trở nên vô cùng hoang vắng. Cầu vồng lướt qua, Từ Phương xuất hiện trên bầu trời Bắc Câu Lô Châu. Năm xưa hắn đã từng điểm danh trước động phủ của Côn Bằng, tự nhiên biết nơi ở của Côn Bằng. Vì vậy, hắn không đi tìm yêu vương khác mà trực tiếp đến thẳng nơi cần đến. Côn Bằng tiền bối, có ở đó không? Cố nhân đến thăm, mong Côn Bằng tiền bối bớt chút thời gian gặp mặt. Từ Phương lớn tiếng gọi, khiến không ít yêu tộc đang ẩn náu ở đây ló đầu ra nhìn. Nhưng khi thấy người nói chuyện là Từ Phương, bọn chúng lập tức sợ hãi bỏ chạy tán loạn. Chạy mau, tên sát thần đó lại đến rồi. Chạy mau. Chết tiệt, lại ai đắc tội với hắn nữa rồi? Sao hắn lại đến nữa? Mau báo cho Côn Bằng lão tổ. Từ Phương nhìn đám yêu tộc bị dọa chạy tán loạn vì một câu nói của mình, không khỏi lắc đầu ngao ngán. Nhìn đám yêu tộc vừa thấy hắn xuất hiện đã bỏ chạy, Từ Phương bất đắc dĩ lắc đầu. Bọn yêu quái hoảng sợ bỏ chạy tán loạn, Từ Phương bất đắc dĩ cười khẩy. Kỳ thực cũng không thể trách bọn chúng, dù sao Từ Phương ở Bắc Câu Lô Châu cũng giống như ma thần sát lục. Tiền bối Côn Bằng, có đó không? Cố nhân đến thăm,
mong tiền bối bớt chút thời gian gặp mặt. Giọng Từ Phương vang xa, truyền thẳng đến nơi Côn Bằng bế quan. Nơi đó là một sơn cốc. Theo tiếng Từ Phương vang lên, Côn Bằng đang bế quan cũng giật mình tỉnh giấc. Với tu vi chuẩn thánh của Côn Bằng, dù Từ Phương không xưng danh, hắn cũng lập tức nhận ra hơi thở của y. Tên tiểu tặc, ngươi còn dám đến tìm chết. Côn Bằng nghiến răng nghiến lợi, tức giận xuất quan. Ầm một tiếng, yêu sư hiện ra, uy áp đè thẳng lên đầu Từ Phương. Côn Bằng hận Từ Phương đến tận xương tủy. Không nói đến việc Từ Phương đã bem bao nhiêu yêu tộc ở Bắc Câu Lô Châu, chỉ riêng việc y từng cướp đoạt tinh huyết và không ít bảo vật của hắn ở phân thân cũng đủ khiến Côn Bằng muốn lột da rút gân y. Tiền bối Côn Bằng, vãn bối đến đây không phải để đánh nhau. Dù tu vi kém xa Côn Bằng, Từ Phương không hề tỏ ra sợ hãi. Nhìn Côn Bằng uy áp ngập trời, y thản nhiên nói, vãn bối đến đây là vì sự sống còn của yêu tộc, mong tiền bối lắng nghe. Sự sống còn của yêu tộc? Côn Bằng cười lạnh. Để ngươi sống mới là điều vô trách nhiệm nhất với yêu tộc. Vừa dứt lời, Côn Bằng vung tay đánh xuống. Tu vi chuẩn thánh hậu kỳ khiến trời đất rung chuyển, cả Bắc Hải dậy sóng. Nghe danh yêu sư Bắc Hải Côn Bằng hùng tâm tráng trí, nay xem ra cũng chỉ là kẻ thiển cận. Đáng tiếc, đáng tiếc. Từ Phương lắc đầu, dường như không để tâm đến bàn tay khổng lồ đang giáng xuống. Y thản nhiên nói, đáng tiếc không tìm được người cùng chí hướng để chấn hưng yêu tộc. Ngươi nói gì? Côn Bằng dù bàn tay đã giáng xuống, nhưng khi nghe Từ Phương nói, trong lòng chợt giật mình. Từ Phương nhìn Côn Bằng, cười lạnh, năm xưa ta đúng là đã bem không ít yêu tộc, nhưng chuyện này là do Ngọc Đế đứng sau. Nếu ngươi có gan thì đến Thiên Đình tìm Ngọc Đế báo thù, ta chỉ là bị sai khiến mà thôi. Nay ta cũng bị Thiên Đình lừa gạt, quyết định phản xuất Thiên Đình, liên thủ với yêu tộc. Đáng tiếc, yêu sư ngươi, xem ra cũng chỉ là đồ bỏ đi. Sắc mặt Côn Bằng biến ảo. Việc Từ Phương phản xuất Thiên Đình hắn tất nhiên đã biết, việc năm xưa Từ Phương là do Ngọc Đế sai khiến hắn cũng biết. Nhưng hắn có dám đi tìm Ngọc Đế báo thù không? Nếu hắn có gan đó, hắn đã là yêu đế chứ không phải yêu sư. Sau trận chiến Vu Yêu, Vu tộc và yêu tộc đều suy tàn. Hậu thổ nương nương dẫn tàn dư Vu tộc vào địa phủ, còn Côn Bằng tập hợp yêu tộc thiên hạ, cư trú tại Bắc Câu Lô Châu. Tâm nguyện cả đời hắn chính là khôi phục lại vinh quang ngày xưa của yêu tộc, bản thân hắn, yêu sư Côn Bằng, cũng muốn ngồi lên ngôi vị thiên đế. Ngay từ thời kỳ Vu Yêu, Côn Bằng đã có dã tâm bừng bừng. Nay nghe Từ Phương nhắc đến việc chấn hưng yêu tộc, hắn tự nhiên không thể xuống tay. Tuy nhiên, Côn Bằng vốn đa nghi, tự nhiên cũng không dễ dàng tin tưởng Từ Phương. Từ Phương, ngươi đã phản bội Thiên Đình, tàn sát hàng triệu thiên binh của Ngọc Đế, lại còn có thủ oán với Phật môn Tây Phương. Với thực lực Đại La Kim Tiên của ngươi, chắc chắn không phải đối thủ của bọn họ, ngươi lấy tư cách gì nói có cách chấn hưng yêu tộc? Nói xuông ai chẳng biết. Côn Bằng không tin Từ Phương. Từ Phương nhìn Côn Bằng, chậm rãi đưa tay chỉ vào mình, chỉ bằng ta, Từ Phương, tu hành chưa đến 300 năm đã đạt đến Đại La Kim Tiên, đạt đến chuẩn thánh chỉ là vấn đề thời gian. Với danh tiếng và chiến lực của ta, chẳng lẽ không đáng để ngươi, Côn Bằng, liên thủ sao? Nghe vậy, Côn Bằng im lặng. Sau khi Từ Phương đại khai sát giới ở Bắc Câu Lô Châu, Côn Bằng đã điều tra về y, tự nhiên cũng biết những trận chiến lớn nhỏ của Từ Phương ở tam giới. Điều khiến hắn kinh ngạc nhất chính là việc Từ Phương dùng thực lực Thái Ất Kim Tiên độc chiến vô số yêu vương, cùng việc tàn sát hàng triệu thiên binh trong một trận chiến ở Thiên Đình. Hai chiến tích này, dù là hắn, Côn Bằng, đặt vào cùng cảnh giới tu vi, cũng tuyệt đối không thể làm được. Mà Từ Phương nổi danh tam giới cũng chỉ mấy trăm năm. Kẻ này có thể đạt được thành tựu như vậy trong vài trăm năm, quả thực là thiên tài hiếm có. Ta, Từ Phương, ở ngay đây. Nếu tiền bối Côn Bằng muốn báo thù, ta xin sẵn sàng chịu tội. Thấy Côn Bằng có chút dao động, Từ Phương lập tức thừa thắng xông lên, nhưng nếu tiền bối vẫn muốn chấn hưng yêu tộc, không ngại thử liên thủ với ta. Ta có thể đảm bảo, chậm nhất 300 năm, ta nhất định sẽ cho ngươi một câu trả lời hài lòng. Hơn nữa, Thiên Đình và Phật môn Tây Phương năm xưa đều từng ra tay với yêu tộc, địch của địch chính là bạn. Tiền bối Côn Bằng có muốn thử một lần không? Quyết định là ở tiền bối. Nói xong, Từ Phương yên lặng nhìn Côn Bằng. Côn Bằng sắc mặt biến ảo, muốn từ chối, rồi một chưởng đánh chết Từ Phương, nhưng trong lòng lại ẩn ẩn có chút mong đợi. Nếu kẻ này thật sự thành công thì sao? Một khi con người ta có hy vọng, tia hy vọng đó sẽ không ngừng lớn mạnh. Giờ đây, Từ Phương đã gieo vào lòng Côn Bằng một hạt giống hy vọng, qua lời nói của y, hạt giống này đang dần dần nảy mầm. Cuối cùng, Côn Bằng quyết định, hung dữ nói, ta tin ngươi một lần. Nhưng nếu ngươi nuốt lời, ta sẽ khiến ngươi không có chỗ dung thân trong tam giới, đày thần hồn ngươi xuống cửu u, vĩnh viễn không được siêu sinh. Tiền bối đã đưa ra một quyết định đúng đắn. Từ Phương cười nói, hy vọng chúng ta hợp tác vui vẻ. Ngươi định làm thế nào? Côn Bằng lạnh lùng hỏi. Từ Phương không để tâm đến thái độ của Côn Bằng, dù sao mới hợp tác, Côn Bằng nhất thời chưa bỏ được thành kiến cũng là lẽ thường. Phật môn 200 năm nữa sẽ có kế hoạch Phật pháp đồng độ, tiền bối hẳn là biết chứ? Từ Phương hỏi. Thấy Côn Bằng gật đầu, Từ Phương lại nói tiếp, vãn bối dự định nhân âm mưu này lật đổ cả Phật môn và Thiên Đình. Trước đó, ta cần thành lập một thế lực. Nghe vậy, Côn Bằng phun ra một lệnh bài,
lạnh lùng nói, đây là lệnh bài yêu sư của ta, có thể hiệu lệnh toàn bộ yêu tộc ở Bắc Câu Lô Châu. Yêu tộc nghe lệnh ngươi cứ việc điều động. Đa tạ tiền bối. Từ Phương gật đầu. Nếu vậy, việc không nên chậm trễ, tiền bối đã xuất quan rồi, chi bằng trực tiếp triệu tập quần yêu, tuyên bố chuyện này, sau này vãn bối cũng tiện hành sự. Ta có thể nói chuyện này cho toàn bộ yêu tộc biết, nhưng muốn thống nhất thế lực yêu tộc này, phải xem bản lĩnh của ngươi. Côn Bằng nhìn Từ Phương, thản nhiên nói, yêu tộc ngỗ ngược khó thuần, nếu muốn thật sự làm nên đại sự, chỉ dựa vào ta ép buộc bọn họ là không được. Đương nhiên, Từ Phương gật đầu, tiền bối chỉ cần nói với yêu tộc, 1 năm sau sẽ đến Hải Vương cung Bắc Hải, đến lúc đó ta sẽ tự mình xử lý việc này. Có ảnh hưởng của Côn Bằng, hắn ra lệnh, yêu tộc nào dám không theo. Vì vậy, đến lúc đó Hải Vương cung chắc chắn sẽ có rất nhiều yêu tộc đến. Lý do ấn định thời gian 1 năm sau cũng là vì Bắc Câu Lô Châu rộng lớn, yêu tộc bình thường 1 năm không thể đến được, còn yêu tộc có chút tu việc đó 1 năm là quá dư dả. Dù sao Hải Vương cung mà do Ma Vương để lại, tuy giờ đã hoang phế, nhưng lạc đà gầy còn lớn hơn ngựa, quy mô và phạm vi rộng lớn của Hải Vương cung có thể làm đại bản doanh của y sau này. Yêu tộc xảy ra đại sự, yêu sư Côn Bằng quanh năm bế quan nay lại triệu tập quần yêu. Trừ những yêu tộc đại năng trà trộn vào 3 bộ châu còn lại, toàn bộ yêu tộc có mấu mặt ở Bắc Câu Lô Châu đều nghe tin kéo đến Hải Vương cung. Dù sao trong tam giới hiện nay, địa vị của yêu tộc hiện giờ chỉ có thể coi là lay lắt. Kể từ sau khi yêu đế Đế Tuấn và Đông Hoàng Thái Nhất, địa vị của yêu tộc trở nên vô cùng lúng túng. Không ít yêu tộc đại năng hoặc có thực lực mạnh mẽ muốn xoay chuyển tình thế, nâng cao địa vị của yêu tộc trong phong thần đại kiếp. Nhưng sau phong thần đại kiếp, không ít yêu tộc đại năng lại bị người ta khống chế, trở thành tọa kỵ dưới trướng tiên Phật. Địa vị của yêu tộc càng thêm nguy ngập. Vì vậy, bọn họ rất cần một người lãnh đạo. Mà yêu sư Côn Bằng tự nhiên trở thành biểu tượng trong lòng yêu tộc thiên hạ. Kể cả thánh nhân nữ oa cũng vậy. Không nói đến việc hiện nay thánh nhân không được dễ dàng ra tay, chỉ nói đến những việc nữ oa đã làm trong Vu Yêu đại kiếp và phong thần đại kiếp cũng đã khiến yêu tộc hiện nay không còn thiện cảm với bà. Xuất thân từ yêu tộc, năm xưa nữ oa được Đế Tuấn, Đông Hoàng Thái Nhất và huynh trưởng Phục Hy giúp đỡ, ở Tử Tiêu cung thành công đoạt được Hồng Mông tử khí, cuối cùng lại tạo ra nhân tộc, chứng đạo thành thánh. Khi yêu tộc gặp nguy cơ diệt vong, nữ oa lại khoanh tay đứng nhìn, trơ mắt nhìn yêu đế Đế Tuấn và Đông Hoàng Thái Nhất. Ngay cả huynh trưởng Phục Hy của bà cũng trong trận chiến cuối cùng bị bà dùng bí pháp chuyển sinh thành nhân tộc thiên hoàng. Đến lúc này, đã có một bộ phận lớn yêu tộc bất mãn với nữ oa. Tuy nhiên, vẫn còn không ít yêu tộc tôn sùng thánh nhân nữ oa. Nhưng đến phong thần đại kiếp, nữ oa nương nương lại lợi dụng yêu tộc để trừng phạt trụ vương Đế Tân. Cuối cùng hại không ít yêu tộc chớt, tàn, lại còn có không ít đại năng bị ép trở thành tọa kỵ của người khác. Việc này càng khiến tín ngưỡng của nữ oa trong lòng yêu tộc giảm xuống đáy vực. Tín ngưỡng yêu tộc trong lòng bọn họ cũng chỉ còn lại yêu sư Côn Bằng, người đã nắm giữ đại quyền của không ít yêu tộc từ thời Vu Yêu. Vì vậy, yêu sư Côn Bằng ra một chiếu lệnh, toàn bộ yêu tộc có mấu mặt ở Bắc Câu Lô Châu đều hướng về Hải Vương cung. 1 năm trôi qua, cả Bắc Câu Lô Châu không lúc nào yên tĩnh. Thỉnh thoảng lại thấy một cơn yêu phong lướt qua trên không, lao nhanh về phía Hải Vương cung Bắc Hải. Trong 1 năm này, Từ Phương cũng không nhàn rỗi. Y lẻn vào thiên đình một chuyến, sau đó trực tiếp chiêu hàng Ngũ Khúc Tinh Quân và 3 vạn thiên binh thiên tướng thần sách doanh. Đúng vậy, đầu tiên Từ Phương lén lút chạy đến thiên đình, mang toàn bộ Ngũ Khúc Tinh Quân và 3 vạn thần sách doanh xuống. Dù sao y cũng oán hận Ngọc Đế, nên việc cũng đi một đám thiên binh thiên tướng của Ngọc Đế không hề có chút gánh nặng tâm lý nào. Thiên binh thiên tướng thần sách doanh từ lâu đã phục tùng Từ Phương. Lúc Từ Phương cùng Tôn Ngộ Không chống lại Như Lai, Ngũ Khúc thậm chí còn dẫn thiên binh thiên tướng thần sách doanh ra tay. Vì vậy, Từ Phương dễ dàng mang những thiên binh thiên tướng này đến Bắc Câu Lô Châu. Lý do y mang theo những binh tướng này cũng là có dự tính. Dù sao tu vi của y tuy đủ để nghiền nát phần lớn yêu tộc ở Bắc Câu Lô Châu, nhưng trước đây y từng tàn sát yêu vương ở đây, nên danh tiếng trong yêu tộc không tốt. Mà y lại không thể trực tiếp dùng vũ lực trấn áp yêu tộc, nếu không nhất định sẽ khơi dậy mâu yêu tộc. Đến lúc đó, kết quả của hai bên chỉ có thể là một bên bị bên kia tiêu diệt, không còn khả năng nào khác. Vì vậy, Từ Phương mang theo đội quân thân tín của mình. Dù sao thần sách doanh cũng từ lâu không muốn ở lại thiên đình nữa, mà Từ Phương cũng đã hứa với bọn họ, sau này nhất định sẽ không thiếu tài nguyên tu luyện cho bọn họ. Để bọn họ xuất hiện ở Bắc Câu Lô Châu, một là để kích thích Ngọc Đế, làm suy yếu thế lực của Ngọc Đế, hai là để kích thích yêu tộc, để yêu tộc thấy, dưới sự lãnh đạo của Từ Phương, thiên binh thiên tướng vốn yếu ớt như C trên cũng có thể trở thành chiến sĩ mạnh mẽ không thua kém bất kỳ yêu tộc nào. Như vậy cũng có thể cho yêu tộc hy vọng lật thân. Dù sao có thống soái như vậy mới có thể cho yêu tộc niềm tin. Ở Hải Vương cung, 3 vạn thiên binh thiên tướng thần sách doanh nghiêm trận. Từ Phương đứng ở phía trước, Ngũ Khúc Tinh Quân đứng bên phải y, yên lặng nhìn yêu tộc đang kéo đến. Những yêu tộc cưỡi yêu phong đến, ban đầu còn cười nói, bàn tán xem Côn Bằng triệu tập bọn họ đến đây là vì lý do gì. Ngẩng đầu lên lại nhìn thấy khuôn mặt đáng sợ khiến bọn họ không thể nào quên. Từ cái gì mà Từ Phương? Trời ơi!
Tên sát thần này sao lại ở đây? Còn có thiên binh thiên tướng phía sau hắn nữa. Hắn sẽ không lại đầu quân cho thiên đình, đến tiêu diệt chúng ta chứ? Không, không đâu. Đây là yêu sư đại nhân triệu tập chúng ta đến. Cũng có thể là yêu sư đại nhân muốn làm chuyện lớn, nên bắt Từ Phương đến tế cờ. Trên không trung, yêu tộc đang kéo đến ào ào dừng lại, kinh ngạc nhìn Từ Phương đang mỉm cười trước Hải Vương cung. Từ Phương, không ngờ ngươi còn dám chủ động đến Bắc Câu Lô Châu. Một yêu vương tu vi thái ất kim tiên đỉnh phong nhảy ra, đứng trên mây, quát lớn, chẳng lẽ ngươi không sợ yêu sư đại nhân lột ra rút gân ngươi, trấn áp Cửu U sao? Có thể thấy, tên yêu vương này run như lá rụng, nói chuyện cũng là mạnh miệng nhưng yếu tim, không hề có chút uy hiếp nào. Tuy nhiên, Từ Phương không để tâm, mà cười nói, chư vị đừng sợ, yêu sư Côn Bằng tiền bối cũng ở đây, chư vị cứ yên tâm. Ta đến đây không phải gây chuyện. Nói rồi, Từ Phương nhường đường. Theo hiệu lệnh, thiên binh thần sách doanh đồng loạt dậm mạnh trường thương xuống đất, quát, mời. Thiên binh thần sách doanh dậm mạnh trường thương xuống đất, khí thế khiến không ít yêu tộc sợ hãi lùi lại vài bước. Ngươi muốn làm gì? Tên yêu vương thái ất kim tiên càng thêm hoảng sợ, bất giác hỏi. Từ Phương, đừng ngông cuồng. Yêu sư đại nhân đâu? Hắc hắc, Côn Bằng tiền bối tự nhiên là ở đây. Từ Phương cười nói, Côn Bằng tiền bối, mau hiện thân gặp mặt đi. Vừa dứt lời, trời đất bỗng tối sầm lại. Một bóng đen che khuất cả bầu trời từ xa bay đến, vỗ cánh bay lượn, đáp xuống đất, hóa thành thân ảnh kiêu ngạo của Côn Bằng. Bái kiến yêu sư đại nhân. Thấy Côn Bằng đến, yêu tộc lần lượt đứng thẳng người, can đảm hơn hẳn, đồng loạt hành lễ với Côn Bằng. Côn Bằng một tiếng, nhưng không nói nhiều, mà nhìn về phía Từ Phương. Từ Phương gật đầu, hiểu ý Côn Bằng là muốn y thể hiện thành ý, nói ra việc hợp tác giữa hai bên. Mà điều hắn muốn chính là thái độ của Từ Phương trước mặt quần yêu. Cung nghênh Côn Bằng tiền bối. Ngay lập tức, Từ Phương chắp tay hành lễ. Thiên binh thiên tướng thần sách doanh đã được Từ Phương dặn dò từ trước, lúc này cũng đồng loạt chắp tay, cung nghênh Côn Bằng tiền bối. Côn Bằng khua tay. Từ Phương lập tức tiến lên, cung kính đứng bên cạnh Côn Bằng, sau đó nhìn về phía quần yêu. Chư vị huynh đệ tỷ muội yêu tộc, ta, Từ Phương, đã đạt được thỏa thuận với Côn Bằng tiền bối, hôm nay sẽ gia nhập yêu tộc. Nói rồi, pháp lực quanh người Từ Phương dâng lên, kim quang tỏa ra, vô tận yêu khí bùng phát. Thân ảnh nhỏ bé của yêu thánh lúc này lại như tỏa ra sức mạnh vô biên, khiến yêu tộc không khỏi trố mắt. Hắn, trên người hắn vậy mà cũng có yêu khí. Từ Phương chẳng lẽ cũng là yêu tộc? Vậy trước đây hắn tại sao lại tàn sát yêu tộc chúng ta? Chẳng lẽ trước đây hắn dựa vào thiên đình nên bất đắc dĩ? Không biết, khó nói. Nghe nói, trước đây khi Từ Phương đại khai sát giới ở Bắc Câu Lô Châu, hình như là vì một đoàn tiên thiên chi khí. Yêu tộc nghị luận ầm ĩ, nhưng vì Côn Bằng ở ngay trước mặt, nỗi sợ hãi Từ Phương trong lòng bọn chúng cũng giảm đi nhiều. Hừ, bất kể lý do là gì, yêu sư đại nhân đã ra lệnh, chúng ta tự nhiên không dám không tuân. Nhưng Từ Phương này phải thể hiện thành ý chứ. Tên yêu vương vừa lên tiếng lại quát lớn. Nếu không, dù vì yêu sư đại nhân, huynh đệ chúng ta cũng không phục. Vị huynh đệ này nói vậy là đại diện cho ý của ngươi hay là ý của chư vị huynh đệ yêu tộc đây? Từ Phương tiến lên một bước, cười nói. Hơn nữa, không biết các ngươi muốn ta thể hiện thành ý như thế nào. Tên yêu vương thấy Từ Phương tiến lên, không nhịn được lùi lại một bước. Dù Côn Bằng ở đây, nhưng dù sao Từ Phương cũng hung danh lừng lẫy, trong lòng hắn vẫn có sự sợ hãi bản năng đối với Từ Phương. Đây đương nhiên là ý của huynh đệ yêu tộc chúng ta. Ngươi muốn gia nhập yêu tộc, chúng ta có thể nể mặt yêu sư đại nhân mà đồng ý, nhưng ít nhất cũng phải đưa ra thành ý khiến chúng ta hài lòng. Tên yêu vương nói, còn thành ý là gì, thì phải xem ngươi có bản lĩnh gì. Hắc hắc, nói hay lắm. Từ Phương vỗ tay cười. Phía sau, Ngũ Khúc Tinh Quân vừa nghe, lập tức bước lên. Là tâm phúc của Từ Phương, Ngũ Khúc Tinh Quân thậm chí còn tưởng lúc này Từ Phương sẽ cho thiên binh thiên tướng thần sách doanh thể hiện một chút, hoặc là lôi kéo quần yêu. Tuy nhiên, Từ Phương lại đưa tay ngăn Ngũ Khúc Tinh Quân lại. Thành ý, ta tự nhiên có. Từ Phương ngăn Ngũ Khúc Tinh Quân lại, cười nói. Nhưng ngay sau đó, xoẹt một tiếng, quỷ sướng xé gió lao ra, xé rách không gian. Tên yêu vương trừng mắt, không thể tin nổi, ôm lấy vết máu trên cổ, đến chết cũng không dám tin Từ Phương lại dám ra tay ở nơi này. Côn Bằng đại nhân còn ở ngay bên cạnh mà, hắn sao dám? Chỉ tiếc hắn không có cơ hội biết tại sao Từ Phương lại có gan làm vậy. Hắn vậy mà lại bem Hỏa Linh Vương, đây là đang khiêu khích yêu tộc chúng ta không người sao? Yên tâm đi, yêu sư đại nhân sẽ không bỏ qua cho hắn. Không nói đến việc yêu tộc kinh hãi lùi lại, ngay cả Ngũ Khúc Tinh Quân và thiên binh thiên tướng thần sách doanh phía sau cũng đều giật mình. Đại nhân, Ngũ Khúc run rẩy tiến lên, run giọng hỏi. Thật lòng mà nói, hắn không sợ chiến đấu, kể cả thiên binh thiên tướng dưới trướng thần sách doanh cũng không sợ chiến đấu. Thậm chí năm xưa nơi luyện binh của thần sách doanh chính là ở Bắc Câu Lô Châu. Chỉ là lúc đó và bây giờ hoàn toàn khác nhau. Bây giờ toàn bộ yêu vương của Bắc Câu Lô Châu đều tập trung ở Hải Vương cung này, hơn nữa còn có yêu sư Côn Bằng. Nếu thật sự đánh nhau, dù chiến lực của thiên binh thiên tướng thần sách doanh đã khác xưa,
cũng tuyệt đối không chống đỡ nổi sự tấn công của toàn bộ yêu tộc. Tuy nhiên, Từ Phương không để ý đến hắn, mà cầm quỷ sướng, nhìn chằm chằm vào quần yêu, cười lạnh, đây chính là thành ý của ta. Thế nào? Các ngươi dám nhận không? Theo ánh mắt y lướt qua, yêu tộc bị y nhìn thấy đều không nhịn được lùi lại. Đường Đường yêu tộc, từng là bá chủ thiên địa, nay lại suy tàn đến mức này. Ta vốn muốn hợp tác cùng có lợi với yêu tộc, vậy mà các ngươi lại hỏi ta về thành ý. Từ Phương cười lạnh nhìn yêu tộc, vung đao chỉ vào thi thể yêu vương dưới đất. Đây chính là thành ý của ta. Ta tin tưởng vào thực lực. Nếu các ngươi muốn thay đổi địa vị của yêu tộc, xưng bá tam giới, ta sẽ liên thủ với các ngươi. Nếu các ngươi chỉ muốn sống lay lắt ở nơi khỉ ho có gáy này, vậy coi như ta đến uổng công. Ta từng một trận tàn sát hàng triệu thiên binh, cũng không ngại tự mình xông pha một lần nữa. Nói xong, Từ Phương quay đầu nhìn về phía Thần Sách Doanh, quát, chúng tướng nghe lệnh. Nếu yêu tộc cam tâm bị vây hãm ở một góc, không còn hùng phong như thời yêu đế Đế Tuấn thống lĩnh, vậy chúng ta cũng đừng ép người quá đáng. Tuân lệnh đại nhân. Thiên binh thiên tướng Thần Sách Doanh đồng thanh hô lớn. Từ Phương gật đầu, nhìn về phía Côn Bằng, chắp tay áy náy nói, Côn Bằng tiền bối, nếu thuộc hạ của yêu tộc đều là những kẻ nhu nhược, lần này coi như ta đến uổng công. Ta xin cáo từ. Côn Bằng không nói gì, mà thở dài, nhìn về phía quần yêu. Chuyện này tự nhiên là Từ Phương và Côn Bằng đã bàn bạc từ trước. Mà yêu tộc thấy ánh mắt có chút thất vọng của Côn Bằng, đều xấu hổ cúi đầu. Xem ra kế khích tướng của Từ Phương không hiệu quả lắm. Côn Bằng thầm thất vọng. Tuy nhiên, đúng lúc này, một giọng nói có chút sợ hãi bỗng vang lên từ trong đám yêu tộc. Ta không muốn bị thiên đình áp bức nữa. Ta nguyện ý gia nhập. Từ Phương lập tức quay đầu nhìn về phía đám yêu tộc. Một tiểu yêu vương cảnh giới chân tiên, một mồi lửa có thể đốt cháy cả cánh đồng. Theo tiểu yêu vương cảnh giới chân tiên lên tiếng, các yêu vương khác dường như cũng bị lây nhiễm, dưới ánh mắt vốn thất vọng nay lại trở nên kinh hỉ của Côn Bằng, lần lượt lên tiếng, ta cũng nguyện ý gia nhập. Còn ta nữa, ta cũng gia nhập. Tính cả ta nữa. Nhìn vô số yêu tộc phẫn nộ, Từ Phương và Côn Bằng âm thầm nhìn nhau cười. Yêu tộc vẫn còn huyết tính. Tốt. Từ Phương vung tay hô lớn, sau đó nhìn chằm chằm vào yêu tộc đông nghìn nghịt, lạnh giọng quát, nếu chư vị đã có hùng tâm này, ta sẽ cùng chư vị làm náo loạn một phen, để thiên đình cao cao tại thượng kia thấy, chúng ta không phải là thứ bọn chúng có thể tùy ý khi nhục. Bem, bem, bem. Phía sau, Thần Sách Doanh đúng lúc hô lớn, khiến cảm xúc của yêu tộc càng thêm cao, mặt đỏ bừng, vung tay hô hào. Từ Phương hài lòng nhìn quần yêu, sau đó ra hiệu cho mọi người im lặng. Nếu mọi người vẫn còn hùng tâm, ta và Côn Bằng tiền bối sau khi thương nghị, quyết định thành lập yêu đình. Nói xong, Từ Phương quay người chắp tay với Côn Bằng, yêu tộc quần tình, kính xin Côn Bằng tiền bối đảm nhiệm yêu đình chi chủ. Yêu đế, yêu đế, yêu đế, yêu đế. Yêu tộc đồng loạt hô vang. Côn Bằng cũng kích động không thôi. Tuy những năm nay yêu tộc đã tôn hắn làm chủ, nhưng lại thiếu một danh phận. Giờ tuy thế lực dưới trướng không thay đổi, nhưng chỉ riêng danh hiệu yêu đế đã khiến Côn Bằng kích động hơn danh hiệu yêu sư rất nhiều. Ha ha ha, tốt, nếu yêu tộc đã nhiệt tình như vậy, ta xin nhận. Côn Bằng cười lớn, khiến yêu tộc càng thêm kích động. Mà Từ Phương nhìn bộ dạng của Côn Bằng, trong lòng lại thầm mắng, tên này coi trọng hư danh thật đấy. Tuy nhiên, đối với Từ Phương mà nói, đây cũng là chuyện tốt. Có câu cây to đón gió, y không muốn làm chim đầu đàn. Nếu Côn Bằng muốn làm chim đầu đàn như vậy, thì cứ để Côn Bằng đối mặt với áp lực từ thiên đình và Phật đạo, y ở phía sau âm thầm hưởng lợi chẳng phải tốt hơn sao? Mục đích của y từ đầu đến cuối đều rất đơn giản, đó là lật đổ thiên đình và Phật môn. Còn việc y có thể thống lĩnh yêu tộc hay không, y không quan tâm. Từ Phương này có nhiều hiểu lầm với Vu tộc và yêu tộc. Trước đây việc luyện binh ở Bắc Câu Lô Châu là do Ngọc Đế Thiên Đình sai khiến. Sau đó truy sát Ngưu Ma Vương cũng là vì Ngưu Ma Vương tự ý đánh cắp tiên thiên chi khí của huynh đệ kết nghĩa Tôn Ngộ Không. Từ Phương vì huynh đệ kết nghĩa mà không tiếc vạn dặm truy sát, thậm chí đặt mình vào hiểm cảnh. Hành động này đối với Vu tộc và yêu tộc là một sự hiểu lầm, nhưng đối với huynh đệ của y lại là một nghĩa khí. Côn Bằng đã đạt được thứ mình muốn, giọng nói cũng trở nên mạnh mẽ. Yêu tộc chúng ta coi trọng nhất chính là nghĩa khí này. Nay hiểu lầm giữa Từ Phương và yêu tộc đã được hóa giải, ta liền chiêu Từ Phương làm quân sư. Từ Phương đã giúp Côn Bằng ngồi vững vàng trên danh hiệu yêu đế của yêu tộc, nên Côn Bằng tự nhiên cũng lập tức báo đáp lại. Hóa ra trước đây Từ Phương là do Ngọc Đế sai khiến. Hai, đều tại Ngưu Ma Vương kia, tự dưng lại đi chọc giận huynh đệ của Từ Phương làm gì? Ta còn nghe nói, lúc đó huynh đệ của Từ Phương chống lại thiên đình, kết quả bị Ngưu Ma Vương đánh lén, cướp đi tiên thiên chi khí, mới khiến Từ Phương truy sát. Nói như vậy, chẳng phải là Ngưu Ma Vương đã liên lụy đến yêu tộc chúng ta sao? Nhiều yêu vương như vậy, ai nói không phải chứ? Trong yêu tộc, lời của Côn Bằng giờ đã tương đương với thánh chỉ. Yêu tộc nghe Côn Bằng giải thích, lập tức liền tự mình biện minh cho Từ Phương trong lòng. Mà Từ Phương nhìn cảnh tượng trước mắt, cũng có chút cảm ngộ. Thiên ý như đao, lòng người khó đoán, chỉ khi lợi ích bản thân bị xâm phạm mới rối loạn. Quân sư, quân sư,
Phải nói là ảnh hưởng của Côn Bằng trong lòng yêu tộc hiện nay thật sự không nhỏ. Hắn vừa mở miệng, phong Từ Phương làm quân sư yêu tộc, rất nhanh đã khiến toàn bộ yêu tộc hùa theo. Mà Từ Phương đứng bên cạnh Côn Bằng, ra hiệu cho mọi người im lặng, sau đó nói, nếu Côn Bằng tiền bối đã coi trọng ta xin nhận chức quân sư yêu tộc. Tuy nhiên, có lời nói trước, yêu tộc nếu muốn đoàn kết thành một khối, thì mọi việc phải nghe theo điều động. Nói rồi, Từ Phương chỉ vào thiên binh thiên tướng thần sách doanh, mọi người cũng thấy rồi, đây chính là binh tướng ta, Từ Phương, huấn luyện giả. Tu vi của bọn họ rất ít người cao hơn các ngươi, nhưng nếu thật sự đánh nhau, cùng số lượng, ta dám nói bọn họ vô địch tam giới. Bem, vừa dứt lời, thiên binh thiên tướng thần sách doanh được hiệu lệnh đồng loạt giơ trường thương lên, hô lớn, sát khí ngút trời. Thật sự lợi hại như vậy sao? Một yêu vương đầu hổ mình người lớn tiếng nói. Quân sư, Hồ lão tam, không phải nghi ngờ ngươi, nhưng những thiên binh này, tu vi cao nhất cũng chưa đến Thái Ất Kim Tiên, bọn họ thật sự có thể đánh sao? Hừ, Hồ huynh đệ nếu không tin, chúng ta có thể thử xem. Nói rồi, Từ Phương dừng lại một chút, tiếp tục nói, tuy nhiên, có một điểm ngươi nói sai rồi. Bọn họ không còn là thiên binh, mà là nghĩa quân của chúng ta. Hồ lão tam nghe Từ Phương nói vậy, lập tức nhìn về phía Côn Bằng. Côn Bằng tự nhiên hiểu ý bọn họ, nhưng bây giờ chính là lúc Từ Phương cần lập uy trong yêu tộc, hắn cũng gật đầu, mọi việc nghe theo ý quân sư. Ý quân sư chính là ý của ta, đã quyết định liên thủ với Từ Phương, hơn nữa Từ Phương lại giúp hắn đạt được danh hiệu yêu đế, Côn Bằng tự nhiên cũng sẽ không giấu giếm. Hồ lão tam được Côn Bằng cho phép, lập tức cười lớn, nếu quân sư và yêu đế đại nhân đã cho phép, vậy Hồ lão tam xin thử xem. Nói xong, Hồ lão tam quay đầu bắt đầu chọn yêu tộc tham chiến. Chỉ là những người nguyện ý gia nhập cùng Hồ lão tam cũng không có cao thủ nào đặc biệt mạnh. Phải nói là trong yêu tộc, cao thủ đạt đến Đại La Kim Tiên cũng có vài người, nhưng những Đại La Kim Tiên này đa phần đều ẩn cư trong núi sâu hang đá, thậm chí ở 3 bộ châu còn lại cũng có không ít. Đại La Kim Tiên ở Bắc Câu Lô Châu chỉ đếm trên đầu ngón tay. Mà những Đại La Kim Tiên này tự trọng thân phận, tự nhiên cũng không thể tự mình xuống sân chơi với kẻ yếu. Cuối cùng, Hồ lão tam chọn ra 3 vạn người, đa phần là Kim Tiên, một phần nhỏ là Thái Ất Kim Tiên, cùng 3 vạn thiên binh thiên tướng thần sách doanh bày trận đối đầu. Đương nhiên, nói là bày trận đối đầu thì hơi quá lời. Nói chính xác là thần sách doanh huấn luyện có tố, lập tức bày trận, giang thiên la địa võng. Còn 3 vạn yêu tộc kia thì tự cho mình tu vi tương đối cao hơn, không coi trọng thiên binh thiên tướng này. Chiến hỏa sắp bùng nổ. Ở giao trì thiên đình, Ngọc Đế đột nhiên đứng dậy, trừng mắt nhìn Thái Bạch Kim Tinh đang cười khổ run rẩy trước mặt, vẻ mặt như muốn ăn thịt người. Ngươi nói gì? Thần sách doanh bị Từ Phương mang đi rồi. Vâng, bệ hạ. Thái Bạch Kim Tinh đối mặt với vẻ mặt này của Ngọc Đế, đành phải nói, Từ Phương đến thiên đình, không kinh động bất kỳ ai, trực tiếp đến nơi đóng quân của thần sách doanh bên bờ thiên hà, mang theo 3 vạn thiên binh thiên tướng thần sách doanh, cả áo giáp trang bị đều mang đi hết. Theo Thuận Phong Nhĩ, Thiên Lý Nhãn bẩm báo, bọn họ hiện đang ở Bắc Câu Lô Châu. Phản rồi, phản rồi. Ngọc Đế thở hổn hển, tức giận đi đi lại. Thủ tướng Nam Thiên Môn làm gì? Thiên Hà Thủy Quân làm gì? Chuyện lớn như vậy, tại sao bây giờ mới bẩm báo? Thủ tướng Nam Thiên Môn làm gì? Thiên Hà Thủy Quân làm gì? Chuyện lớn như vậy, tại sao bây giờ mới bẩm báo? Ngọc Đế trừng mắt, đi đi lại trong giao trì, vẻ mặt như muốn ăn thịt người. Đối với hắn mà nói, 3 vạn thần sách doanh này thuộc đội quân tinh nhuệ trong tất cả thiên binh thiên tướng của thiên đình, ngay cả hắn cũng không dễ dàng động đến. Vậy mà giờ lại bị Từ Phương trực tiếp cũng đi hết. Mà thủ tướng Nam Thiên Môn và Thiên Hà Thủy Quân đóng quân ngay cạnh thần sách doanh lại không hề có phản ứng gì. Nếu không phải Thái Bạch Kim Tinh đến bẩm báo, hắn, đường Ngọc Đế, còn bị. Bệ hạ, Từ Phương mang theo thiên binh thiên tướng thần sách doanh trực tiếp đi đến Bắc Thiên Môn bên phía Tử Vi Đế Quân, không bị ngăn cản. Thái Bạch Kim Tinh cẩn thận nhìn Ngọc Đế, nói tiếp, còn Thiên Hà Thủy Quân bên kia không có quân lệnh, không dám hành động. Không có quân lệnh, Thiên Bồng làm gì? Ngọc Đế biết, thủ tướng Bắc Thiên Môn do Tử Vi Đế Quân quản, mà Tử Vi Đế Quân thì chỉ mong thiên đình xảy ra chuyện lớn, nên chuyện này tự nhiên sẽ không bẩm báo. Cơn giận của hắn chỉ có thể trút lên đầu Thiên Bồng Nguyên Soái, thống lĩnh Thiên Hà Thủy Quân. Lúc đó Thiên Bồng Nguyên Soái không ở Thiên Hà, hắn đến Nguyệt Cung. Đến nước này, Thái Bạch Kim Tinh không dám giấu giếm nữa. Hơn nữa chuyện mờ ám giữa Thiên Bồng và Nguyệt Cung, Ngọc Đế cũng không phải không biết. Thực tế, năm xưa muội muội của Ngọc Đế là Giao Cơ Tư Thông hạ phàm, kết hợp với Dương Thiên Hữu, sinh ra 3 huynh muội Dương Tiễn. Sau chuyện này, Ngọc Đế đã suy nghĩ lại xem thiên điều có hợp lý hay không. Cũng chính vì chuyện này, Ngọc Đế đối với việc nữ tiên thiên đình Tư Thông cũng là mắt nhắm mắt mở. Chỉ cần không làm ầm ĩ đến mức ai cũng biết, hắn cũng sẽ không can thiệp. Việc Thiên Bồng Nguyên Soái Tư Thông với Nghê Thường tiên tử ở Nguyệt Cung, hắn tự nhiên biết, nhưng không ai tố cáo, Ngọc Đế lại cần Thiên Bồng trấn giữ thiên hà, nên vẫn chưa vạch trần. Chỉ không ngờ, vào thời khắc mấu chốt này, Thiên Bồng lại chạy đến Nguyệt Cung tư hội với Nghê Thường tiên tử. Theo nguyên tắc Tây Du Ký, Thái Âm tinh quân ở Nguyệt Cung, tức Nguyệt Cung công chúa, tất cả tiên nữ dưới trướng đều gọi là Hằng Nga,
cũng gọi là Đạt Nga. Người Thiên Đình tôn kính Thái Âm Tinh Quân, nên khi xưng hô cũng chỉ gọi Thái Âm Tinh Quân là Hằng Nga, tức Nguyệt Cung công chúa xuất hiện ở phần trước. Còn các tiên nữ khác trong Nguyệt Cung đều có danh hiệu riêng, nhưng cũng có thể gọi là Hằng Nga. Mà trong nguyên tắc, Thiên Bồng Nguyên Soái tư thông với người tên là Nghê Thường tiên tử. Đúng vậy, là tư thông, không phải trêu ghẹo, là quan hệ lưỡng tình tương duyệt. Tốt, lui ra hết đi. Hắn không phải thích tình ái phàm tục sao? Lập tức truyền chỉ, đày Thiên Bồng xuống trần gian. Ngọc Đế tức giận quát: "Chấm để hắn nếm thử mùi vị của tình ái phàm tục." Một đạo thánh chỉ truyền ra, cả thiên đình chấn động. Thực tế, trong các vị tiên thần ở thiên đình, người động tình không phải là ít. Nhưng mọi người đều mắt nhắm mắt mở, dù sao cũng có chuyện muội muội của Ngọc Đế là giao cơ tư thông hạ phàm trước đó, ai cũng không muốn vạch trần chuyện này để rước họa vào thân. Vậy mà Thiên Bồng này rốt cuộc đã đắc tội gì với Ngọc Đế, lại khiến Ngọc Đế tự mình hạ chỉ đày Thiên Bồng xuống trần gian. Rất nhanh, chuyện 3 vạn thiên binh thiên tướng thần sách doanh bị Từ Phương lừa xuống trần gian dần dần lan truyền ra. Mọi người cũng biết tại sao Ngọc Đế lại tức giận như vậy, muốn đày Thiên Bồng Nguyên Soái xuống trần gian. Từ Phương này thật sự biết cách đâm dao vào Ngọc Đế. Không ít thần tiên nghị luận. Điều khiến bọn họ càng thêm chấn động chính là Từ Phương ở Bắc Câu Lô Châu. Sau khi Từ Phương thống nhất yêu tộc, 3 vạn thiên binh thiên tướng đối đầu với 3 vạn yêu tộc, vậy mà lại đánh cho yêu tộc đại bại. Phải biết rằng thực lực tổng thể của 3 vạn yêu tộc này mạnh hơn thần sách doanh rất nhiều. Tu vi thấp nhất cũng là chân tiên, thậm chí còn có không ít cao thủ cảnh giới Thái Ất Kim Tiên. Ngược lại, thần sách doanh thì sao? Tu vi cao nhất cũng chỉ là Ngũ Khúc Tinh Quân, là Thái Ất Kim Tiên trung kỳ. Trừ Ngũ Khúc Tinh Quân ra, trong thần sách doanh chỉ có vài Thái Ất Kim Tiên, mà tu vi thấp nhất trong thần sách doanh là Thiên Tiên. Chênh lệch thực lực lớn như vậy, yêu tộc vậy mà lại đại bại. Lần này, trong yêu tộc không còn ai dám dị nghị gì về phương pháp luyện binh của Từ Phương nữa. Dù sao sự thật đã bày ra trước mắt, cũng nhờ sự kiện này, uy vọng của Từ Phương trong yêu tộc tăng vọt. Côn Bằng chỉ quan tâm đến hư danh, không quan tâm đến sự phát triển của yêu tộc, toàn bộ quyền lực đều giao cho Từ Phương. Từ Phương cũng không khiến Côn Bằng thất vọng. Vừa thống nhất thế lực yêu tộc, Từ Phương lập tức triển khai phương pháp luyện binh độc đáo của mình. 30 vạn đại quân yêu tộc tập kết, tu vi thấp nhất cũng là Thiên Tiên, do thần sách doanh dẫn đầu, mạnh mẽ tấn công Đông Thắng Thần Châu. Trong khoảng thời gian ngắn, các đạo tràng của đạo môn và Phật môn ở Đông Thắng Thần Châu lần lượt thất thủ, khiến Phật đạo hai bên chấn động. Thiên đình cũng rối ren. 30 vạn yêu tộc xuất hiện ở Đông Thắng Thần Châu, hơn nữa những yêu tộc này tiến thoái có trật tự, khiến thiên đình đau đầu. Thêm vào đó, Phật đạo hai bên đều không muốn tự mình ra tay, liền dồn hết áp lực lên đầu Ngọc Đế. Dù sao duy trì hòa bình ổn định của tam giới là trách nhiệm của Ngọc Đế. Phật đạo hai bên tuy có tổn thất, nhưng bọn họ càng hiểu rõ hơn, nếu bọn họ phái người ra tay, nhất định cũng sẽ có tổn thất. Một khi khai chiến với yêu tộc, sẽ không để đối phương ngư ông đắc lợi. Vì vậy, áp lực đều đổ lên đầu Ngọc Đế. Tâm trạng Ngọc Đế gần đây rất tệ. Phật đạo hai bên còn chưa giải quyết xong, lại nhảy ra Từ Phương cũng mất thần sách doanh. Chưa hết, Từ Phương lại dẫn theo 30 vạn đại quân yêu tộc tấn công Đông Thắng Thần Châu. Tuy dưới sự chỉ huy của Từ Phương, yêu tộc không hề xâm phạm thành trì của nhân tộc, nhưng những đạo tràng của Phật đạo và môn phái nhân tộc trong núi sâu rừng già thì liên tiếp gặp nạn. Ngọc Đế chịu áp lực như núi, bất đắc dĩ cũng chỉ có thể điều động nhân mã xuống trần gian hàng yêu phục ma. Chỉ tiếc, trong tứ ngự, trừ Hậu Thổ nương nương vẫn luôn ở địa phủ, không hỏi thế sự, 3 vị còn lại đều đang oán hận Ngọc Đế. Hơn nữa, đối tượng hàng yêu phục ma lại là Từ Phương, người từng một trận tàn sát hàng triệu thiên binh. Lần này, tam ngự ai cũng không muốn phái binh xuống trần gian. Ngọc Đế bất lực, chỉ có thể hạ thánh chỉ điều binh, điều động Nhị Lang Thần ở quán Giang Khẩu ra tay hàng yêu. Ở quán Giang Khẩu, Dương Tiễn không thèm nhìn thánh chỉ điều binh của Ngọc Đế, ném cho Hạo Thiên Khuyển bên cạnh, chất liệu thánh chỉ này không tệ, thưởng cho ngươi, giữ ổ chó của ngươi đi. Gâu. Hạo Thiên Khuyển kêu một tiếng, lăn lộn tại chỗ, biến thành hình người, nịnh nọt nói với Dương Tiễn, Tam Thánh Mẫu, chuyện này không thể trách ta. Lúc đó là chủ nhân bảo ta đến, những lời ta nói đều là chủ nhân bảo ta nói. Tam muội, Dương Tiễn nói, đừng trách Hạo Thiên Khuyển. Lúc đó là ta dặn dò hắn đến Hoa Sơn, dặn dò muội không được rời khỏi Hoa Sơn. Lúc đó Hạo Thiên Khuyển nói ta một khi rời khỏi Hoa Sơn, Từ công tử nhất định sẽ gặp nạn. Hỏi hắn rốt cuộc là chuyện gì, hắn cũng không nói rõ. Nhị ca, huynh nói cho ta biết, Từ công tử rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Dương Thiền cũng không hỏi gì khác nữa, nắm chặt lấy tay áo Dương Tiễn, lo lắng hỏi thăm tin tức của Từ Phương. Năm xưa sau khi Dương Tiễn lên thiên đình, Dương Thiền liền trở về Hoa Sơn chờ tin tức. Nhưng không đợi được Dương Tiễn, lại đợi được Hạo Thiên Khuyển. Hạo Thiên Khuyển nói với Dương Thiền tuyệt đối không được rời khỏi Hoa Sơn, nếu không Từ Phương sẽ gặp tai kiếp. Dương Thiền vốn rất tin tưởng Dương Tiễn, tự nhiên không muốn Từ Phương gặp nạn. Hoàn thành dịch, không thêm thắt nội dung, liền cứ ở lại Hoa Sơn, chưa từng bước chân ra ngoài. Chính vì vậy mà Dương Tiễn không hề hay biết chuyện Từ Phương đại náo thiên cung, thậm chí còn phản xuống hạ giới. Lúc trước, Dương Tiễn cũng thực sự chưa nghĩ ra cách nào để giải thích chuyện này với Dương Xoa, nên cứ lần lữa mãi.
Giờ đây, nhận được thánh chỉ của Ngọc Đế, nàng hiểu đã đến lúc phải cho Dương Xoa biết. Nàng luôn rõ ràng tình cảm của Dương Xoa dành cho Từ Phương, nhưng lại không mấy lạc quan về mối quan hệ này. Từ Phương rõ ràng đã bị cuốn vào một ván cờ, tương lai khó mà đoán định. Nếu người như vậy trở thành em rể mình, chẳng phải ngày nào nàng cũng phải nơm nớp lo sợ cho an nguy của em gái sao? Đến khi Từ Phương phản xuống hạ giới, Dương Tiễn càng lo lắng cho em gái, nhất thời nóng nảy liền đi theo Từ Phương. Giờ đây, Từ Phương đã gây dựng được thế lực riêng, Dương Tiễn mới quyết định nói chuyện này với Dương Xoa, vì nàng đã có cách thuyết phục muội muội. Năm xưa, trận chiến Từ Phương đại náo thiên cung, chém bem hàng triệu thiên binh. Dương Tiễn kể lại toàn bộ những việc Từ Phương làm trong những năm qua cho Dương Xoa nghe, rồi nói, giờ hắn đã thống nhất Bắc Câu Lô Châu, tập hợp vô số yêu tộc, tấn công Đông Thắng Thần Châu. Từ sư huynh, lại phản thiên đình sao? Dương Xoa ngơ ngác. Dương Tiễn thở dài, tam muội, tình cảm của muội dành cho Từ Phương, ta không phải không nhìn ra. Mấy năm trước, ta lo muội làm chuyện dại dột nên mới không nói chuyện này cho muội biết. Nếu không, một khi muội bị thiên đình khống chế, Từ Phương sẽ càng thêm bất lợi. Giờ đây, Từ Phương đã hoàn toàn sa vào ma đạo, nếu muội vẫn còn thích hắn, thì phải gánh chịu hậu quả. Giọng Dương Tiễn trở nên lạnh lùng, và hậu quả đó chính là muội cũng sẽ sa vào ma đạo. Ta. Dương Xoa lắp bắp, không nói nên lời. Lúc này, trong lòng nàng rối bời. Lời nói của Dương Tiễn quá đỗi chấn động, khiến nàng nhất thời không thể nào tiêu hóa nổi. Đừng vội, nếu muội đã quyết định, có thể nói với ta bất cứ lúc nào. Dương Tiễn chậm rãi nói, giọng kiên định, bất kể muội quyết định thế nào, ta cũng sẽ giúp muội. Năm xưa, Giao Cơ tự ý xuống trần gian kết duyên với Dương Quân, sinh hạ 2 trai 1 gái. Sau đó, Ngọc Đế nổi giận, phái binh bắt Giao Cơ, lại ngộ sát trưởng nam Dương Giao. Tiếp đó, Dương Thiên Hữu cũng chết trong tay thiên đình, còn Giao Cơ bị trấn áp dưới núi Đào Sơn. Tuy sau này Ngọc Đế thương em gái mình, sau khi Dương Tiễn bổ núi Đào Sơn liền nhân cơ hội thả Giao Cơ, nhưng Giao Cơ vì cái chết của Dương Thiên Hữu mà mất hết sinh khí, chỉ một mình ở thiên cung, không bao giờ lộ diện. Có thể nói, ngoài người mẹ đang ở trong lãnh cung trên thiên đình, người thân nhất của Dương Tiễn chính là muội muội Dương Xoa. Vì Dương Xoa, Dương Tiễn có thể làm bất cứ điều gì. Đa tạ nhị ca, ta hiểu, ta đều hiểu. Dương Xoa hít sâu một hơi, nhìn về phía đông. Dương Tiễn và Hạo Thiên Khuyển cũng không quấy rầy Dương Xoa, mà nhận lấy giỏ lê trên tay nàng, sải bước đi vào Tuyết Ấn Cung. Trước khi Dương Xoa đưa ra quyết định, Dương Tiễn sẽ ở lại Tuyết Ấn Cung, không đi đâu cả. Chiến hỏa lan rộng khắp Đông Thắng Thần Châu, thần sách doanh dưới trướng Từ Phương dẫn theo 30 vạn yêu tộc tấn công ồ ạt. Trong khoảng thời gian ngắn, đạo tràng của Phật đạo hai bên ở Đông Thắng Thần Châu tổn thất vô số, chịu không ít áp lực. Ngọc Đế, trong tình huống điều động Dương Tiễn không thành, chỉ còn cách phái người đến Tây Phương, hy vọng Như Lai có thể phái người giúp đỡ trấn áp. Chỉ tiếc là Như Lai lại thẳng thừng từ chối. Xét cho cùng, toàn bộ Đông Thắng Thần Châu không phải là đạo tràng của Phật môn, ông ta không muốn Phật môn ra mặt tranh đấu với Từ Phương, để đạo môn ngồi mát ăn bát vàng. Nói cho cùng, tuy Từ Phương đã tập hợp được vô số yêu tộc, nhưng vẫn chưa được Phật môn để vào mắt. Trong lòng Phật môn, đạo môn mới là kẻ địch hàng đầu. Ngược lại, đạo môn thấy Phật môn không xuất binh, tự nhiên càng không phái người đến. Phật đạo hai bên giằng co, lại tạo điều kiện cho Từ Phương. Như vũ bão, Từ Phương nhanh chóng chiếm lĩnh Đông Thắng Thần Châu. Trong chốc lát, khắp Đông Thắng Thần Châu yêu khí ngập trời, yêu ma hoành hành. Tuy Từ Phương nghiêm lệnh yêu tộc không được làm hại dân lành, nhưng cũng không ngăn được nỗi sợ hãi của người dân. Có thể nói, hiện nay ở Đông Thắng Thần Châu, lòng người hoang mang. Tại Linh Sơn, Như Lai quan sát mọi việc trong tam giới. Từ Phương gây náo loạn Đông Thắng Thần Châu, yêu khí ngập trời, tự nhiên không thể qua mắt được Phật nhãn của Như Lai. Vị chiến ma thần tướng năm xưa, nay lại hóa thân thành yêu ma chiếm cứ Đông Thắng Thần Châu. Chẳng lẽ chúng ta vẫn cứ giằng co với đạo môn, không ra tay can thiệp sao? Quan Âm Bồ Tát hỏi. Phật pháp đồng độ sắp bắt đầu, không cần nhúng tay vào chuyện khác. Như Lai nói, việc Tây Du mà ta đã giao phó cho ngươi, ngươi đã sắp xếp xong chưa? Mọi việc đã sắp xếp ổn thỏa. Sau Vu Lan Bồn hội, có thể cho Kim Thiền Tử xuống trần gian đầu thai, việc Phật pháp đồng độ cũng có thể tiến hành. Nói đến đây, Quan Âm trầm ngâm một lát, rồi lại hỏi, Phật tổ, Phật môn Vu Lan Bồn hội sẽ mời chư thiên tiên Phật, vậy còn Từ Phương? Ý của bà rất rõ ràng, Phật môn Vu Lan Bồn hội sẽ mời các nhân vật lớn trong tam giới, nhưng Từ Phương từng đắc tội với Phật môn, nay lại sa vào ma đạo, có nên mời hắn hay không? Hoặc nói, cho dù có mời, Từ Phương có dám đến hay không? Phái người đưa thiếp mời đến. Như Lai không chút do dự. Đây là đạo nghĩa của Phật môn. Hắn muốn đến thì đến, không muốn đến cũng không cần ép buộc. Vu Lan Bồn hội của Phật môn được tổ chức 300 năm một lần, là ngày quan trọng nhất của Phật môn. Những người được mời đều là những vị thần tiên, Phật, lão nổi tiếng trong tam giới, cùng các bậc thầy của đạo môn. Năm xưa, khi Từ Phương chưa phản thiên đình, với thân phận chiến ma thần tướng nhất phẩm đã có tư cách tham gia Vu Lan Bồn hội. Chỉ là lúc đó, Từ Phương không hứng thú với chuyện này, liền bỏ qua thiếp mời của Phật môn. Chỉ là giờ đây, không ngờ sau khi mình phản thiên đình,
Phật môn vẫn gửi thiếp mời cho mình. Thú vị thật. Nếu ta đoán không nhầm, Vu Lan Bồn hội lần này hẳn là Vu Lan Bồn hội cuối cùng trước khi kế hoạch Tây Du của Phật môn bắt đầu. Từ Phương nhìn thiếp mời mạ vàng, ánh mắt lóe lên vẻ suy tư. Nếu hắn nhớ không nhầm, trên đường Tây Du, thầy trò Đường Tăng đi qua Vạn Thọ Sơn Ngũ Trang quán, chủ nhân của Ngũ Trang quán là Trấn Nguyên Tử đã từng dùng 2 quả nhân sâm để thiết đãi Đường Tăng. Mà lý do thiết đãi Đường Tăng là vì Kim Thiền Tử từng có ân nghĩa dâng trà cho Trấn Nguyên Tử trong Vu Lan Bồn hội. Đi nói với nhà sư đưa thiếp mời bên ngoài, ta sẽ đến đúng giờ. Từ Phương ném thiếp mời sang một bên, phân phó Tiểu Yêu phía trước. Tiểu Yêu gật đầu, lập tức lui ra. Trong đại điện, chỉ còn lại Từ Phương, Ngũ Khúc Tinh Quân và Côn Bằng cùng các đại yêu khác. Quân sư, ngài thật sự muốn tham gia Vu Lan Bồn hội của Phật môn sao? Ngũ Khúc Tinh Quân cau mày, với ân oán giữa quân sư và Phật môn. Từ Phương xua tay, Vu Lan Bồn hội là nơi Phật môn mời tam giới đến nghe kinh nghiệm Phật, chắc chắn sẽ không âm thầm hãm hại ta. Mà ta cũng có việc phải đến Linh Sơn một chuyến. Hơn nữa, Yêu Đế tiền bối cũng đã nhận được thiếp mời, chuyến này nhất định sẽ không có chuyện gì. Lý do Từ Phương quyết định đến Phật môn, thứ nhất, đúng như hắn nói, muốn nhân cơ hội làm quen với một số đại năng yêu tộc trong Phật môn, xem có thể lôi kéo được hay không. Thứ hai, khi hắn nhận được thiếp mời, hệ thống đã kích hoạt nhiệm vụ điểm danh. Điểm danh tại Linh Sơn có thể nhận được cấm chế chi pháp. Theo Từ Phương được biết, tọa kỵ dưới trướng các vị tăng nhân trong Phật môn đa phần đều là đại năng yêu tộc, mà những đại năng này đều bị Phật môn hạ cấm chế. Nếu hắn có thể lôi kéo những yêu tộc này, giải trừ cấm chế, đến lúc đó, thực lực của yêu tộc nhất định sẽ tăng lên đáng kể. Ha ha ha, đúng vậy. Ngũ Khúc, ngươi quá lo lắng rồi. Côn Bằng cười lớn. Vu Lan Bồn hội này ta đã tham gia không biết bao nhiêu lần. Cho dù có ân oán lớn đến đâu với Phật môn cũng sẽ không ra tay tàn độc. Không chỉ vậy, Phật môn còn cố gắng bảo vệ an toàn cho những người tham gia, nếu không thì Phật môn còn mặt mũi nào nữa. Ngũ Khúc Tinh Quân trầm ngâm một lát rồi mới từ từ lui xuống. Vậy lúc đó ta sẽ đi cùng quân sư. Không cần. Từ Phương lắc đầu. Lần này, ta và Yêu Đế tiền bối cùng đi là được. Hiện tại, tuy chúng ta đã chiếm được Đông Thắng Thần Châu, nhưng phải để người lại quản lý yêu tộc. Những yêu vương này e rằng không áp chế được tướng sĩ Thần Sách Doanh. Ngươi ở lại đây là được. Được rồi. Ngũ Khúc Tinh Quân gật đầu. Côn Bằng nói, Từ lão đệ, tính ra thời gian, còn vài chục năm nữa Vu Lan Bồn hội mới bắt đầu. Khoảng thời gian này, chúng ta có cần tiếp tục tấn công các châu khác không? Tạm thời không cần. Từ Phương lắc đầu. Chúng ta chiếm được Đông Thắng Thần Châu là lợi dụng mâu thuẫn giữa Phật đạo. Nếu tiếp tục tham lam, e rằng sẽ bị Phật đạo hai bên phản vệ. Tổng thể thực lực của chúng ta hoàn toàn không bằng bất kỳ bên nào trong Phật đạo. Hiện tại, củng cố thực lực, giữ vững địa bàn của chúng ta mới là chính đạo. Được, mọi việc nghe theo ngươi. Côn Bằng gật đầu. Nếu vậy, ta đi bế quan. Đến lúc tham gia Vu Lan Bồn hội, ngươi gọi ta xuất quan. Tiền bối cứ tự nhiên. Không nói đến việc Côn Bằng cần bế quan, bản thân Từ Phương cũng muốn nhân cơ hội này bế quan, chỉnh đốn lại thực lực tổng thể của mình. Hiện tại, thuộc tính của hắn đã vượt trội, ngoại trừ tu vi tạm thời chưa tăng lên, nếu chỉ xét riêng về thuộc tính, hắn cũng không khác mấy so với các vị chuẩn thánh bình thường. Tuy nhiên, theo những năm chinh chiến, hắn cũng dần dần phát hiện ra điểm yếu của bản thân. Tu vi cảnh giới, pháp bảo thần thông, hắn đều không thiếu, nhưng theo tu vi đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, hắn lại dần dần phát hiện ra, khi giao tiếp với thiên địa, hắn thiếu một loại lực lượng. Hiện tại, tu vi của hắn đã đạt đến Đại La Kim Tiên trung kỳ, nhưng lại giống như lâu đài trên cát. Nếu muốn tiến thêm một bước, hắn vẫn cần một loại pháp tắc. Trong tam giới, có 3.000 đại thần thông, vô số tiểu thần thông. Ví dụ như 36 thiên cang, 72 địa sát là 108 loại đại thần thông trong đó. Mà trên 3.000 thần thông, còn có 10 loại pháp tắc thiên địa mạnh mẽ nhất. So sánh hai bên, uy lực của pháp tắc và thần thông kỳ thực không khác nhau mấy, nhưng khác biệt nằm ở chỗ tiêu hao. Thần thông giống như sử dụng pháp lực của bản thân, còn pháp tắc lại là điều động lực lượng của thiên địa. Sự khác biệt giữa nội và ngoại, nếu một cường giả Đại La Kim Tiên có thể thi triển một lần lực lượng pháp tắc, thì lượng tiêu hao khi thi triển lực lượng pháp tắc đủ để thi triển hàng chục lần đại thần thông. Trước đây, khi tàn sát hàng triệu thiên binh, Từ Phương đã mơ hồ chạm đến một loại pháp tắc giữa thiên địa, sát lục pháp tắc. Chỉ là lúc đó, hắn bị nghiệp lực quấn thân, nhất thời không có thời gian cũng không có cách nào thử lĩnh ngộ pháp tắc. Sau khi thiêu đốt nghiệp lực, hắn lại đến Bắc Câu Lô Châu chỉnh đốn yêu tộc. Giờ đây, hắn tự nhiên phải nhân cơ hội bế quan, lĩnh ngộ sát lục pháp tắc mà mình đã từng chạm đến năm xưa. Hơn nữa, một tia bản nguyên của Nghiệt Hỏa Hồng Liên mà hắn lấy được từ tay Vân Tiêu hiện vẫn đang yên ổn nằm trong đan điền của Từ Phương, chưa được luyện hóa. Lần bế quan này, nhất định phải luyện hóa tia bản nguyên này, đồng thời lĩnh ngộ sát lục pháp tắc. Sau khi sắp xếp xong việc yêu tộc ở Đông Thắng Thần Châu, Từ Phương liền lập tức tìm một nơi bí mật bế quan tu luyện. Thời gian thấm thoát trôi qua, chớp mắt đã 20 năm. Tại Đông Thắng Thần Châu, trong một khu rừng sâu không tên, hai nhóm yêu quái đang đánh nhau. Nói là hai nhóm yêu quái, kỳ thực có chút đề cao bọn chúng. Hai nhóm này,
nhiều nhất cũng chỉ là những tinh quái vừa mới khai mở linh trí, có tư duy của con người, nhưng vẫn mang hình hài thú vật. Hai bên tổng cộng có khoảng 100 con tinh quái, đang dùng phương thức nguyên thủy nhất để chiến đấu, cắn xé, vật lộn. Rõ ràng, tinh quái hai bên tuy đã có thể dựa vào bản năng để hấp thụ linh khí của trời đất, nhưng vẫn chưa thoát khỏi bản năng săn mồi. Trận chiến lần này, có thể nói là hai bên đang tranh giành con mồi, cũng có thể nói là hai bên đang tranh giành địa bàn. Một bên là một bầy sói hoang thành tinh, khoảng 100 con. Còn bên kia là 3-4 con hổ thành tinh. Hiện tại, 3-4 con hổ này đã bị thương đầy mình, miệng không ngừng gầm gừ, xem ra bị thương không nhẹ. Ngược lại, bầy sói hoang tuy cũng có vết thương, nhưng so ra thì nhẹ hơn nhiều so với mấy con hổ này. Mùi máu tanh tỏa ra khắp nơi càng kích thích tốc độ tấn công của bầy sói. Đột nhiên, một trận cuồng phong gào thét, sát khí vô biên vô tận không biết từ lúc nào đã sinh sôi lan tràn. Bầy sói và hổ lập tức hoảng sợ, cũng không quan tâm đến đối phương nữa, liền tứ tán bỏ chạy. Tuy nhiên, sát khí như có mặt ở khắp nơi khiến thân hình chúng dần dần suy yếu, ngã xuống đất. Một thanh niên mặc trường bào màu máu, tóc dài bay phấp phới, đột nhiên xuất hiện. Đó chính là Từ Phương. Sát khí ngập trời, một trận cuồng phong gào thét. Một thanh niên mặc trường bào màu máu, tóc dài bay phấp phới, đột nhiên xuất hiện. Đó chính là Từ Phương. Hiện tại đã là 20 năm sau. Trong 20 năm này, thu hoạch của Từ Phương không nhỏ. Không chỉ luyện hóa thành công bản nguyên của Nghiệt Hỏa Hồng Liên, thậm chí còn khiến nó sinh sôi thêm không ít. Mà sát lục pháp tắc cũng đã được hắn lĩnh ngộ thành công. Sau khi xuất quan, Từ Phương liền gặp hai nhóm tinh quái đang chém bem nhau, tiện tay thử nghiệm uy lực của sát lục pháp tắc, hiệu quả cũng không tệ. Chỉ là hơi thở vô tình tỏa ra từ sát lục pháp tắc đã khiến hai nhóm tinh quái tứ tán bỏ chạy, cuối cùng bị sát khí thôn phệ. Tuy trong 20 năm này, tu vi của hắn không hề tiến bộ, vẫn là Đại La Kim Tiên trung kỳ, nhưng dựa vào bản nguyên của Nghiệt Hỏa Hồng Liên và sát lục pháp tắc, lực chiến đấu của hắn đã tăng lên theo cấp số nhân. Tính toán thời gian, cũng sắp đến lúc Phật môn gửi thiếp mời tham gia Vu Lan Bồn hội rồi. Từ Phương xuất quan, gọi Côn Bằng, rồi Côn Bằng vỗ cánh, mang theo Từ Phương bay thẳng đến Linh Sơn. Càng đến gần Vu Lan Bồn hội, trên đường đi, quả nhiên gặp không ít tiên Phật đến tham gia Vu Lan Bồn hội. Tuy nhiên, danh tiếng của Từ Phương hiện tại không tốt lắm, nên không ai dám tiến lên chào hỏi hắn. Vu Lan Bồn hội là ngày quan trọng của Linh Sơn, 300 năm một lần, mới đến đều là những vị thần tiên, Phật, lão nổi tiếng, cùng các bậc thầy của đạo giáo. Từ Phương và Côn Bằng bay đến Linh Sơn, đáp xuống lưng chừng núi, rồi đi bộ lên núi. Linh Sơn tuy nói là một ngọn núi, nhưng ngọn núi này lại lơ lửng trên Tây Thiên, mây lành lượn lờ, vàng son lấp lánh. Khi đến cửa Lôi Âm tự, đã mất một canh giờ. Đến cửa Lôi Âm tự, liền thấy 18 vị kim thân La Hán và một vị tăng nhân trẻ tuổi tuấn tú đang đón khách. Từ Phương ngẩn người, 18 vị La Hán đón khách là chuyện bình thường, nhưng không ngờ Kim Thiền Tử mà hắn gặp ở Ngũ Hành Sơn cũng ở đây đón khách. Côn Bằng tiền bối, Từ Phương đạo hữu, khách quý khách quý. Giáng Long La Hán, người đứng đầu 18 vị La Hán, sững người một lúc, dường như không ngờ Từ Phương lại thực sự dám đến. Tuy nhiên, khách đến là khách, Phật môn tự nhiên sẽ không làm khó dễ trên phương diện lễ nghi này, liền tiến lên bày tỏ sự chào đón. Kim Thiền Tử thì nhìn Từ Phương với vẻ suy tư, không biết đang nghĩ gì. Từ Phương và Côn Bằng chắp tay, cười như không cười, khách sáo vài câu rồi bước vào Lôi Âm tự. Vừa bước vào, một giọng truyền âm nhỏ xíu truyền vào tai Từ Phương, Vu Lan Bồn hội sẽ có biến, không nên nán lại. Tham gia xong, nhanh chóng rời đi. Kim Thiền Tử. Từ Phương quay đầu nhìn Kim Thiền Tử lại nhìn sang chỗ khác. Tên này không ổn rồi. Trước đây ở Ngũ Hành Sơn ta đã mỉa mai hắn một trận, chẳng lẽ vô tình khiến hắn giác ngộ. Trong khi suy nghĩ, đã đến Vạn Phật Điện, nơi tổ chức Vu Lan Bồn hội. Đây là lần đầu tiên Từ Phương đến Linh Sơn, nhưng Côn Bằng lại rất quen thuộc, dẫn Từ Phương đi về phía đám đông. Lúc này, Vu Lan Bồn hội sắp bắt đầu, các vị tiên Phật đã an tọa, Từ Phương tự nhiên lập tức điểm danh, nhận được phần thưởng của hệ thống. Cấm chế chi pháp lập tức dung hội quán thông. Vạn Phật Điện này, xưng là Vạn Phật, tự nhiên có càn khôn bên trong. Nhìn số lượng người đến, e rằng vượt xa vạn người. Trên chủ tọa, hiện tại vẫn còn trống không. Còn những vị tiên Phật mới đến cũng tự tìm chỗ ngồi của mình. Từ đạo hữu, Côn Bằng tiền bối, chỗ của hai vị ở bên này. Lúc này, một vị kim thân La Hán đưa tay ra, dẫn Từ Phương và Côn Bằng đến chỗ ngồi của họ. Vị trí này lại nằm gần chỗ ngồi của các vị thần tiên. Chẳng lẽ Vu Lan Bồn hội này còn phân chia phe phái? Từ Phương đầy nghi hoặc, chuyện này không bình thường. Thông thường, những trường hợp như thế này, sao có thể phân chia theo thần tiên, đạo tông, Phật vị? Đừng nhìn nữa, Vu Lan Bồn hội lần này khác với trước đây, đoán chừng sẽ có chuyện. Côn Bằng giải thích cho Từ Phương. Mấy năm nay, tuy Côn Bằng cũng bế quan, nhưng rõ ràng hắn ta có liên lạc với những đại yêu trong Phật môn, nhận được một số tin tức. Nhưng trên thực tế, không chỉ Từ Phương cảm thấy kỳ lạ, mà những người khác cũng cảm thấy kỳ lạ. Vu Lan Bồn hội này đã được tổ chức không chỉ một lần, trước đây chưa từng xuất hiện tình huống sắp xếp chỗ ngồi theo phe phái như thế này.
Chẳng lẽ Vu Lan Bồn hội lần này thật sự sẽ xảy ra chuyện gì đó kinh thiên động địa? Lần trước, Bàn Đào hội cũng không bình thường, kết quả là Tề Thiên Đại Thánh đại náo Bàn Đào hội. Lần này thì sao? Lúc này, mọi người cũng đã đến đông đủ. 18 vị La Hán và Kim Thiền Tử đón khách ở cửa đều bước vào hội trường. Kim Thiền Tử đứng trước vị trí của Như Lai Phật Tổ. Điều kỳ lạ là lại không thấy bóng dáng của Như Lai. Như Lai không đến, Di Lặc Phật lại đến, mặt mày tươi cười, nhìn quanh bốn phía, trên khuôn mặt tròn trịa thoáng qua một tia gian xảo, rồi vung tay lên, một chiếc đèn hình tròn được ném ra, đáp xuống bục tròn ở giữa hội trường một cách vững vàng. Chiếc đèn này cao khoảng 2 thước, trong suốt từ trên xuống dưới, sau khi rơi xuống bục tròn, toàn bộ Vạn Phật Điện được chiếu sáng rực rỡ. Lúc này, Kim Thiền Tử tiến lên một bước, hô lớn, cung nghênh Như Lai Thế Tôn, cung nghênh Như Lai Thế Tôn, cung nghênh Như Lai Thế Tôn. Tiếng hô vang lên liên tục. Sau đó, một luồng kim quang rơi xuống, kim thân khổng lồ của Như Lai đáp xuống vị trí lớn nhất. Trong Vạn Phật Điện, những người khác trước kim thân của Như Lai Thế Tôn trông nhỏ bé như kiến. Đó chính là bản thể của Như Lai. Sau đó, Như Lai hài lòng nhìn lướt qua các vị tiên thần trong Vạn Phật Điện, rồi gật đầu với Kim Thiền Tử. Kim Thiền Tử lập tức hô lớn, Vu Lan Thánh hội, chư thiên cùng vui. Vu Lan Bồn hội bắt đầu. Vu Lan Bồn hội này, kỳ thực cũng coi như là đại hội Phật môn tuyên dương Phật pháp. Theo sự xuất hiện của Như Lai, liền bắt đầu giảng giải Phật pháp. Xét cho cùng, nhất pháp thông, vạn pháp thông. Tuy Như Lai giảng giải là Phật pháp, nhưng vô số tiên thần bên dưới cũng nghe say sưa. Như Lai Phật Tổ dù sao cũng là đại năng chuẩn thánh đỉnh phong, giảng giải Phật pháp có thể nói là thiên hoa loạn trụy, địa dũng kim liên. Mà Từ Phương nghe ở bên dưới cũng có chút minh ngộ. Thu liễm tâm thần, an tâm nghe Như Lai giảng pháp. Tuy Phật pháp mà Như Lai giảng giải rất khó hiểu, thâm sâu huyền diệu, nhưng Từ Phương lại như hiểu được, thiên địa chí lý dường như ở ngay trước mắt, đưa tay là có thể chạm tới. Tuy nhiên, mỗi khi Từ Phương đưa tay ra, muốn chạm đến thiên địa đại đạo hư ảo kia, lại phát hiện mình dù thế nào cũng không với tới. Rõ ràng chỉ còn một chút nữa là có thể nhìn thấy đại đạo, nắm giữ thiên địa chí lý, nhưng mỗi lần đều chỉ thiếu một chút như vậy. Một chút này giống như một khe nứt khổng lồ, ngăn cách Từ Phương với đại đạo. Cảm giác này như bị hàng vạn con kiến cắn, chỉ hận không thể đá nát khe nứt đó, nắm lấy thiên địa chí lý trong tay. Chẳng mấy chốc, lần giảng pháp đầu tiên của Như Lai Phật Tổ đã kết thúc. Các vị tiên thần bên dưới vẫn còn chưa thỏa mãn, rõ ràng mọi người đều có thu hoạch. Theo việc giảng giải Phật pháp kết thúc, kim thân của Như Lai cũng lặng lẽ rời đi. Tiếp đó, có tăng nhân tuyên bố, nửa tháng sau, Như Lai Phật Tổ sẽ lại giảng pháp. Đương nhiên, nói là giảng pháp, thực chất là thị uy. Đây cũng là thủ đoạn thường dùng của các đại năng khi giảng đạo. Lần đầu giảng pháp, lần hai thị uy. Mà trong lần giảng pháp nửa tháng sau, màn kịch chính của Vu Lan Bồn hội cũng sẽ được trình diễn. Theo lời của tăng nhân, Phật môn đã tìm được một bảo vật, nửa tháng sau sẽ cùng chúng sinh tam giới chứng kiến bảo vật này tại Vu Lan Bồn hội. Âm mưu trong này quá rõ ràng, Từ Phương thầm nghĩ. Đối với hành vi của Phật môn, rõ ràng hắn không thể hiểu nổi. Nếu đổi lại là hắn tìm được bảo vật, chắc chắn sẽ tìm một nơi không người, tự mình nghiên cứu mới là bình thường. Sao lại ngốc nghếch đến mức để cho tất cả mọi người trong tam giới đều được chiêm ngưỡng? Vậy thì chỉ có hai khả năng. Thứ nhất, bảo vật này đã được Như Lai luyện hóa, ông ta muốn mượn bảo vật này nhân dịp Vu Lan Bồn hội, mượn cơ hội lập uy để làm nền tảng cuối cùng cho Phật pháp đồng độ. Thứ hai, chính là bảo vật này ngay cả Như Lai cũng không thể luyện hóa, nên muốn xem trong tam giới có ai có tài, có huyền thuật thần thông nào hay không. Tuy nhiên, khả năng này theo Từ Phương thấy là không lớn. Xét cho cùng, Phật môn có hai vị thánh nhân tọa chấn, cho dù Như Lai không thể luyện hóa bảo vật, chẳng lẽ thánh nhân lại không làm gì được. Vì vậy, nguyên nhân duy nhất chính là Như Lai muốn mượn bảo vật này để lập uy. Sau khi lần giảng pháp đầu tiên của Phật môn kết thúc, Từ Phương được sắp xếp nghỉ ngơi tại khách viện trên Linh Sơn. Trong viện ở đa phần đều là tiên Phật đến tham gia hội nghị. Mà trong lòng Từ Phương vẫn luôn suy nghĩ về nội dung giảng pháp ban ngày của Như Lai, nhất thời khó mà hiểu được, tâm phiền ý loạn liền khoác áo ra sân. Như Lai là chuẩn thánh đỉnh phong, tu vi thâm sâu khó dò, pháp lực vô biên, Phật pháp mà ông ta giảng giải tự nhiên không dễ hiểu. Mà ngay khi Từ Phương vừa bước ra khỏi cửa phòng, một tiếng xé gió cực kỳ nhỏ vang lên. Âm thanh này rất nhỏ, nếu không phải thính lực của Từ Phương kinh người thì rất khó phát hiện. Nhìn kỹ, chỉ thấy một bóng người màu lam sẫm nhanh chóng lướt qua trên không, với tốc độ không thể nào nhìn thấy được, nhanh chóng biến mất về phía sau núi Linh Sơn. Lại còn có người dám gây rối ở Linh Sơn. Từ Phương lập tức nổi lên hứng thú. Quả nhiên, kẻ thù của kẻ thù chính là bạn bè. Biết đâu người vừa lướt qua kia sẽ là đồng minh của mình. Sau khi suy nghĩ một chút, Từ Phương liền lặng lẽ vận chuyển thân pháp, đuổi theo bóng người màu lam sẫm kia. Phía sau núi Linh Sơn, trước tiên là Tọa Vọng Phong. Sau Tọa Vọng Phong là một khu rừng đá kỳ quái. Khi Từ Phương đến đây, lại đột nhiên mất dấu bóng người màu lam sẫm kia. Xem bóng người kia, tu vi không cao lắm, không ngờ thân pháp lại tốt như vậy. Từ Phương giảm tốc độ, chậm rãi đi tới. Khu rừng đá kỳ quái này không lớn lắm, Từ Phương đi khoảng một canh giờ,
vậy mà không tìm thấy bóng người màu lam kia đã đi đâu. Chẳng lẽ nhìn nhầm? Từ Phương gãi đầu, có chút nghi hoặc, nhưng hắn lại rất tin tưởng vào mắt mình. Suy đi nghĩ lại, liền leo lên đỉnh núi, nhìn xuống phía dưới. Ở đằng xa, Từ Phương nhìn thấy một hang động tối om, mà trong hang động lại có dao động pháp lực nhàn nhạt. Sau đó, Từ Phương thi triển ẩn thân thuật, nhanh chóng đến trước hang động, chậm rãi đi vào trong. Sư muội, đều tại sư huynh vô dụng, không cứu được muội. Một giọng nói đầy chán nản truyền đến từ sâu trong hang động. Từ Phương sững người, bởi vì hắn nghe thấy giọng nói này rất quen thuộc. Sau đó, một giọng nói hơi yếu ớt truyền đến, sư huynh, sao có thể trách huynh được? Là muội tự mình lỗ mãng, nhất tâm muốn đi đường tắt, mới dẫn đến kết quả này. Sư tôn không muốn cứu, cũng là số mệnh của muội. Có thể sống bên cạnh sư huynh thêm một khoảng thời gian này, muội đã mãn nguyện rồi. Từ Phương thi triển ẩn thân thuật đi vào hang động, liền nhìn thấy hai người đang nói chuyện. Tuy nhiên, bên cạnh hai người còn có một người thứ ba đang đứng. Người vừa nói chuyện chính là cao tăng Phật môn Kim Thiền Tử. Lúc này, Kim Thiền Tử đang quỳ một gối xuống đất, ôm một nữ tử mặc y phục màu đen. Người thứ ba đang đứng là một nữ tử mặc váy trắng, dáng người cao ráo, lúc này cũng đang nhìn Kim Thiền Tử với vẻ mặt bất lực và đau lòng. Kim Thiền Tử ôm nữ tử mặc y phục màu đen, trên mặt đầy vẻ đau khổ. Ngược lại, nữ tử kia nép vào lòng Kim Thiền Tử, trên mặt lại mang theo hạnh phúc và mãn nguyện. Sư muội, muội đừng lo lắng, ta sẽ lại đi cầu xin sư tôn, nhất định phải để người cứu muội. Im lặng một lúc, Kim Thiền Tử dường như đã hạ quyết tâm. Sau đó, hắn đặt nữ tử mặc y phục màu đen lên giường đá trong hang, xoay người định rời đi. Tuy nhiên, nữ tử mặc y phục màu đen lại đưa tay nắm lấy vạt áo của Kim Thiền Tử, dịu dàng nói, sư huynh, đừng đi nữa. Sư tôn người nếu thật sự muốn cứu, thì ngay từ đầu đã cứu muội rồi. Nghe vậy, Kim Thiền Tử sững người một lúc, thở dài. Lời sư muội nói, hắn sao lại không hiểu? Chỉ là hắn không cam tâm, không muốn tin, không dám tin mà thôi. Từ trước đến nay, trong lòng hắn, Như Lai luôn là hình tượng từ bi hỷ xả, khoan dung độ lượng. Nhưng tại sao người lại không muốn ra tay cứu sư muội? Chẳng lẽ chỉ vì nàng là yêu quái? Nhưng trong Phật môn Linh Sơn, chẳng lẽ yêu tộc còn ít sao? Dưới trướng các vị Bồ Tát, La Hán, ai mà chẳng có vài con yêu tộc. Hơn nữa, sư muội còn là do chính tay người điểm hóa năm xưa, dùng máu của mình để độ hóa, để nàng xuống trần gian làm yêu. Nhưng bây giờ, sư muội vì tu luyện mà nóng vội, nhất thời tẩu hỏa nhập ma, tu vi mất hết, sư tôn lại không chịu ra tay cứu giúp. Phật nói chúng sinh bình đẳng, nhưng tại sao lại bạc đãi một người? Vô thức, những lời Từ Phương đã nói lạnh lùng ở dưới chân núi Ngũ Hành Sơn lại hiện lên trong đầu Kim Thiền Tử. Chúng sinh thật sự bình đẳng sao? Lời nói của Từ Phương năm xưa đã bén rễ nảy mầm trong lòng Kim Thiền Tử. Giờ đây lại bị chấn động, khiến Phật tâm của Kim Thiền Tử nảy sinh một tia dao động. Tiểu hòa thượng, nếu muốn cứu sư muội ngươi, thì đi theo ta. Ngay lúc này, một giọng nói đột nhiên phá vỡ sự yên tĩnh trong hang động. Kim Thiền Tử đột nhiên biến sắc, tay phải vung lên, Phật quang tràn ngập, Cửu Hoàn Tịch Diệt và Cà Sa bỗng nhiên tỏa sáng, bảo vệ hai nữ tử trong hang. Ai? Theo ánh mắt nhìn lại, chỉ thấy một bóng người màu lam sẫm chậm rãi bước ra từ bóng tối. Từ bi hỷ xả, Phật quan cao cao dựng đứng, Bì Lam Bà Bồ Tát. Kim Thiền Tử cau mày, trên mặt lại hiện lên vẻ như lâm đại địch. Không biết Bồ Tát có gì chỉ giáo, thì ra là bà ta. Từ Phương đang thi triển ẩn thân thuật nhìn thấy bóng người kia cũng sững người. Không ngờ bóng người mà mình đuổi theo vừa rồi lại là Bì Lam Bà. Bì Lam Bà Bồ Tát luôn ẩn cư tại Tử Vân Sơn Thiên Hoa Động, là mẹ của Mão Nhật Tinh Quân, một trong 28 tinh tú trên trời, bình thường rất ít khi xuất hiện. Không ngờ giờ đây, trong Vu Lan Bồn hội, bà ta lại xuất hiện ở phía sau núi một cách khó hiểu. Mà cũng chính vì vậy, càng khiến Từ Phương cảm thấy tò mò, không hiểu ý đồ của Bì Lam Bà là gì. Nghe thấy lời của Kim Thiền Tử, Bì Lam Bà Bồ Tát cũng không trả lời, mà chỉ mỉm cười, sau đó đi ra khỏi hang. Đây rõ ràng là muốn Kim Thiền Tử đi theo ra ngoài. Kim Thiền Tử trầm ngâm một lát, rồi nói với nữ tử mặc y phục màu trắng, Bạch sư muội, làm phiền muội ở lại đây chăm sóc Độc Nhi, ta đi một lát sẽ quay lại. Kim Thiền sư huynh cẩn thận. Nữ tử họ Bạch gật đầu. Kim Thiền Tử một tiếng, ra hiệu cho Bạch sư muội đừng lo lắng, rồi đi theo Bì Lam Bà Bồ Tát ra khỏi hang. Từ Phương không nán lại trong hang, cũng tiếp theo sau Kim Thiền Tử ra ngoài. Hắn muốn xem mục đích của Bì Lam Bà rốt cuộc là gì, Phật môn còn có thể xảy ra chuyện gì nữa. Vừa đặt chân đến Linh Sơn, Kim Thiền Tử đã bí mật truyền âm cho Từ Phương rằng Phật môn sắp có biến. Hiện tại, Từ Phương dường như đã dần dần tiếp xúc được với một số bí mật. Còn hai nữ tử trong hang, Từ Phương nhìn rõ ràng là hai yêu tinh. Nữ tử mặc y phục đen, bản thể là một con bọ cạp tinh. Trước đây hắn từng chém bem một con bọ cạp tinh, tuy không biết Linh Sơn lại lấy đâu ra một con nữa, nhưng hắn cũng có thể nhìn ra, con bọ cạp tinh này hẳn là do Phật môn điểm hóa để bổ sung vào Cửu Cửu Bát Nhất Nan. Mà hiện tại, yêu đan trong cơ thể bọ cạp tinh này đã vỡ vụn, pháp lực mất hết, tính mạng nguy kịch. Kim Thiền Tử chắc hẳn là vì chuyện này mà khó xử.
Còn vị sư muội họ Bạch kia, bản thể là một con chuột bạch kim tị, Từ Phương cũng không xa lạ gì. Nữ tử này hẳn là con chuột trên đường Tây Du, còn từng nhận Thác Tháp Thiên Vương Lý Tĩnh làm nghĩa phụ. Nhưng chuyện của bọn họ không liên quan đến Từ Phương, hắn cũng không để ý. Với nhãn lực của Từ Phương, tự nhiên liếc mắt một cái là nhìn thấu yêu đan của Bọ Cạp Tinh đã vỡ vụn, pháp lực mất hết. Nhưng Từ Phương không để tâm. So với việc này, hắn tò mò hơn về việc Bì Lam Bà rốt cuộc có cách nào cứu được Bọ Cạp Tinh. Phải biết rằng tình huống này không hề tầm thường, nếu dễ dàng chữa trị như vậy thì Như Lai cũng sẽ không từ chối Kim Thiền Tử. Đi theo Kim Thiền Tử và Bì Lam Bà Bồ Tát, Từ Phương bám theo. Từ xa đã thấy Bì Lam Bà dừng bước, vung tay lên, bố trí một lớp cấm chế, bao vây Kim Thiền Tử bên trong. Từ Phương khẽ cười một tiếng, lặng lẽ bước vào trong. Sau khi điểm danh, hắn đã tinh thông trận pháp, cấm chế. Lớp cấm chế này của Bì Lam Bà tuy không tệ, nhưng trong mắt Từ Phương lại hoàn toàn không đáng kể. Với tu vi của hắn, lặng lẽ mở cấm chế ra một khe hở mà không bị Bì Lam Bà phát hiện, quả thực dễ như trở bàn tay. Kim Thiền Tử nhìn Bì Lam Bà, vội vàng hỏi: "Bồ Tát, tiểu tăng đã ra rồi, không biết Bồ Tát rốt cuộc có cách nào cứu sư muội của tiểu tăng?" Bì Lam Bà Bồ Tát lại thong thả nói: "Tiểu hòa thượng, ngươi có biết bảo vật mà sư tôn ngươi, Như Lai, sẽ lấy ra tại Vu Lan Bồn hội sau nửa tháng nữa không?" Nghe vậy, sắc mặt Kim Thiền Tử lập tức thay đổi: "Bồ Tát, chẳng lẽ là vì bảo vật đó mà đến?" Không, tiểu hòa thượng, ngươi đừng căng thẳng." Thấy Kim Thiền Tử như lâm đại địch, Bì Lam Bà Bồ Tát lắc đầu: "Ta không có ý đồ gì với bảo vật đó. Hơn nữa, ta cũng không địch lại tu vi cường đại của Như Lai. Ý của ta là, thương thế của sư muội ngươi, mấu chốt nằm ở bảo vật đó, là Cự Linh Bồn." Bì Lam Bà Bồ Tát gật đầu: "Đúng vậy, Cự Linh Bồn là bảo vật của yêu tộc truyền lại từ thời thượng cổ. Điểm quý giá nhất của nó là một hạt linh mễ trong bồn. Hạt linh mễ này có công hiệu sinh sôi bất tận, thai nghén vạn linh." Bồ Tát muốn nói gì? Kim Thiền Tử im lặng một lúc rồi nói: "Cự Linh Bồn không phải là bí mật gì, sư tôn đã luyện hóa nó từ lâu. Linh mễ trong bồn có thể thai nghén vô số linh vật có thể tăng cường tu vi. Ngươi chỉ nói đúng một nửa." Bì Lam Bà Bồ Tát cười một tiếng: "Công hiệu lớn nhất của Cự Linh Bồn kỳ thực không phải là thai nghén linh vật, mà là kéo dài tuổi thọ." "Kéo dài tuổi thọ?" Giọng Kim Thiền Tử hơi run. Bì Lam Bà Bồ Tát lại đổ thêm dầu vào lửa: "Đúng vậy, nếu sư tôn ngươi, Như Lai, bằng lòng ban tặng hạt linh mễ trong Cự Linh Bồn cho sư muội ngươi, sau khi ăn vào, yêu đan vỡ vụn của sư muội ngươi tự khắc sẽ khôi phục, thậm chí pháp lực sẽ còn mạnh hơn trước." Lúc này, Kim Thiền Tử không nói gì nữa. Rõ ràng hắn cũng hiểu, trước đây Như Lai không muốn ra tay cứu sư muội, phần lớn là vì không nỡ Cự Linh Bồn. Xét cho cùng, nếu linh mễ trong Cự Linh Bồn bị sư muội ăn mất, thì Cự Linh Bồn cũng coi như mất tác dụng. Cái giá lớn như vậy, không đáng để cứu. Nói cho cùng, vẫn là sư muội không đủ trọng lượng trong Phật môn Linh Sơn. Như Lai tự nhiên không nỡ, nhưng so với Kim Thiền Tử, rõ ràng sư muội quan trọng hơn. "Thế nào, tiểu hòa thượng, cách cứu sư muội ngươi, ta đã nói cho ngươi biết rồi. Còn làm thế nào để lấy được linh mễ thì phải xem bản lĩnh của ngươi." Bì Lam Bà Bồ Tát nhìn Kim Thiền Tử, khẽ cười một tiếng: "Nếu ngươi không có bản lĩnh lấy được linh mễ, thì sư muội ngươi đành phải bỏ mạng." "Bồ Tát tại sao lại nói cho tiểu tăng biết chuyện này?" Kim Thiền Tử không phải kẻ ngốc. Bì Lam Bà Bồ Tát luôn luôn không lộ diện, sao lại vô cớ nói cho hắn biết chuyện này? Nếu nói là xuất phát từ lòng tốt, Kim Thiền Tử hiển nhiên không tin. "Ta chỉ là nhìn không quen cách làm việc của Như Lai. Đã nói cho ngươi biết rồi, ta không có ác ý. Dù ngươi tin hay không, tự ngươi có thể cân nhắc." Nói xong câu này, Bì Lam Bà thu hồi cấm chế, bay đi mất, để lại Kim Thiền Tử đứng ngây người tại chỗ. Đúng vậy, người ta đã nói rõ rồi. Lùi một bước mà nói, dù người ta có ác ý hay không, có âm mưu hay không, chuyện này cũng không liên quan gì đến hắn. Hiện tại, điều quan trọng nhất là lấy được linh mễ để cứu sư muội. Còn ý đồ của Bì Lam Bà Bồ Tát hiển nhiên không quan trọng bằng chuyện này. Mà Từ Phương đang thi triển ẩn thân thuật lại suy tư. Bảo vật mà Như Lai muốn khoe khoang chính là Cự Linh Bồn này sao? Nghe giọng điệu của Kim Thiền Tử, Như Lai rõ ràng đã luyện hóa Cự Linh Bồn từ lâu. Như vậy, suy đoán trước đó của hắn hoàn toàn chính xác. Như Lai chính là muốn mượn bảo vật này để nâng cao uy tín của Phật môn, từ đó làm nền tảng cuối cùng cho Phật pháp đồng độ. Nhìn bóng lưng Kim Thiền Tử thất thần rời đi, Từ Phương suy nghĩ một chút, cuối cùng cũng không đuổi theo nữa. Kim Thiền Tử này cũng là quân cờ bị Phật môn vứt bỏ, một lòng hướng Phật, lại bị đày xuống luân hồi 10 kiếp. 9 kiếp trước đều vì mưu tính của Phật môn mà bỏ mạng ở Lưu Sa Hà. Nói cho cùng cũng là một người đáng thương. Từ Phương có thù với Phật môn, nhưng lại không có thù oán gì với Kim Thiền Tử. Chỉ cần Kim Thiền Tử không chọc đến hắn, Từ Phương tự nhiên cũng sẽ không nhúng tay vào. Hiện tại, hắn hoàn toàn bị Bì Lam Bà thu hút, bởi vì hắn thật sự không hiểu mục đích của Bì Lam Bà rốt cuộc là gì. Xúi dục Kim Thiền Tử trộm linh mễ, nhưng việc này có lợi gì cho bà ta? Dù sao cũng đã biết mục tiêu là Bì Lam Bà, nên Từ Phương cũng không vội, trở về khách viện nghỉ ngơi. Đối với người tu hành, thời gian trôi qua rất nhanh.
Nửa tháng sau, Vu Lan Bồn hội được tổ chức đúng hẹn. Vì trước đó đã thông báo hôm nay sẽ là ngày trọng đại, nên hôm nay Vạn Phật Điện đã chật kín người. Từ Phương đến chỗ ngồi của mình, gật đầu với Côn Bằng, sau đó chờ Như Lai pháp thân giáng lâm. Không lâu sau, kim quang lấp lánh, Phật quang chiếu rọi, kim thân Như Lai giáng xuống. Điều khiến Từ Phương ngạc nhiên là hôm nay Kim Thiền Tử lại không đến. Ngay khi bản thể Như Lai giáng xuống Vạn Phật Điện, trong thiền phòng của Như Lai lại đang xảy ra một chuyện có vẻ khá kỳ quặc. Hai bóng người, một nam một nữ, lén lút đến thiền phòng, nhìn trái nhìn phải, rồi đẩy cửa đi vào. Chính là Kim Thiền Tử và vị sư muội họ Bạch kia. Phật môn canh phòng tuy nghiêm ngặt, khắp nơi đều có tăng nhân linh sơn tuần tra, nhưng thân phận của Kim Thiền Tử khác biệt, là nhị đồ đệ của Như Lai Phật Tổ, những người canh gác tự nhiên sẽ không ngăn cản Kim Thiền Tử. Điều này cũng khiến Kim Thiền Tử có cơ hội lén lút làm việc. Còn vị sư muội họ Bạch kia thì vẻ mặt lo lắng, tay nhỏ nắm chặt áo cà sa của Kim Thiền Tử, nhỏ giọng nói: "Sư huynh, chúng ta thật sự phải làm vậy sao? Nếu bị Phật Tổ biết được, e rằng sẽ nổi trận lôi đình." Kim Thiền Tử quan sát thiền phòng một lượt, rồi nói: "Không sao, hôm nay là Vu Lan Bồn hội, sư tôn đang giảng pháp ở Vạn Phật Điện, chắc chắn sẽ không phát hiện. Hơn nữa, chúng ta lấy linh mễ để cứu Độc Nhi, cũng là tuân theo lời dạy chúng sinh bình đẳng của Phật môn. Đến lúc đó, gạo đã nấu thành cơm, linh mễ đã bị sư muội ăn vào, sư tôn dù có tức giận thì cũng làm được gì, cùng lắm là giam ta một thời gian." Kim Thiền Tử không quan tâm đến cơn thịnh nộ của Như Lai, vừa nói với sư muội họ Bạch, vừa sờ soạng tấm bồ đoàn của Như Lai. Tấm bồ đoàn được đặt trên giường của Như Lai. Kim Thiền Tử dùng sức xé nó ra, bên dưới bồ đoàn lại xuất hiện một chiếc hộp gỗ dài 4 thước. Bên trong chiếc hộp, một cái chậu hình đỉnh đầu màu vàng kim lấp lánh đặt ngay giữa phòng, chính là Cự Linh Bồn. Nhờ công dụng nuôi dưỡng linh vật mà nó không thể cất giữ trong hư không, nên Như Lai mới đặt nó ở đây. Kim Thiền Tử là đệ tử tâm phúc của Như Lai, đương nhiên biết rõ nơi cất giấu bảo vật. Quả đúng là phòng người ngoài dễ, phòng người nhà khó. Như Lai hiển nhiên không ngờ Kim Thiền Tử dám cả gan đến trộm đồ, nên cũng không hề đề phòng. Dù Như Lai được cho là có thể biết mọi việc trên trời dưới đất, nhưng cũng giống như radar giám sát, không thể lúc nào cũng theo dõi chúng sinh tam giới. Chỉ khi muốn biết chuyện gì, ông mới bấm đốt ngón tay tính toán. Lần này, Kim Thiền Tử đã lợi dụng lúc Như Lai không hay biết mà lén lút hành động. Dưới tấm bồ đoàn, Kim Thiền Tử lập tức thấy Cự Linh Bồn, một luồng khí trong lành bỗng phả ra. Không ổn. Kim Thiền Tử biến sắc, không kịp nhìn thêm, vội vàng lấy một hạt linh mễ từ trong bồn. Cự Linh Bồn có cấm chế, giờ đã bị sư phụ phát hiện. "Bạch sư muội, muội mau cầm linh mễ đi cứu Bạch độc." Kim Thiền Tử nhét linh mễ vào tay Bạch sư muội, vội vàng nói. Bạch sư muội lúc này đã hoảng loạn, nắm chặt linh mễ, hỏi: "Vậy huynh thì sao?" "Ta không sao, cùng lắm là bị sư phụ trách phạt. Muội mau đi cứu Bạch độc." Kim Thiền Tử cảm nhận được một luồng linh thức đang khóa chặt mình, vội vàng giục Bạch sư muội mang linh mễ đi. Bạch sư muội biết sự đã rồi, không thể quay đầu, nhìn Kim Thiền Tử đầy lo lắng, rồi nghiến răng nhét linh mễ vào ngực áo, xoay người bỏ đi. Sự việc đã đến nước này, nàng không thể để công sức của Kim Thiền Tử uổng phí. Như Lai vừa đến Vạn Phật Điện, bỗng nhiên trong lòng chưa kịp tính toán kỹ, thần thức đã dọc theo cấm chế lan đến Tịnh Thất. Cự Linh Bồn không thể cất vào hư không, Như Lai tất nhiên phải có hậu chiêu. Chính vì vậy, khi cảm nhận được linh mễ trong bồn bị mất, ông lập tức nổi giận, mặc kệ chư thiên tiên Phật đang nghe giảng trong Vạn Phật Điện, trực tiếp biến mất, trong nháy mắt đã đến Tịnh Thất. Trong Vạn Phật Điện, chư thiên thần Phật đều kinh ngạc, không hiểu sao Như Lai lại bất chấp thể diện mà bỏ đi. Từ Phương cũng nhíu mày, thấy Như Lai vội vàng như vậy, rõ ràng là có chuyện lớn xảy ra, khiến ông ta quên cả thân phận. Chẳng lẽ thật sự có chuyện rồi? Từ Phương nhìn những người trong Phật môn cũng đang ngạc nhiên, thầm nghĩ. Theo thông tin hắn có được, chỉ có hai việc có thể khiến Như Lai bất chấp thân phận như vậy. Một là Kim Thiền Tử từng nhắc nhở hắn Vu Lan hội sẽ có biến cố, nhưng cụ thể là chuyện gì thì Từ Phương không biết. Còn khả năng thứ hai là Kim Thiền Tử đã ra tay trộm linh mễ. Dù sao Từ Phương cũng tận mắt thấy Bì Lam bà nói cho Kim Thiền Tử bí mật về linh mễ, mà hôm nay Kim Thiền Tử lại không xuất hiện ở Vạn Phật Điện, e là khả năng thứ hai cao hơn. Không ngờ Kim Thiền Tử lại gan dạ như vậy, dám vì sư muội mà trộm bảo vật của Như Lai. Từ Phương vuốt cằm, nhìn sang Côn Bằng đang hả hê bên cạnh. "Côn Bằng tiền bối, hình như ngài biết chuyện gì đó." Từ Phương nhỏ giọng hỏi. Côn Bằng nhìn quanh, thu lại nụ cười, rồi nói nhỏ: "Người mình." "Người mình?" Từ Phương mở to mắt, bắt đầu nhìn thẳng vào Côn Bằng. Không ngờ lão già này nhìn có vẻ ngốc nghếch mà đã thò tay vào Phật môn rồi. Rõ ràng, Côn Bằng nói người mình chính là Bì Lam Bà Bồ Tát. Con trai của Bì Lam Bà Bồ Tát là Mão Nhật Tinh Quân, mà bản thể của Mão Nhật Tinh Quân là một con gà trống. Ta lại quên mất Bì Lam Bà Bồ Tát cũng là yêu tu thành Phật. Từ Phương nhếch mép cười, trong mắt cũng có chút hả hê. Nhìn Vạn Phật Điện đang hỗn loạn, đối với hắn mà nói, Phật môn loạn là chuyện tốt, hắn chỉ mong chuyện càng ầm ĩ càng tốt. Tuy hả hê với Phật môn, nhưng trong lòng Từ Phương cũng cảnh giác với Côn Bằng không ít. Lão già nhìn có vẻ ngốc nghếch này hóa ra cũng có mưu mô,
Trước đây đúng là xem thường hắn ta rồi. Không nói đến chuyện Vạn Phật Điện hỗn loạn, chỉ nói Như Lai nhanh như chớp đến Tịnh Thất, liền thấy Kim Thiền Tử đang quỳ ngay ngắn dưới đất. Đối với Kim Thiền Tử, sư phụ đã biết chuyện này, dù thế nào cũng không thể trốn thoát, chi bằng thành thật ở đây chờ Như Lai, tranh thủ thời gian cho Bạch sư muội. Kim Thiền, ngươi sao lại làm ra chuyện như vậy? Như Lai giận dữ, túm lấy áo Kim Thiền Tử, quát lớn: Linh mễ đâu? Mau giao ra đây! Kim Thiền Tử bị Như Lai túm lấy, không dám phản kháng, mặt đỏ bừng: Sư phụ, xin sư phụ cứu sư muội. Chưa nói hết câu, Như Lai đã đẩy Kim Thiền Tử ngã xuống đất. Trước đây ta đã nói với ngươi rồi, ta cứu không được nàng. Nguyên đan của nàng đã vỡ, ta dù pháp lực cao cường cũng không thể biến không thành có, nếu không thì sao lại không cứu? Nhưng đệ tử nghe nói linh mễ trong Cự Linh Bồn có thể cứu được. Kim Thiền Tử nghẹn ngào, mặt đỏ bừng nói: Ngỗ nghịch! Như Lai tát Kim Thiền Tử một cái, khiến hắn ta phun máu, quỳ sụp xuống. Cự Linh Bồn là vật cấm của Phật môn, sao có thể lãng phí cho một tiểu yêu? Như Lai lạnh lùng nói. Kim Thiền Tử không cam lòng, miệng phun máu nhưng vẫn cứng đầu không chịu cúi đầu. Sư phụ, ngài thường nói chúng sinh tam giới đều bình đẳng, tại sao lại bỏ mặc bạch độc? Thấy Kim Thiền Tử ánh mắt kiên định, Như Lai không muốn nói nhiều nữa, trực tiếp bấm đốt ngón tay tính toán. Yêu nghiệt dám trộm bảo vật Phật môn, nạp mạng đi! Pháp lực hùng hậu bùng nổ. Với pháp lực của ông, đương nhiên có thể tính ra linh mễ đang ở đâu. Rõ ràng, ông ta đang muốn ra tay với Bạch sư muội. Kim Thiền Tử biến sắc, hắn đương nhiên biết ý định của Như Lai, liền cắn răng, lao tới ôm lấy Như Lai. Sư phụ, xin người, đệ tử xin người cứu sư muội. Sư muội là do ngài điểm hóa, cũng là vì Phật môn mà nguyên đan mới vỡ. Phật nói tiền nhân chi nhân, hậu nhân chi quả, đệ tử sao có thể khoanh tay đứng nhìn. Nếu sư phụ nhất quyết đòi lại linh mễ, xin sư phụ hãy bem đệ tử trước. Kim Thiền Tử ôm chặt Như Lai, khẩn thiết cầu xin. Như Lai không hề động lòng, thậm chí càng thêm giận dữ. Cút ngay, để ta xử lý xong yêu nghiệt kia rồi sẽ tính sổ với ngươi. Nhưng đúng lúc này, một giọng nói yếu ớt vang lên, không cần nữa. Giọng nói vừa dứt, Bạch sư muội đỡ Bạch độc, bước vào. Yêu nghiệt hay lắm, còn dám xuất hiện. Như Lai vươn tay, pháp lực lưu chuyển, linh mễ lập tức bị lấy ra khỏi người Bạch độc. Sư phụ, xin người cứu sư muội, nàng không thể chết, nàng không thể không có linh mễ. Kim Thiền Tử loạng choạng túm lấy tay Như Lai, khóc lóc thảm thiết. Như Lai mặt mày tím tái, vung tay tát mạnh lên đầu Kim Thiền Tử. Nghịch đồ, tìm chết! Rắc! Tiếng xương gãy nhỏ vang lên, khiến mọi người, kể cả Như Lai, đều sững sờ. Ngài bem nhị sư huynh, ngài thật sự bem nhị sư huynh. Bạch độc giọng run rẩy, mở to mắt, vẻ mặt không dám tin. Như Lai lúc này cũng ngây người. Lẽ nào ông ta dùng nhiều pháp lực đến vậy sao? Với tu vi của Kim Thiền Tử, tuyệt đối không thể đỡ nổi. Như Lai, ta liều mạng với ngươi. Bạch độc sau khi im lặng, liền như núi lửa phun trào. Nguyên đan đã vỡ, nhưng hắn bất chấp nguy cơ hồn phi phách tán, liều lĩnh ra tay. Nghịch tặc, dám! Như Lai ngẩn người. Một đệ tử tốt bỗng nhiên chết không rõ nguyên nhân. Chưa hết, giờ một tiểu yêu cũng dám ra tay với mình. Đây là sự khiêu khích lớn nhất đối với Phật tổ. Tìm chết! Trong lòng đầy giận dữ, Như Lai trút hết lên người Bạch độc, lại một chưởng đánh tới. Bạch độc biến hình, lập tức hóa thành một con bọ cạp đen khổng lồ cao 8 trượng, đuôi cong lên, rồi đâm mạnh vào lòng bàn tay Như Lai. Hít! Như Lai trợn mắt, cảm nhận được một cơn đau hoàn toàn khác với lần trước bị Bạch độc cắn. Lần trước chỉ là trùng hợp, Từ Phương vừa dùng đinh đầu thất tiễn đánh bại Như Lai, lại đúng lúc Như Lai dùng tinh huyết điểm hóa Bạch độc, nên Như Lai mới nghĩ cơn đau thấu xương kia là do Bạch độc gây ra. Nhưng lần này bị đốt, ông ta lại cảm nhận được một cơn đau hoàn toàn khác. Đã bao nhiêu năm rồi, ông ta không còn cảm nhận được đau đớn về thể xác nữa. Nhát đốt này của Bạch độc là thần thông bản mệnh của yêu tộc, Đảo Mã Độc Châm. Tuy Đảo Mã Độc Châm không có sát thương lớn, không bem được người, nhưng điều khó chịu nhất là nó có thể bỏ qua mọi phòng ngự. Bỏ qua phòng ngự là gì? Tức là dù là thánh nhân vận dụng pháp lực bảo vệ bản thân, Đảo Mã Độc Châm vẫn có thể đâm vào. Điển hình nhất là kim thân của Như Lai và hỗn nguyên thể của Tôn Ngộ Không. Như Lai thì không nói, từ rất lâu rồi đã tu thành kim thân, còn Tôn Ngộ Không cũng đã tu thành hỗn nguyên thể khi đại náo thiên cung. Tu vi của hai người này hơn Bạch độc rất nhiều, nhưng Đảo Mã Độc Châm vẫn có thể khiến Tôn Ngộ Không đau đớn sống không bằng chết. Giờ thì Như Lai đã nếm trải mùi vị này. Tuy không bị thương, nhưng cơn đau thể xác cùng cực vẫn khiến Như Lai phải hít sâu một hơi, tạm thời buông lỏng pháp lực. Tuy chỉ trong nháy mắt, nhưng cũng đủ để làm rất nhiều việc. Một cơn lốc màu xanh bỗng cuộn lên, Bạch độc chớp mắt đã biến mất. Khi Như Lai thi triển pháp lực, Bạch độc đã không còn ở đó, chỉ còn lại Bạch sư muội đứng ngây người nhìn thi thể Kim Thiền Tử. Yêu nghiệt! Như Lai bấm đốt ngón tay tính toán, sắc mặt lúc xanh lúc đỏ. Nhưng với thân phận Phật tổ, ông ta sẽ không truy đuổi một tiểu yêu, cuối cùng chỉ hừ lạnh một tiếng, trút giận lên người Bạch sư muội. Lẽ nào ông ta không tính được tung tích của Bạch độc sao? Không,
Ông ta tính được, nhưng không phải không biết ai đã đưa bạch độc đi, mà là ông ta không muốn dây dưa thêm nữa thôi. Quay lại Vạn Phật Điện, sự việc Như Lai đột ngột rời đi khiến Vạn Phật Điện náo loạn. Không lâu sau, hào quang do Phật khí của Như Lai duy trì cũng biến mất. Chẳng lẽ nội bộ Phật môn đang lục đục, chuẩn bị đại thanh tẩy? Vậy thì kẻ chủ mưu cuối cùng là ai? Phật quá khứ hay Phật tương lai? Từ Phương không hiểu. Nhưng có một điều chắc chắn, Tây Thiên loạn rồi, Tây Ngưu Hạ Châu thời gian tới chắc chắn sẽ không yên ổn. Linh thú, tọa kỵ của các vị Bồ Tát, La Hán đều chạy trốn khỏi Tây Thiên. Những kẻ này năm xưa đều là những kẻ ngỗ nghịch, chưa chắc đã phục Côn Bằng. Đến lúc đó, ai mà biết tam giới sẽ bị chúng tàn phá thành cái dạng gì. Vừa suy nghĩ, vừa đi theo Côn Bằng rời đi. Đang lúc Từ Phương cố gắng lý giải âm mưu này, Côn Bằng phía trước bỗng dừng lại. Côn Bằng đạo hữu, một giọng nói sang sảng vang lên từ trong mây. Tiếp đó, một đạo sĩ trung niên vạm vỡ xuất hiện từ trong mây. Đằng sau đạo sĩ còn có vài người, khiến ánh mắt Từ Phương lóe lên sát khí. Sư Đà Vương, Di Dung Vương, Mị Hầu Vương, trong Lục Đại Thánh, Bằng Ma Vương năm xưa đã bị Dương Tiễn chém chết ở Bắc Hải, còn Ngưu Ma Vương và Giao Ma Vương thì chết dưới tay Từ Phương. Mấy tên yêu quái này giờ còn dám xuất hiện. Chẳng lẽ vì thân phận quân sư yêu tộc của mình, tay Từ Phương vô thức nắm chặt quỷ trượng. Đối với ba tên này, Từ Phương sẽ không nể nang thân phận yêu tộc của chúng. Dù hắn là quân sư yêu tộc, nhưng ba tên này, Từ Phương nhất định phải bem. Huyền Đô Pháp Sư, không biết có gì chỉ giáo. Côn Bằng nheo mắt, nói ra thân phận của người đến. Từ Phương nghe Côn Bằng gọi đối phương là Huyền Đô Pháp Sư, trong lòng chợt động. Huyền Đô Pháp Sư là đệ tử duy nhất của lão tử, nhân giáo, luôn luôn ẩn mình, chỉ xuất hiện một lần khi phong thần diễn nghĩa diễn ra. Thời gian còn lại đều ở Bát Cảnh Cung chuyên tâm tu luyện. Tại sao hắn ta lại đến đây? Hừ, Côn Bằng đạo hữu, bần đạo đến đây là vì Từ thần tướng. Đạo tổ có lệnh, mời Từ thần tướng đến Đâu Xuất Cung một chuyến. Huyền Đô Pháp Sư mỉm cười nói, Từ thần tướng, không biết có tiện hay không? Hừ, lão già râu dê đó lại muốn ngươi làm gì? Côn Bằng có vẻ khó chịu, không biết là khó chịu với đạo môn hay là với Thái thượng lão quân. Nhưng Từ Phương không có lý do gì để từ chối. Không nói đến việc trước đây hắn đã nợ lão quân không biết bao nhiêu ân tình, chỉ riêng việc kế hoạch Phật môn đã khởi động. Dù người của đạo môn không đến tìm hắn, thì sau này hắn cũng phải tìm cơ hội gặp đạo môn. Dù sao, tuy hắn đã thống nhất yêu tộc và chiếm được Đông Thắng Thần Châu, nhưng thực lực này chỉ là hư ảo, trước mặt cao thủ chân chính căn bản không đủ xem. Mà thiện ý đạo môn dành cho Từ Phương, hắn đương nhiên phải tận dụng. Làm phiền Huyền Đô Pháp Sư đích thân đến đây, Từ Phương, vậy xin đi cùng Huyền Đô Pháp Sư một chuyến. Từ Phương nói. Côn Bằng một tiếng, nói, cẩn thận. Ta về Yêu Sư Cung ở Đông Thắng Thần Châu chờ ngươi. Sau khi Côn Bằng rời đi, Từ Phương gật đầu với Huyền Đô Pháp Sư, đi theo Huyền Đô Pháp Sư lên Tam Thập Tam Thiên, Đâu Xuất Cung. Còn Sư Đà Vương, Di Dung Vương và Mị Hầu Vương thì bám sát phía sau. Đối với ba tên này, Từ Phương không chủ động hỏi, Huyền Đô Pháp Sư cũng không giải thích. Có lẽ đây cũng là một kiểu ngầm đồng ý. Vì Từ Phương biết, một khi hỏi về mối quan hệ giữa ba tên này và đạo môn, thì sau này hắn sẽ khó hành động. Dù sao, nếu đạo môn thừa nhận ba tên này đã đầu quân cho đạo môn, thì Từ Phương còn có thể bem chúng sao? Trong Lục Đại Thánh, trừ ba tên đã chết là Ngưu Ma Vương, Bằng Ma Vương và Giao Ma Vương, ba tên còn lại, Từ Phương cũng không định tha cho chúng. Tam Thập Tam Thiên rất nhanh đã đến. Tuy thân phận hiện tại của Từ Phương là Trụy Tiên, bị Thiên Đình truy nã, nhưng với cảnh giới của hắn và Huyền Đô Pháp Sư, có vô số cách để qua mặt Thiên Đình. Mọi luật lệ trên đời đều chỉ dành cho kẻ yếu. Đâu Xuất Cung, Từ thần tướng đã đến. Đạo tổ đại nhân đã chờ từ lâu. Chưa kịp để Từ Phương lên tiếng, hai tiểu đồng đứng ở cửa đã tiến lên, cười nói. Từ Phương cũng không xa lạ với hai tiểu đồng này. Chỉ cần nhìn thấy chúng mặc đạo bào màu vàng kim và bạc, là biết ngay hai tên này chắc chắn là Kim Giác Đại Vương và Ngân Giác Đại Vương sau này. Làm phiền rồi. Từ Phương chắp tay. Huyền Đô Pháp Sư cũng cười nói, Từ thần tướng, đạo tổ đang đợi, ngươi cứ tự nhiên vào đi. Từ Phương gật đầu, rồi thấy Huyền Đô Pháp Sư dẫn Sư Đà Vương ba tên đi vào cửa phụ. Còn Từ Phương, dưới sự dẫn đường của hai tiểu đồng Kim Ngân, đi thẳng đến Bát Quái Đan phòng. Lúc này, lão quân đang ngồi trong Bát Quái Đan phòng. Lò luyện đan năm xưa bị Tôn Ngộ Không đạp đổ giờ đã được dựng lại, lửa trong lò bập bùng. Nhưng vì bản thân có thuộc tính hỏa, Từ Phương nhạy bé nhận ra ngọn lửa trong lò luyện đan bây giờ không còn là lục đinh thần hỏa năm xưa nữa. Từ thần tướng, lâu ngày không gặp, phong thái vẫn như xưa. Lão quân thấy Từ Phương, mỉm cười nói. Từ Phương cũng cười đáp, lão quân quá khen. Từ Phương giờ là Trụy Tiên của Thiên Đình, không dám nhận danh xưng thần tướng nữa. Hai tiểu đồng Kim Ngân lúc này cúi đầu chào Thái thượng lão quân, rồi lui ra khỏi đan phòng. Từ Phương cũng không có tâm trạng hàn huyên với Thái thượng lão quân, đi thẳng vào vấn đề, không biết lão quân cho Huyền Đô đạo huynh đưa Từ Phương đến Đâu Xuất Cung là có chuyện gì. Tính ngươi vẫn cứ nóng vội như vậy. Lão quân phẩy tay, một tấm bổ đoàn rơi xuống trước mặt Từ Phương. Từ Phương tạ ơn rồi ngồi xuống. Chuyện xảy ra ở Linh Sơn, chắc ngươi cũng đã biết.
Nghe lão quân nói vậy, Từ Phương gật đầu, không giấu gì lão quân, Vu Lan hội lần này, Từ Phương cũng có tham gia. Lão quân khẽ gật đầu, với thân phận địa vị của ngươi, dù có oán cũ với Phật môn cũng nhất định sẽ mời ngươi. Theo ngươi thấy, Phật môn lần này náo loạn là vì chuyện gì? Câu hỏi này của Thái thượng lão quân khiến Từ Phương nhíu mày, lão quân, Từ Phương ngu muội, không hiểu ý lão quân là gì. Đã là Thái thượng lão quân mời hắn đến, hắn đương nhiên sẽ không vội vàng nói hết mọi chuyện. Thấy Từ Phương giả vờ không hiểu, lão quân lắc đầu cười, Từ thần tướng, trước mặt người sáng suốt không nói lời mờ ám. Ngươi đã nghe nói đến chuyện Phật pháp đồng độ chưa? Từ Phương nheo mắt, suy nghĩ một lát rồi nói, hơi có nghe qua. Thái thượng lão quân gật đầu, lần này Tây Thiên náo loạn, thực chất là do nội bộ gây ra. Chuyện Phật pháp đồng độ không chỉ liên quan đến đạo môn, mà ngay cả yêu tộc do Từ thần tướng thống lĩnh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Từ thần tướng, giờ người ta coi như có chung kẻ thù, hợp tác đi. Mấy câu nói của lão quân khiến Từ Phương ngẩn người. Đường đường là đạo tổ Thái thượng lão quân, một trong tam thanh của lão tử, vậy mà lại muốn hợp tác với hắn. Xin hỏi lão quân, tu vi của Từ Phương tuy không yếu trong tam giới, nhưng cũng không phải mạnh nhất. Tại sao lão quân lại? Đây là thắc mắc trong lòng Từ Phương. Tuy hợp tác với đạo môn có lợi, nhưng chắc chắn cũng có bất lợi tiềm ẩn, nên Từ Phương phải hỏi rõ ràng. Ha ha, có vài việc, đạo môn không tiện ra mặt. Lão quân cười nói, mà ngươi chính là người thích hợp. Ta không hiểu. Từ Phương lắc đầu hỏi. Theo ta được biết, Phật pháp đồng độ là âm mưu truyền bá kinh Phật của Phật môn sang các châu khác. Nếu đạo tổ không muốn, cứ trực tiếp thương lượng với Phật môn là được, tại sao phải tìm ta? Không, chuyện này không phải Phật môn có thể tự quyết định. Thái thượng lão quân mỉm cười. Đương nhiên, Phật pháp đồng độ là do Phật môn mưu tính, nhưng chuyện này khó thoát khỏi sự tính toán của hỗn độn đạo tổ. Tuyến đường Phật pháp đồng độ đi chính là Thông Thiên Lộ thời thái cổ Hồng Hoang. Thông Thiên Lộ, Từ Phương càng thêm nghi hoặc. Trước khi xuyên không, hắn đã đọc kỹ Tây Du Ký, nhưng chưa từng nghe đến từ Thông Thiên Lộ. Vậy Thông Thiên Lộ này đại diện cho điều gì? Chuyện này đã quá lâu rồi. Thái thượng lão quân thấy Từ Phương nghi hoặc, muốn hợp tác với Từ Phương, đương nhiên phải giải thích cho hắn. Sau khi nghe Thái thượng lão quân giải thích, Từ Phương mới chợt hiểu, Thông Thiên Lộ rất cổ xưa, rất xa rồi. Không biết bao nhiêu lượng kiếp trước, vào thời thái cổ Hồng Hoang, bàn cổ khai thiên tích địa, Hồng Hoang vạn tộc sinh sôi nảy nở. Các chủng tộc này có vu tộc, yêu tộc, hung thú tộc, vạn tộc san sát. Thời kỳ đó, linh khí thiên địa không ổn định, thậm chí có thể nói là đáng sợ. Linh khí cùng bạo khiến sinh linh thời Hồng Hoang tu luyện rất nhanh, nhưng vì tính không ổn định, nên uy lực thiên địa thời Hồng Hoang cũng đặc biệt nguy hiểm. Thiên địa mới mở, linh khí hỗn loạn cùng bạo, chỉ một tia linh khí cũng có thể khiến đất đá bay mù mịt, núi lở đất nứt. Thời đại bây giờ, tam tai ngũ kiếp mà tu sĩ trải qua, ở thời Hồng Hoang chỉ là chuyện thường ngày. Đó chính là thái cổ Hồng Hoang, một thời đại cực kỳ rộng lớn, phức tạp và cuồng bạo. Thời đó, cường giả chuẩn thánh sống trong môi trường này cũng nơm nớp lo sợ, vì không biết lúc nào tai kiếp sẽ giáng xuống. Cho đến một ngày, một nhóm tiên thiên sinh linh cường đại cảm nhận được tiếng gọi của tàn linh bàn cổ, đi tìm cách thu liễm uy lực thiên địa. Họ đã đi, nhưng kết quả cuối cùng lại vô cùng thảm khốc. Vô số sinh linh đã bước lên con đường tìm kiếm cách thu liễm uy lực thiên địa này, nhưng cuối cùng chỉ có 3 người đến được đích. Con đường này được gọi là Thông Thiên Lộ. Sau đó, hỗn độn đạo tổ có được tạo hóa ngọc điệp, chứng đạo thành thánh, chỉnh đốn linh khí hỗn loạn trên trời dưới đất. Nguồn gốc của tạo hóa ngọc điệp chính là Thông Thiên Lộ đó. Chỉ là Thông Thiên Lộ năm xưa, so với bây giờ, ý nghĩa tượng trưng lớn hơn nhiều so với thực tế. Ví dụ như bảo vật, thời Hồng Hoang, bảo vật khắp nơi, nhổ bừa bãi nước miếng cũng có thể trúng tiên thiên bảo vật. Nhưng bây giờ thì sao? Linh khí tam giới tương đối mỏng manh, pháp bảo khan hiếm. Hỗn độn đạo tổ vì cân bằng thiên đạo, đã đặt công đức khai thiên mà ông ta có được lên Thông Thiên Lộ này. Vô số năm tháng trôi qua, không biết bao nhiêu người đã đi qua con đường này, nhưng trừ những người được hỗn độn đạo tổ công nhận, những người còn lại khó mà có được công đức khai thiên từ con đường này. Mà hiện tại, thiên đạo đã nói Phật môn nên cẩn thận, nên kế hoạch Phật pháp đồng độ của Phật môn đã được đưa lên lịch trình. Hỗn độn đạo tổ đã hứa với thánh nhân phương Tây, sau khi kế hoạch Phật pháp đồng độ hoàn thành, sẽ chia công đức khai thiên này cho Phật môn phương Tây. Còn những người tự mình đi trên Thông Thiên Lộ này sẽ trở thành vật hy sinh để chia sẻ công đức này, cũng chính là đội ngũ thỉnh kinh mà Phật môn đã định sẵn. Sau khi nghe Thái thượng lão quân giải thích, Từ Phương cũng hiểu tại sao Phật môn lại nhất quyết thực hiện Phật pháp đồng độ. Truyền bá Phật pháp chỉ là phụ, chủ yếu là muốn công đức khai thiên trên con đường này. Dù sao, có công đức khai thiên này, Phật môn muốn hưng thịnh chỉ là chuyện sớm muộn. Nhưng tại sao bây giờ không có ai khác đi con đường này nữa? Đạo tổ nói với Từ Phương chuyện này là vì sao? Từ Phương hỏi. Tuy đã biết ý nghĩa của con đường này, nhưng trong lòng vẫn còn nhiều nghi hoặc. Thứ nhất, không phải ai cũng biết con đường này. Thứ hai, nếu không được hỗn độn đạo tổ công nhận, dù có mài mòn con đường này cũng chưa chắc có được công đức khai thiên. Thái thượng lão quân giải thích. Mà kế hoạch Phật pháp đồng độ lần này của Phật môn đang nằm trong kẽ hở của thiên đạo, nên đạo tổ hỗn độn đã đặt công đức này lên nó.
Ý của ngài là muốn ta cũng đi con đường này? Từ Phương hỏi. Sau khi được Thái thượng lão quân gật đầu, Từ Phương hít sâu một hơi, hỏi, nhưng vãn bối không phải người của đạo môn, dù có được công đức cũng không liên quan gì đến đạo môn. Chuyện này còn liên quan đến một người khác. Thái thượng lão quân giải thích, nhưng bây giờ không tiện nói ra thân phận của người này. Hơn nữa, đạo môn không nằm trong thông thiên lộ lần này, nếu cưỡng ép bước lên, e rằng sẽ phải gánh chịu cơn thịnh nộ của hỗn độn đạo tổ. Hơn nữa, ngươi và Phật môn có thù, kẻ thù của kẻ thù là bạn. Ngươi hiểu chứ? Nghe vậy, Từ Phương liền hiểu ý của Thái thượng lão quân, kẻ thù của kẻ thù là bạn. Nói cho cùng, lần này đạo môn không tiện trực tiếp ra mặt tranh giành công đức thông thiên lộ, chỉ có thể ngầm phá hoại. Mà trong lúc ngầm phá hoại, lại có thể tiếp tục làm xấu đi mâu thuẫn giữa Từ Phương và Phật môn, kiềm chế đà phát triển của Từ Phương, đúng là nhất cử lưỡng tiện. Tuy nhiên, Từ Phương không thể từ chối. Thứ nhất, hắn từng nợ lão quân ân tình nhân quả. Thứ hai, công đức khai thiên quá hấp dẫn. Thứ này còn mạnh hơn công đức thiên đạo rất nhiều. Nếu vậy, chuyện này Từ Phương nhận lời. Từ Phương hít sâu một hơi. Cũng coi như trả hết nhân quả với đạo môn. Nhưng chuyện này nhân quả quá lớn, e rằng ân tình trước đây của lão quân không đủ để bù đắp. Nghe Từ Phương nói vậy, Thái thượng lão quân cười ha hả, Từ thần tướng à, Từ thần tướng, không ngờ 9 năm không gặp, tính ngươi cũng học được cách tính toán nhân quả rồi. Thực sự là bị Phật môn ép buộc, không thể không làm vậy. Từ Phương phẩy tay phải, quỷ trượng vô số oán hồn hiện ra. Nghe nói luyện khí của lão quân là đỉnh cao tam giới, quỷ trượng của ta giờ đã dần không theo kịp tu vi, mong lão quân giúp đỡ luyện chế lại. Chuyện này dễ thôi. Thái thượng lão quân gật đầu, nhận lấy quỷ trượng, trầm ngâm, nhưng lục đinh thần hỏa năm xưa của lão đạo đã bị Tôn Ngộ Không đá xuống trần gian. Nghe nói Từ thần tướng cũng khá am hiểu pháp quyết thuộc tính hỏa, chi bằng ngươi giúp lão đạo điều khiển lửa trong lò, thế nào? Rất hân hạnh. Từ Phương trong lòng, với tu vi thực lực của Thái thượng lão quân, chắc chắn không cần hắn điều khiển lửa trong lò. Giờ ông ta nói vậy, rõ ràng là có ý khác. Phải biết rằng thủ pháp luyện khí của lão quân là độc nhất vô nhị tam giới, không ai sánh bằng. Mà thủ pháp luyện khí này, bình thường sẽ không để người khác xem. Giờ lão quân bề ngoài là để Từ Phương giúp điều khiển lửa trong lò, thực chất là muốn nâng đỡ hắn. Điều này, Từ Phương đương nhiên rõ ràng. Toàn bộ tâm thần đều tập trung vào việc luyện khí cùng Thái thượng lão quân. Ban đầu hắn định sau khi Tôn Ngộ Không thoát nạn, sẽ dẫn Tôn Ngộ Không cùng yêu tộc đánh du kích với Phật môn, quấy rối kế hoạch Phật pháp đồng độ của Phật môn. Nhưng bây giờ hắn đã thay đổi chủ ý. Công đức khai thiên thực sự quá hấp dẫn. Hơn nữa, nếu có thể ngay trước mắt Phật môn, để Phật môn trơ mắt nhìn hắn chia sẻ công đức lẽ ra thuộc về Phật môn, lại có thể dùng công đức khai thiên để củng cố bản thân, chuyện này dù nhìn thế nào cũng là trăm lợi không hại. Thái thượng lão quân, hay nói cách khác là đạo môn, muốn lợi dụng hắn để kiềm chế Phật môn. Mà hắn, chẳng phải cũng đang muốn lợi dụng đạo môn để kiềm chế Phật môn sao? Trong tam giới, chưa nói đến Phật môn và đạo môn, ngay cả thiên đình, thế lực bù nhìn của Phật môn cũng lớn hơn yêu tộc của hắn rất nhiều. Trong hoàn cảnh này, hắn phải chuẩn bị nhiều hơn. Thông thiên lộ cũng là tuyến đường Phật pháp đồng độ. Con đường này, Từ Phương vẫn luôn hiểu lầm, trước đây cứ nghĩ là do Phật môn định sẵn, nhưng sau khi nghe Thái thượng lão quân nói, Từ Phương đã thay đổi nhận thức. Mọi thứ cứ chờ đến khi Phật pháp đồng độ bắt đầu, rồi tính sổ với Phật môn sau. Thời gian thấm thoát thoi đưa, 150 năm trôi qua trong nháy mắt. Kế hoạch Phật pháp đồng độ của Phật môn đã bắt đầu, chỉ còn 20-30 năm nữa là Tôn Ngộ Không thoát nạn. Cũng đến lúc này, lửa trong Bát Quái Đan lò bập bùng. Theo một tiếng hô nhỏ của Thái thượng lão quân, lò luyện đan mở ra, một thanh trường đao ánh sáng đỏ rực hiện ra, xoay tròn trên không. Hư không giáng trần, không bằng mệnh. Thái thượng lão quân hài lòng nhìn thanh trường đao đang bay lượn trên không, nói. Từ Phương không kịp nói gì, trực tiếp đưa tay ra, trường đao bay đến rơi vào tay hắn. So với trước đây, thanh đao này dường như đã thu liễm lại, nhưng sát khí tỏa ra từ bên trong lại mạnh hơn trước. Trên thân đao, vô số oán hồn năm xưa giờ đã biến mất, thay vào đó là luồng khí nóng rực bám trên lưỡi đao. Đây cũng là do Từ Phương giở trò, hắn đã lén bỏ liệt hỏa hồng liên mà hắn có được từ tay Vân Tiêu vào quỷ trượng, lại thêm sát lục pháp tắc của mình vào. Quỷ trượng bây giờ, so với trước đây, không chỉ có thêm vô số sát khí, mà còn có thêm hiệu quả không dính nhân quả. Đây mới chỉ là thứ do Từ Phương thêm vào, Thái thượng lão quân đã khổ công luyện chế hơn 100 năm, đương nhiên khiến quỷ trượng tiến thêm một bước. Nhưng bây giờ, Từ Phương không tiện kiểm tra trực tiếp trước mặt Thái thượng lão quân. Đa tạ lão quân ra tay, Từ Phương vô cùng cảm kích. Từ Phương nói lời cảm tạ. Hơn 100 năm nay, hắn không chỉ luyện chế lại quỷ trượng, mà còn học được thủ pháp luyện khí của lão quân. Với năng lực có được từ hệ thống, việc học thủ pháp luyện khí này càng thêm thuận lợi. Tất cả những điều này, Thái thượng lão quân đương nhiên không biết. Từ thần tướng đã đạt được mục đích, đừng quên giao ước với lão đạo. Thái thượng lão quân mỉm cười. Chuyện thông thiên lộ rất quan trọng, Từ thần tướng nhất định phải cẩn thận. Yên tâm. Từ Phương gật đầu. Giờ chỉ còn 20-30 năm nữa là kế hoạch của Phật môn bắt đầu, Từ Phương cũng cần xuống trần gian chuẩn bị trước. Lão quân, cáo từ. Từ biệt Thái thượng lão quân,
Từ Phương đi thẳng về Đông Thắng Thần Châu. Năm xưa sau khi rời Tây Thiên, Côn Bằng đã trực tiếp về Yêu Sư Cung ở Đông Thắng Thần Châu. Không biết những yêu ma bỏ trốn khỏi Linh Sơn có liên lạc với Côn Bằng hay không, mà hắn sắp bước lên Thông Thiên Lộ, chuyện này phải nói trước với Côn Bằng. Hơn 100 năm sau, khi quay lại Đông Thắng Thần Châu, Từ Phương cảm nhận rõ ràng bầu không khí ở Đông Thắng Thần Châu bây giờ đã khác rất nhiều so với hơn 100 năm trước. Yêu tộc và nhân tộc sống hòa thuận, thậm chí còn có không ít nhân tộc vào rừng khai hoang, cũng có không ít yêu tộc trà trộn vào nhân tộc sinh sống. Điều kỳ lạ nhất là còn có yêu tộc biến thành người, trà trộn vào triều đình của vương quốc nhân tộc. Nhưng điều này cũng chứng minh mệnh lệnh năm xưa của Từ Phương vẫn còn hiệu lực, được yêu tộc nghiêm túc chấp hành. Đây là tin tốt đối với Từ Phương. Nhưng khi hắn trở về Yêu Sư Cung, Ngũ Khúc Tinh Quân lại báo cho Từ Phương biết, Côn Bằng năm xưa đã đợi Từ Phương mấy chục năm không thấy quay lại, liền tự mình đến Đâu Xuất Cung một chuyến. Kết quả là hắn ta còn chưa vào được cửa Đâu Xuất Cung đã bị Huyền Đô pháp sư đuổi về. Nhưng từ miệng Huyền Đô, hắn ta cũng biết Từ Phương ở Đâu Xuất Cung không gặp nguy hiểm, một thời gian nữa sẽ quay lại. Côn Bằng lúc này mới yên tâm, sau khi trở về Yêu Sư Cung, liền giao cho Ngũ Khúc Tinh Quân chủ trì đại cục, còn mình thì tìm một nơi bí mật bế quan tu luyện. Lên làm yêu đế đúng là khiến Côn Bằng đắc ý một thời gian, nhưng khi những đại yêu ở Linh Sơn chạy trốn khắp tam giới, thân phận yêu đế của Côn Bằng đã khiến nhiều đại năng bất mãn. Điều này cũng khiến Côn Bằng phiền muộn, bất đắc dĩ phải bế quan tìm kiếm đột phá. Đối với chuyện này, Từ Phương không có cảm giác gì, sau khi tính toán thời gian, liền nói với Ngũ Khúc Tinh Quân, sau này yêu tộc vẫn do ngươi chủ trì đại cục. Đại nhân, ngài còn muốn đi đâu? Ngũ Khúc Tinh Quân sửng sốt, không ngờ Từ Phương hơn 100 năm mới quay lại một lần, vậy mà lại muốn rời đi. Đúng là có việc. Sau này khi Côn Bằng xuất quan, ngươi cũng nói với hắn ta đi thỉnh kinh rồi. Từ Phương phẩy tay, rồi hóa thành cầu vồng bay lên trời. Thỉnh kinh. Ngũ Khúc Tinh Quân ngây người tại chỗ. Còn 20-30 năm nữa mới chính thức bắt đầu thỉnh kinh, Từ Phương không trực tiếp đến đại đường. Dù sao thì Đường Tam Tạng lúc này vẫn chưa ra đời, hắn đi sớm cũng vô nghĩa. Mà 20-30 năm này, nếu bế quan tu luyện thì cũng không có ích lợi gì nhiều, chi bằng thả lỏng tinh thần, hưởng thụ cuộc sống sau khi xuyên không. Từ khi xuyên không đến giờ, Từ Phương luôn tranh đấu với người khác, thời gian bế quan ít ỏi cũng là để chuẩn bị cho việc tranh đấu. Giờ có 20-30 năm rảnh rỗi, Từ Phương nghĩ ngợi một chút, liền bay thẳng đến Hoa Sơn. Năm xưa đã hứa với Dương Tiễn sẽ thỉnh thoảng đến thăm nàng, kết quả mấy trăm năm rồi cũng chưa đi, không biết cô nàng có giận không. Tiểu Ly, ngươi nói xem, Từ sư huynh mấy trăm năm nay đang làm gì mà không đến thăm ta? Trong Tuyết Ngấn Cung ở Hoa Sơn, Dương Tiễn ôm con cáo nhỏ, buồn chán nói. Con cáo nhỏ kêu lên, Dương Tiễn tỷ tỷ, Từ tiền bối chắc chắn là có việc bận. Hơn nữa, người tu hành bế quan một lần, mấy trăm năm cũng chưa chắc là đủ. Có lẽ huynh ấy đang bế quan. Hy vọng là vậy. Dương Tiễn thở dài. Tiếc là ta không biết Từ sư huynh đang ở đâu, nếu không thì có thể đến thăm huynh ấy. Nhị ca cũng vậy, bảo huynh ấy giúp ta để ý Từ sư huynh, kết quả huynh ấy lại chạy về quán Giang Khẩu. Từ Phương dùng ẩn thân thuật, nghe được cuộc trò chuyện của Dương Tiễn và Tiểu Ly, không khỏi thở dài. Trong khoảnh khắc này, hắn cảm nhận được sự ỷ lại của Dương Tiễn đối với mình. Cũng chính vì vậy, hắn đột nhiên quyết định tạm thời không gặp Dương Tiễn. Dù sao hắn sắp bước lên Thông Thiên Lộ, bây giờ dù có gặp Dương Tiễn cũng không thể cho nàng một tương lai, chi bằng không gặp, đợi đến khi thời cơ chín muồi, rồi cho nàng một bất ngờ. Dù sao thấy Dương Tiễn bình an vô sự ở Hoa Sơn, Từ Phương cũng không còn gì phải lo lắng. Sau đó, Từ Phương lặng lẽ rời khỏi Hoa Sơn, bay thẳng đến Lưỡng Giới Sơn. Lưỡng Giới Sơn chính là Ngũ Hành Sơn. Với tu vi Đại La Kim Tiên hiện tại của hắn, thuật độ thổ lại càng được vận dụng đến mức tận cùng. Chỉ trong chốc lát, Từ Phương đã đến Ngũ Hành Sơn. Nhìn từ xa, một bàn tay khổng lồ dựng đứng, diêu phong phủ kín, đá lởm chởm. Từ Phương đáp xuống, lập tức nhìn thấy Tôn Ngộ Không bị nhốt ở đây. Tôn Ngộ Không bây giờ trông rất thảm hại, không còn vẻ oai phong lẫm liệt như lúc đại náo thiên cung. Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không từ xa, không khỏi cảm thán. 500 năm thời gian trôi qua trong nháy mắt. 500 năm này, tam giới đã có không ít thay đổi, còn Tôn Ngộ Không thì bị nhốt ở Ngũ Hành Sơn, cách xa mọi tranh đấu. Chỉ là giờ long trời sắp nổi, sau khi Tôn Ngộ Không thoát nạn, chắc chắn sẽ lại gây ra một trận sóng gió khác trong tam giới. Thở dài một tiếng, Từ Phương bước tới, nhỏ giọng gọi, "Ngộ Không." Tôn Ngộ Không, người gần như đã bị cỏ dại vùi lấp, kinh ngạc kêu lên. "Đại ca, sư huynh." Ngay sau đó, Tôn Ngộ Không mở to đôi mắt, mừng rỡ, "Tuyệt quá, sư huynh. Ngươi không sao thật tốt quá." Ngộ Không, ta không sao. 500 năm nay ngươi vất vả rồi." Từ Phương thở dài, bước tới dọn sạch cỏ dại trên đầu Tôn Ngộ Không, rồi ngồi xuống một tảng đá xanh bên cạnh. Tôn Ngộ Không xua tay, lắc đầu, "Đừng nhắc nữa. Năm xưa bị Như Lai lão nhi nhốt ở đây, sư huynh lại đi biệt tăm, lão tôn ta tuy lòng đầy căm phẫn nhưng lại bất lực. 500 năm nay cũng đã nghĩ thông suốt được không ít chuyện. Đây là số phận của lão tôn ta, người khác không thể can thiệp. Lại còn liên lụy đến sư huynh cũng bị cuốn vào ván cờ này, lão tôn ta thật sự áy náy."
Nghe Tôn Ngộ Không than thở, Từ Phương mỉm cười an ủi, chúng ta là sư huynh đệ, nói những lời này thật khách sáo. Sư huynh, ngươi không sao là tốt rồi. Tôn Ngộ Không gật đầu, rồi nói, chuyện năm xưa, coi như là lão tôn ta tự làm tự chịu. Nhưng 500 năm nay, lão tôn ta cũng không uổng phí. Nếu không tin, sư huynh cứ thử xem thân thể lão tôn ta thế nào. Thân thể ngươi không tệ. Tôn Ngộ Không cười toe toét, 500 năm nay, tu vi của lão tôn ta tuy không tiến bộ, vẫn là đại la kim tiên trung kỳ, nhưng thân thể lại cường tráng hơn không ít. Kim đan năm xưa trộm được từ chỗ lão quân đã được ta luyện hóa hết. Hơn nữa, 500 năm nay, còn có người thường xuyên mang đồ đến cho lão tôn ta, cũng nhờ vậy mà lão tôn ta mới có thể cường hóa thân thể. Từ Phương không nói gì, bước tới cảm nhận thân thể của Tôn Ngộ Không, quả thực là cảm thấy cường tráng hơn không ít. Chỉ là Tôn Ngộ Không không chủ động nói người đưa đồ cho hắn là ai, Từ Phương cũng không hỏi nhiều. Mỗi người đều có bí mật của riêng mình, đến lúc cần nói thì tự nhiên sẽ nói. Hắn là vậy, Tôn Ngộ Không cũng vậy. Sư huynh đệ không hỏi han nhau, cũng tốt. Ngẩng đầu nhìn lên Ngũ Hành Sơn, lá bùa vàng óng ánh dán chặt trên đỉnh núi. Ngộ Không, 20-30 năm nữa sẽ có người đến cứu ngươi thoát nạn. Đến lúc đó, ngươi có dự định gì? Nghe Từ Phương hỏi, Tôn Ngộ Không trầm ngâm một lát rồi nói, ban đầu, lão Tôn định đánh thẳng lên thiên đình để trả thù cho sư huynh. Nhưng giờ sư huynh bình an, lão Tôn sẽ nghe theo sự sắp xếp của sư huynh. Cũng tốt. Từ Phương vừa định nói thêm thì đột nhiên phía tây sáng rực. Hắn nhíu mày, định lên tiếng thì Tôn Ngộ Không đã nói, sư huynh, có bạn ta đến, huynh có thể tránh mặt một lát được không? Bạn ngươi? Từ Phương giật mình. Từ khi học nghề ở Phương Thốn Sơn cho đến khi bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn, ngoài hắn ra, Tôn Ngộ Không còn bạn nào khác. Chẳng lẽ là bọn Sư Đà Vương đến? Cũng không đúng, Tôn Ngộ Không đã sớm nhìn thấu chân tướng của chúng, sao lại gọi là bạn? Nhưng nếu Tôn Ngộ Không muốn hắn tránh mặt, rõ ràng là không muốn hắn biết đối phương là ai. Từ Phương cũng không muốn tìm hiểu, bèn nói, cũng được, ta cũng đang muốn đến kinh thành ngắm cảnh. Giữ gìn sức khỏe, đến lúc đó ta sẽ đến đón ngươi. Tôn Ngộ Không gật đầu lia lịa, mắt không ngừng nhìn về phía tây. Nhìn vẻ mặt của Ngộ Không, Từ Phương mỉm cười lắc đầu. Chẳng lẽ người đến là tình nhân của hắn? Nhưng hắn không có tâm trạng quản chuyện riêng tư của Ngộ Không. Sau khi từ biệt, Từ Phương liền đi về phía đại đường. Hắn nói muốn ngắm cảnh đại đường không phải chỉ nói suông, mà thật sự muốn xem đại đường ở thế giới này ra sao, có giống với triều đại nhà Đường trong lịch sử mà hắn biết không. Dù sao, đại đường trong thế giới Tây Du, ngoài thời gian không khớp với lịch sử, thì mọi thứ đều gần giống. Vì muốn dạo chơi, Từ Phương không dùng mây, sau khi rời Ngũ Hành Sơn, hắn thong thả đi bộ. Vừa đi được vài chục dặm, phía trước bỗng vang lên tiếng kêu thảm thiết. TSK TSK, yêu quái ở Nam Thiệm Bộ Châu vẫn không thể chung sống với loài người. Từ Phương lắc đầu, nhìn cảnh tượng yêu quái ăn thịt người sống sờ sờ trước mắt. Ba con yêu quái với hình dạng khác nhau đang há miệng ngoạm, gặm nhấm con người. Đôi mắt đỏ ngầu vẫn nhìn chằm chằm vào những người sống sót còn lại. Những người này run rẩy ngã xuống đất, trông vô cùng yếu ớt. Nhưng khi Từ Phương nhìn thấy người sống sót, hắn giật mình, Kim Thiền Tử. Sao hắn lại đến đây sớm vậy? Chẳng lẽ thời gian bị lệch? Từ Phương chìm vào suy nghĩ. Ưu điểm của hắn là am hiểu mọi việc tam giới, nhưng theo hắn biết, còn ít nhất 20 năm nữa Đường Tam Tạng mới rời đại đường bắt đầu hành trình thỉnh kinh. Vậy tại sao người giống hệt Kim Thiền Tử này lại xuất hiện ở đây sớm như vậy? Chẳng lẽ con đường thông thiên gặp trục trặc? Không kịp suy nghĩ nhiều, Từ Phương liền hiện thân, một cước đá bay ba con yêu quái. Ba con yêu quái đang định vồ lấy người sống sót thì bỗng thấy tối sầm, một bàn chân khổng lồ xuất hiện, đá văng chúng đi. Sau khi đá bay ba con yêu quái, Từ Phương đỡ người sống sót đang run rẩy dậy, hỏi, sao ngươi lại đến đây sớm vậy? Đứng sang một bên chờ ta xử lý mấy con yêu quái này đã. Ngài là ai, sao dám xen vào chuyện của chúng ta? Ba con yêu quái lúc này cũng lồm cồm bò dậy, nhìn Từ Phương với vẻ cảnh giác. Yêu quái làm hại chúng sinh, hôm nay gặp ta coi như là báo ứng. Giọng Từ Phương vừa dứt, ba con yêu quái bỗng cảm thấy mình như đang ở trong biển máu, sát khí ngập trời. Ba con yêu quái chỉ có tu vi địa tiên, làm sao chịu nổi sát khí của Từ Phương. Chỉ một chút thôi cũng khiến chúng mềm nhũn quỳ sụp xuống đất. Con yêu quái cầm đầu, hình dạng giống gấu, liên tục dập đầu, đại tiên tha mạng. Chúng tôi chỉ là mấy tiểu yêu ở Lưỡng Giới Sơn, hôm nay đến đây tìm huyết thạch, mong đại tiên tha cho chúng tôi một mạng. Lúc này, người sống sót bị dọa ngã xuống đất cũng đứng dậy, đi đến trước mặt Từ Phương, cúi đầu nói, đa tạ tiên trưởng cứu mạng, vãn sinh vô cùng cảm kích. Người này chưa nói hết câu, Từ Phương đã cảm thấy không đúng. Hắn tự xưng là vãn sinh. Từ Phương liền giật chiếc mũ trên đầu người này xuống, mái tóc dài lập tức xõa ra. Tiên trưởng, ngài đây là? Người nọ ngẩn ra, không hiểu ý Từ Phương. Từ Phương liền hỏi, ngươi tên gì? Tại sao lại ở đây? Người nọ lại cúi đầu nói, bẩm tiên trưởng, vãn sinh tên là Trần Quang Duệ, quê ở Lưỡng Giới Sơn, hôm nay lên kinh ứng thí, không may gặp yêu quái. Nếu không có tiên trưởng ra tay, vãn sinh e rằng đã mất mạng. Chỉ tiếc mấy người bạn đồng hành của vãn sinh đã bỏ mạng trong miệng yêu quái.
Nhìn người này, nghe hắn nói, Từ Phương thầm chửi thề. Trần Quang Duệ. Hắn ta lại là Trần Quang Duệ chứ không phải Đường Tam Tạng. Tại sao hắn lại nhận nhầm? Bởi vì khi nhìn thấy Trần Quang Duệ, hắn phát hiện hắn ta giống hệt Kim Thiền Tử lúc chưa chuyển thế. Vì vậy, khi thấy ba con yêu quái bem những người khác rồi định ra tay với Trần Quang Duệ, hắn mới tưởng Đường Tam Tạng đã đến Lưỡng Giới Sơn nên mới ra tay cứu giúp. Phật pháp đông độ vốn là một âm mưu, nhưng không ngờ âm mưu lại sâu xa đến vậy, ngay cả cha của Đường Tam Tạng cũng giống hệt Kim Thiền Tử. Đây là sợ người ta nhận nhầm sao? Giờ thì hay rồi, Từ Phương đã gây ra hiểu lầm. Hiện tại Trần Quang Duệ vẫn đang trên đường lên kinh ứng thí, vậy Đường Tam Tạng chắc chắn vẫn còn trong bụng mẹ. Từ Phương buông ba con yêu quái ra, nhìn Trần Quang Duệ từ trên xuống dưới. Quá giống, không thể nói là không có gì khác biệt, mà là giống hệt nhau. Nếu hắn ta cạo đầu, mặc áo cà sa, chắc chắn sẽ là bản sao của Kim Thiền Tử. Nếu ta bem Trần Quang Duệ ở đây, kế hoạch của Phật môn có phải sẽ thất bại không? Từ Phương xoa cằm suy nghĩ, nhưng rồi lại lắc đầu. Dù có bem Trần Quang Duệ, Phật môn chắc chắn sẽ có kế hoạch khác. Thay vì để sự việc vượt khỏi tầm kiểm soát, chi bằng cứ để người được Phật môn chọn lựa thực hiện. Dù sao mục tiêu chính của ta bây giờ là công đức khai thiên trên con đường thông thiên. Thôi, ngươi cút đi. Từ Phương đang bực bội vì hiểu lầm nên phẩy tay đuổi Trần Quang Duệ đi. Trần Quang Duệ sững người, rõ ràng không ngờ Từ Phương lại thay đổi thái độ nhanh như vậy. Vừa rồi còn quan tâm, giờ lại đuổi đi. Nhưng ba con yêu quái vẫn còn đó, Trần Quang Duệ không dám nói nhiều, vội vã xách hành lý chạy mất. Lúc này, Từ Phương nhìn ba con yêu quái. Chỉ còn 30 năm nữa là đến ngày Đường Tam Tạng Tây Du thỉnh kinh, mà ba con yêu quái này lại lảng vảng ở Ngũ Hành Sơn. E rằng chúng chính là những con yêu quái đầu tiên gặp trên con đường thông thiên. Hùng Sơn Quân, Đặc Sử Sĩ, Ngân Tướng Quân. Quả nhiên, sau khi Từ Phương hỏi, ba con yêu quái liền khai báo lai lịch, đúng là ba tên này. Đại tiên tha mạng. Chúng tôi bình thường không bem người, lần này chỉ vì quá đói mới phải ra ngoài tìm chút thức ăn, mong đại tiên tha mạng. Ba con yêu quái còn định giả vờ đáng thương. Từ Phương hừ lạnh, im miệng. Ba con chó chớt, tìm cớ cũng phải tìm cái gì cho nó hợp lý chứ. Tuy nhiên, Từ Phương không định bem chúng, vì ba con yêu quái này là kiếp nạn không thể thiếu trên đường Tây Du. Giờ hắn ra tay bem chúng, ai biết có được tính là công đức hay không. Chi bằng đợi đến khi Đường Tam Tạng chính thức lên đường, đến lúc đó mới tranh giành công đức. Cũng vì lý do này mà Từ Phương mới đến Trường An, muốn từ lúc bắt đầu đi hết con đường thông thiên này. Sau này hãy tu hành cho tốt, đừng làm điều ác nữa. Nói xong, Từ Phương liền rời đi, bỏ lại ba con yêu quái ngơ ngác nhìn nhau. Hắn, cứ thế tha cho chúng ta. Hùng Sơn Quân gãi đầu. Ngân Tướng Quân và Đặc Sử Sĩ bò dậy, nhổ một ngụm máu, vì hắn đã nói vậy, chắc là sẽ không truy cứu nữa. Chúng ta mau trở về tu luyện, chuẩn bị hoàn thành nhiệm vụ sau này. Đừng gây thêm chuyện nữa, nếu không hoàn thành nhiệm vụ là chuyện nhỏ, mất mạng mới là chuyện lớn. Hùng Sơn Quân gật đầu lia lịa, sau đó ba con yêu quái trở về động phủ của mình. Còn Từ Phương, hắn đi theo con đường Lưỡng Giới Sơn hướng về đại đường. Trên đường phần lớn là những con đường mòn quanh co khúc khuỷu, nhưng Từ Phương không vội, vừa đi vừa ngắm cảnh. Đi được khoảng vài chục dặm, con đường mòn cuối cùng cũng rộng hơn và dần dần có thể thấy lác đác người đi đường. Trang phục của những người này giống với trang phục của người xưa mà Từ Phương từng thấy trên phim truyền hình trước khi xuyên không, nhưng hắn không nghiên cứu về lĩnh vực này nên không thể phân biệt được. Mặc dù không nói chuyện với họ, nhưng Từ Phương có thính lực rất tốt, từ những cuộc trò chuyện của họ, hắn cũng thu thập được không ít thông tin. Cách nơi này khoảng 100 dặm về phía đông là Trường An, kinh đô của đại đường. Nghe được tin này, Từ Phương liền bước nhanh hơn. Quả nhiên, sau khi đi được khoảng 100 dặm, hắn nhìn thấy phía trước một thành trì phồn hoa đô hội, Trường An, kinh đô của đại đường. Đây là một thành trì cực kỳ phồn hoa, chiến hỏa yêu quái hoành hành ở Nam Thiệm Bộ Châu vẫn chưa lan đến đây. Từ Phương đi trên con đường rộng lớn được đắp bằng đất vàng, cảm nhận sự phồn hoa của thời Trinh Quán, thong thả đi giữa dòng người. Đường phố rất nhộn nhịp, Từ Phương khi thì dừng lại xem người ta biểu diễn, khi thì dừng lại xem người ta nặn tò he. Khi thấy hứng thú, hắn cũng vỗ tay tán thưởng như người thường. Cảnh tượng này nếu bị người quen biết Từ Phương nhìn thấy, chắc chắn sẽ sốc đến rụng rời. Đường Đường là chiến thần của thiên đình, một trận chiến tiêu diệt hàng triệu thiên binh, say tiên Từ Phương, vậy mà cũng có lúc bình dị như thế này. Thời gian trôi qua, Từ Phương đã dạo chơi trong thành Trường An cả ngày. Không biết là do gần đây có nhiều sĩ tử lên kinh ứng thí hay do Trường An quá phồn hoa, Từ Phương hỏi mấy quán trọ đều đã kín chỗ. Hắn lại không muốn chen chúc ngủ chung, nên nhặt một hòn đá, dùng thuật điểm thạch thành kim, mua ngay một căn nhà lớn, bao gồm cả người hầu trong nhà. Trùng hợp là, ngay cạnh căn nhà này chính là phủ của thừa tướng đại đường, Ân Khai Sơn. Có tiền mua tiên cũng được, Từ Phương trả giá cao, chủ nhân của căn nhà này rất vui vẻ để lại người hầu cho Từ Phương, rồi dọn đi ngay trong đêm. Nhưng lúc này, căn nhà này đã hoàn toàn thuộc về Từ Phương. Được người hầu hầu hạ tắm rửa thoải mái, Từ Phương khoác áo choàng, bảo đầu bếp làm vài món đơn giản, xách một vò rượu, ngồi trong vườn sau một mình nhâm nhi, ngắm trăng. Hắn đã gặp Trần Quang Duệ,
Vậy tức là Đường Tam Tạng hiện giờ vẫn chưa ra đời. Phải đợi đến khi Đường Tam Tạng báo thù, quyết định xuất gia đi lấy kinh thì còn khoảng 30 năm nữa. Khoảng thời gian này, Từ Phương không định tu luyện nữa, mà định thư giãn hoàn toàn, tận hưởng cảnh sắc đại đường. Tuy nhiên, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Đúng lúc Từ Phương đang tự rót rượu, một bóng người lén lút đột nhiên lẻn qua chân tường vườn sau. Hơi thú vị đấy, không ngờ ta vừa mua nhà đã gặp trộm. Từ Phương thấy buồn cười, nhưng không làm kinh động người nọ. Tuy nhiên, hành động tiếp theo của người này lại khiến Từ Phương chú ý. Bóng người đó không lẻn ra cửa, mà lại lén lút đi qua vườn sau, thẳng đến tường nhà Ân thừa tướng. Đến chân tường, người này lén lút nhìn xung quanh, thấy không có ai chú ý, liền huýt sáo vài tiếng. Không lâu sau, một cái thang được thả xuống từ phía bên kia bức tường. Tiếp theo là một loạt tiếng sột soạt, một người phụ nữ ăn mặc lôi thôi, đeo một cái túi vải nhỏ, vụng về trèo qua tường. A Giáo, nàng cuối cùng cũng đến rồi. Bóng người bên này mừng rỡ, vội vàng trèo lên tường, ôm người phụ nữ vào lòng. Người phụ nữ rõ ràng cũng rất xúc động, để mặc người này ôm mình, nói nhỏ, Hồng ca, chúng ta mau đi thôi, nếu không lát nữa cha ta phát hiện đuổi theo thì chúng ta sẽ không đi được nữa. Đúng, là ta mất bình tĩnh. Người nọ vội vàng buông người phụ nữ ra, đỡ nàng ta qua tường, miệng vẫn lẩm bẩm, may mà hôm nay có tên ngốc mua căn nhà này của Vương gia, sơ hở trong việc canh phòng, ta mới có cơ hội lẻn vào. Tên ngốc? Từ Phương đang cầm chén rượu khựng lại. Nếu hắn đoán không nhầm, tên ngốc trong miệng người này chính là hắn. Tên nhóc này dám dùng tường nhà ta để hò hẹn, kết quả ta lại thành tên ngốc trong miệng người. Từ Phương đặt chén rượu xuống, bấm đốt ngón tay tính toán, khóe miệng nhếch lên. Với tu vi Đại La Kim Tiên, muốn tính toán vận mệnh của một người thường rất dễ dàng. Tên nhóc này tên là Lưu Hồng, còn người phụ nữ kia là con gái duy nhất của thừa tướng đương triều Ân Khai Sơn, Ân Ôn Kiều, tên thường gọi là Mãn Đường Kiều. Thì ra là vậy, Từ Phương lập tức hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trong nguyên tắc Tây Du Ký, kẻ bem tra Đường Tam Tạng, Trần Quang Duệ, rồi giả mạo Trần Quang Duệ, sống với Ân Ôn Kiều 18 năm, chẳng phải là Lưu Hồng này sao? Trước khi xuyên không, khi đọc đến đoạn này, Từ Phương luôn thấy kỳ lạ. Mẹ của Đường Tam Tạng, Ân Ôn Kiều, sống với Lưu Hồng 18 năm mà không hề vạch trần hắn ta. Kết quả là sau khi Đường Tam Tạng báo thù bem Lưu Hồng, Ân Ôn Kiều lại nói một câu từ xưa phụ nữ phải theo một chồng rồi tự vẫn theo Lưu Hồng. Điều này hoàn toàn không đúng. Nếu muốn tự vẫn, bà ta đã tự vẫn từ khi Lưu Hồng bem Trần Quang Duệ rồi, sao lại đợi đến 18 năm sau? Nhìn hai người này, Từ Phương làm sao không hiểu. Hai người này đã sớm tư thông, hơn nữa nhìn dáng vẻ và cử chỉ vụng về của Ân Ôn Kiều, chắc chắn là đã có thai. Trần Quang Duệ đội mũ xanh này to thật. Sự thật đúng như Từ Phương suy đoán, hai người này chính là Lưu Hồng và Ân Ôn Kiều. Ân Ôn Kiều và Lưu Hồng yêu nhau, nhưng Ân Khai Sơn chê Lưu Hồng xuất thân thấp kém nên đã chia rẽ hai người. Nhưng hai người này cũng không chịu ngồi yên, Lưu Hồng vẫn luôn chờ đợi cơ hội đưa Ân Ôn Kiều đi. Hôm nay, Từ Phương mua căn nhà này, việc quản lý còn lỏng lẻo, Lưu Hồng liền chớp lấy cơ hội. Đúng lúc Lưu Hồng dắt Ân Ôn Kiều định rời khỏi cửa sau nhà Từ Phương, thì phía tường nhà Ân gia bỗng bùng lên vô số ánh đuốc. Mau đuổi theo, đừng để tên chây thoát. Giọng nói hùng hậu vang lên, tiếp theo là tiếng ồn ào không dứt. Lưu Hồng và Ân Ôn Kiều biến sắc, loạng choạng định bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Vì Ân Ôn Kiều khi trèo tường đã quên rút thang, gia đình nhà Ân nhanh chóng nhảy xuống từ trên tường, chặn Lưu Hồng và Ân Ôn Kiều lại. Lão gia, đã chặn tiểu thư lại rồi. Gia đình bẩm báo với người trên tường. Trên tường vang lên tiếng hừ lạnh, đem đứa con gái làm ô nhục gia phong này về. Còn tên tiểu tử kia, tuy không nói sẽ làm gì Lưu Hồng, nhưng Ân Ôn Kiều hiểu cha mình, mặt nàng ta trắng bệch, quỳ sụp xuống đất, không ngừng dập đầu về phía tường. Cha, xin cha hãy tác thành cho con và Hồng ca. Con đời này không lấy ai khác ngoài chàng. Im miệng. DOCHUNG. Xem ta xử lý ngươi thế nào. Giọng nói trên tường giận dữ quát. Các ngươi còn chờ gì nữa? Theo tiếng quát, tên gia đình cầm đầu gật đầu. Tiểu thư, đắc tội rồi. Nói xong, hắn vung tay, lập tức có hai tên gia đình khác tiến lên, áp giải Ân Ôn Kiều đi. Sau đó, tên gia đình cầm đầu cười lạnh nhìn Lưu Hồng, tên tiểu tử, chỉ trách ngươi háo sắc, dám mơ tưởng hão huyền. Xuống Diêm Vương điện đừng kêu oan. Đám gia đình vây quanh Lưu Hồng, định bem hắn. Lúc này, Lưu Hồng gần như sụp đổ. Cứ tưởng sắp đưa Ân Ôn Kiều bỏ trốn thành công, kết quả Ân thừa tướng lại xuất hiện. Ân Ôn Kiều chỉ là nữ nhi yếu đuối, làm sao chống lại đám gia đình hung hãn. Thấy Ân Ôn Kiều sắp bị bắt đi, Lưu Hồng cắn răng, đột nhiên xông lên, "A Giáo, đừng sợ, ta sẽ đưa nàng đi." Nói xong, Lưu Hồng nhân lúc đám gia đình không chú ý, kéo Ân Ôn Kiều chạy về phía cửa sau. Nhưng kế hoạch rất tốt đẹp, hiện thực lại phũ phàng. Nếu chỉ một mình Lưu Hồng, với võ công của hắn, có lẽ đã chạy thoát. Nhưng vì kéo theo Ân Ôn Kiều nên hắn di chuyển bất tiện, vừa chạy được 2 bước đã bị một tên gia đình quét chân ngã xuống đất. Hành động này của hắn cũng chọc giận đám gia đình. Tên khốn kiếp, muốn chết thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Tên gia đình cầm đầu hung dữ nói. Sau đó,
Đám gia đình bên cạnh lập tức xông lên, ghi chặt Lưu Hồng. Dưới sức mạnh của mấy tên gia đình, cổ Lưu Hồng bị siết chặt, mặt hắn nhanh chóng tím tái, tay chân không ngừng giãy giụa. Không lâu sau, Lưu Hồng giãy giụa yếu dần, lưỡi thè ra. Tên khốn. Đám gia đình nhìn Lưu Hồng với vẻ ghê tởm, rồi vung tay, đem đi. Tiếng nói vừa dứt, lập tức có gia đình khác mang đến một cái bao tải, nhanh chóng nhét Lưu Hồng vào, xách đi. Từ Phương đứng trong bóng tối xem mà ngây người. Lưu Hồng chết rồi. Vừa rồi hắn thấy rõ ràng, Lưu Hồng đã tắt thở. Nhưng điều này hoàn toàn không khớp với cốt truyện. Kế hoạch Tây Du của Phật môn mới bắt đầu, nhân vật quan trọng Lưu Hồng lại chết như vậy. Phải biết rằng, nếu Lưu Hồng chết, Ân Ôn Kiều chỉ có hai lựa chọn, thứ nhất là đi bước nữa, người tiếp theo rất có thể vẫn là Trần Quang Duệ. Nhưng nếu vậy, Trần Quang Duệ chắc chắn sẽ đưa Ân Ôn Kiều đi nhậm chức, con trai của Trần Quang Duệ, Trần Huyền Trang, tức là Đường Tam Tạng, chắc chắn sẽ sống yên ổn bên cạnh Trần Quang Duệ, tuyệt đối không có khả năng xuất gia. Dù sao cũng không ai lại để con trai mình đi tu. Vậy Ân Ôn Kiều còn lựa chọn thứ hai là tự vẫn theo Lưu Hồng. Nhưng như vậy, đừng nói đến việc Trần Huyền Trang đi Tây Thiên lấy kinh, ngay cả việc hắn ra đời cũng không thể. Kế hoạch của Phật môn coi như thất bại, còn chơi cái gì nữa. Ban nãy, khi thấy đám gia đình sắp xiết cổ Lưu Hồng, Từ Phương còn tưởng sẽ có người của Phật môn xuất hiện giải cứu. Ai ngờ đến khi Lưu Hồng bị siết chết, nhét vào bao tải cũng không thấy ai xuất hiện. Phật môn không phải đang chơi lớn chứ? Từ Phương nhìn đám gia đình xách bao tải, nhân lúc trời tối ra khỏi thành, đào một cái hố, chôn Lưu Hồng xuống, hắn vẫn không hiện thân. Bởi vì lúc này hắn đã cảm thấy có gì đó không đúng. Lưu Hồng đã bị chôn, chứng tỏ hắn đã chết hẳn. Nhưng không có Lưu Hồng, kế hoạch của Phật môn sẽ tiếp tục như thế nào? Số phận của Đường Tam Tạng, người sẽ đi Tây Thiên lấy kinh, cũng sẽ thay đổi. Trần Quang Duệ cưới Ân Ôn Kiều đang mang thai, sau đó đến Giang Châu nhậm chức, rồi Trần Huyền Trang ra đời, mọi chuyện đều tốt đẹp. Như vậy thì sẽ không có Đường Tam Tạng, mà chỉ có Trần Huyền Trang với thân phận người thường. Phật môn làm sao có thể để kế hoạch của mình thất bại? Hoặc là Lưu Hồng này không phải Lưu Hồng trong nguyên tắc, nếu không hắn không thể chết sớm như vậy. Hắn còn phải để dành cho Đường Tam Tạng cày cấp. Nhưng đúng lúc Từ Phương đang hoang mang, thì nấm mồ chôn Lưu Hồng bỗng động đậy. Tiếp theo là tiếng sột soạt, một bàn tay thò ra khỏi nấm mồ, rồi đến cánh tay. Chỉ trong chốc lát, Lưu Hồng đã bỏ ra khỏi nấm mồ. Hắn cẩn thận quan sát xung quanh, thấy không có nguy hiểm mới thở phào nhẹ nhõm, ngồi bệt xuống đất, thở hổn hển. Biến sống lại à? Hay lắm. Từ Phương hứng thú nhìn Lưu Hồng thở dốc, rồi hiện thân, nói, hơi thú vị đấy. Ai đó? Lúc này, Lưu Hồng đang căng thẳng, bất kỳ động tĩnh nào cũng đủ khiến hắn sợ hãi. Đừng sợ, ta không có ác ý với ngươi. Từ Phương hiện thân, nói, ta chỉ tò mò, ngươi đã thoát chết bằng cách nào? Từ Phương chủ động hỏi mà không bói toán cho Lưu Hồng, không phải vì hắn mềm lòng, mà là khi hắn bói toán thân phận của Lưu Hồng và Ân Ôn Kiều, hắn đã phát hiện ra điều bất thường. Hắn chỉ có thể tính toán được vận mệnh đại khái của Lưu Hồng và Ân Ôn Kiều, nhưng tương lai của họ lại mịt mờ, thiên cơ khó đoán, như thể thiên cơ trên người họ đã bị che giấu. Muốn tính toán kỹ hơn lại càng không thấy rõ. Chính vì vậy, Từ Phương mới chắc chắn Lưu Hồng này chính là kẻ sẽ bem Trần Quang Duệ trong tương lai. Bởi vì thiên cơ bị che giấu vào lúc này, có nghĩa là kế hoạch Phật Pháp Đông Độ đã chính thức bắt đầu. Lưu Hồng là một mắt xích quan trọng trong kế hoạch này. Nếu không có Lưu Hồng bem Trần Quang Duệ, tự nhiên sẽ không có chuyện Đường Tăng bem Lưu Hồng báo thù. Như vậy, Đường Tăng chắc chắn sẽ không thể trở thành hòa thượng. Mà nếu Đường Tăng không thể trở thành hòa thượng, thì còn nói gì đến việc đi Tây Thiên lấy kinh. Kế hoạch tự nhiên sẽ tan thành mây khói. Là một nhân vật bi kịch trong câu chuyện, Từ Phương không hiểu tại sao Lưu Hồng lại thoát chết. Hắn đã tận mắt chứng kiến Lưu Hồng chết hẳn, hơn nữa xung quanh cũng không có cao nhân nào giúp đỡ. Nói cách khác, việc Lưu Hồng sống lại hoàn toàn là do bản thân hắn. Điều này khiến Từ Phương chú ý, hắn mới hiện thân, muốn làm rõ chuyện gì đã xảy ra. Ngươi rốt cuộc là ai? Lưu Hồng không dám nói nhiều với Từ Phương, cảnh giác nhìn hắn. Từ Phương cười ha hả, Lưu Hồng à Lưu Hồng, ngươi tư thông với Mãn Đường Kiều trong nhà ta, ban ngày ta mua nhà, ngươi chẳng phải đã gặp ta rồi sao? Sao lại quên nhanh vậy? Lúc Từ Phương mua nhà, hắn đã tập trung tất cả người hầu lại, Lưu Hồng chắc chắn cũng có mặt. Nhưng lúc đó, Lưu Hồng chỉ lo nghĩ cách đưa Ân Ôn Kiều đi nên không chú ý đến Từ Phương. TSK, ngươi tính toán cũng hay lắm, làm người hầu trong nhà ta, gần nước được chăng, tư thông với con gái thừa tướng đương triều chưa tính, còn làm cho người ta mang thai rồi định bỏ trốn. Gan cũng lớn thật đấy. Giọng Từ Phương vang lên, Lưu Hồng mới nhớ ra hắn. Ngài, lão gia. Ánh mắt Lưu Hồng lấp lánh, sau đó đứng dậy, chắp tay cười khổ với Từ Phương, lão gia đừng trách, tiểu nhân cũng là bất đắc dĩ. Nếu có gì đắc tội, mong lão gia thứ lỗi. Thứ lỗi hay không thì tính sau, ta thấy tò mò là ngươi đã thoát chết bằng cách nào. Từ Phương chỉ vào nơi Lưu Hồng bị chôn, nói, nếu ta không nhìn nhầm, vừa rồi ngươi đã tắt thở rồi, giờ làm sao lại tự mình bỏ ra được. Nghe Từ Phương thẳng thừng muốn dò hỏi, sắc mặt Lưu Hồng thay đổi, lão gia, tuy tiểu nhân làm người hầu trong nhà ngài, nhưng đây là bí mật riêng của tiểu nhân.
Ý hắn là, ngài quản hơi rộng đấy. Nhưng Từ Phương không có hứng thú dây dưa với Lưu Hồng nữa, hắn vươn tay, pháp lực hùng hậu tuôn trào, bắt lấy Lưu Hồng. Trong lúc ta còn kiên nhẫn, tốt nhất ngươi nên nói cho ta biết. Tuy Lưu Hồng là quân cờ quan trọng trong kế hoạch Phật pháp đông độ, nhưng đối với Từ Phương mà nói, điều này không quan trọng. Hắn và Phật môn vốn không hợp nhau, Lưu Hồng đối với hắn có cũng được, không có cũng chẳng sao. Hắn cũng không phải người thiện lương, nếu Lưu Hồng không biết điều, hắn sẽ không nương tay. Tuy nhiên, sau khi bị Từ Phương bắt lấy, Lưu Hồng lại ngẩn người, không những không sợ mà còn mừng rỡ, lão gia, thì ra lão gia là tiên nhân. Tiểu nhân thất lễ, lão gia, xin ngài cứu tiểu nhân. Lưu Hồng giãy giụa, nhưng trong tay Từ Phương, hắn không thể động đậy. Nói cho ta biết điều ta muốn biết. Từ Phương buông tay. Chỉ một chút thủ đoạn nhỏ cũng đủ để trấn áp Lưu Hồng. Quả nhiên, Lưu Hồng quỳ sụp xuống đất, thành khẩn khai báo. Rõ ràng, sau khi biết lão gia là tiên nhân, Lưu Hồng đã quyết định ôm chặt đùi Từ Phương, hy vọng hắn ra tay cứu mình. Sau khi nghe Lưu Hồng kể hết mọi chuyện, Từ Phương đã hoàn toàn hiểu rõ về hắn. Lưu Hồng trước đây không phải người Đại Đường, mà là người nước Ô Tư Tạng, láng giềng của Đại Đường. Từ nhỏ đã luyện võ, đặc biệt là thuật giả chớt, đạt đến mức thuần thành. Sau đó, khi còn trẻ, Lưu Hồng xảy ra tranh chấp với người khác ở Ô Tư Tạng, trong lúc nóng giận đã vô tình bem người, nên phải trốn sang Đại Đường. Đến Đại Đường, Lưu Hồng không có nghề nghiệp ổn định, tình cờ gặp một nhóm cướp biển, hai bên đánh nhau rồi kết thân, Lưu Hồng liền gia nhập nhóm cướp biển. Câu nói vàng ở đâu cũng sáng rất đúng với Lưu Hồng. Gia nhập nhóm cướp biển chưa đầy 3 tháng, địa vị của hắn đã tăng lên chóng mặt. Vào lúc này, nhóm cướp biển gặp con gái thừa tướng Ân Khai Sơn, Ân Ôn Kiều. Thủ lĩnh cướp biển thấy Ân Ôn Kiều xinh đẹp liền muốn cướp nàng về làm vợ. Đám hộ vệ đi theo Ân Ôn Kiều đương nhiên không chịu, đánh nhau với bọn cướp biển, cuối cùng không địch lại, Ân Ôn Kiều bị cướp đi. Nhưng tên thủ lĩnh cướp biển lại xui xẻo, lúc bỏ chạy bị hộ vệ chém một đao vào đùi, máu chảy không ngừng, vừa về đến xào huyệt đã chết. Bọn cướp biển không có người cầm đầu liền bầu Lưu Hồng làm thủ lĩnh mới. Lưu Hồng định đưa Ân Ôn Kiều về, tránh Ân thừa tướng nổi giận. Nhưng trước sắc đẹp, hắn lại không cưỡng bức nàng, hành động này của Lưu Hồng đã làm cảm động Ân Ôn Kiều. Ân Ôn Kiều rất tự tin về nhan sắc của mình, Lưu Hồng có thể ngồi yên không nhúc nhích, thậm chí còn muốn đưa nàng về nhà, đây chẳng phải là người có tình có nghĩa sao? Ân Ôn Kiều lại không muốn rời đi nữa, quyết định ở lại xào huyệt kết hôn với Lưu Hồng. Lý do ban đầu Lưu Hồng muốn đưa Ân Ôn Kiều về là vì hắn biết thân phận của nàng không phải là thứ hắn có thể đụng vào. Nhưng Ân Ôn Kiều lại cam tâm tình nguyện gả cho hắn, điều này khiến Lưu Hồng thay đổi suy nghĩ. Dù sao, nếu có thể tẩy trắng thân phận, ai lại muốn làm cướp? Hơn nữa, Lưu Hồng chỉ vì chạy trốn mới đến Đại Đường, vì không có kế sinh nhai mới làm cướp biển. Giờ khó khăn lắm mới có cơ hội, hắn đương nhiên phải nắm bắt. Vì vậy, nửa đẩy nửa ép, hai người đã thành vợ chồng ở xào huyệt. Theo suy nghĩ của hai người, dù sao chuyện cũng đã rồi, Ân thừa tướng dù thế nào cũng không thể đuổi Lưu Hồng đi, nói không chừng còn phải nâng đỡ con rể, cho hắn một chức quan. Nhưng Ân Khai Sơn lại không chịu nhận một tên cướp biển làm con rể, liền ra lệnh bem Lưu Hồng. Nếu không phải Lưu Hồng võ công cao cường, thấy tình hình không ổn liền bỏ chạy, e rằng đã bị Ân Khai Sơn băm thành trăm mảnh. Tuy bị cha vợ ghét bỏ, nhưng Lưu Hồng vẫn không từ bỏ. Dù sao Ân Ôn Kiều đã mang thai, không thể nói bỏ là bỏ được. Vì vậy, Lưu Hồng tìm mọi cách tiếp cận Ân phủ. Căn nhà Từ Phương mua lại ở ngay cạnh nhà Ân Khai Sơn, Lưu Hồng liền trà trộn vào làm người hầu, chuẩn bị tìm cơ hội đưa Ân Ôn Kiều đi. Nghe Lưu Hồng kể hết, Từ Phương không mấy hứng thú, nhưng hắn lại rất quan tâm đến thuật giả chớt của Lưu Hồng.